Cậu không phải con người. Rốt cuộc cậu là ai? Ha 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 ha. Ta tên là Sơ Nguyệt. Ban ngày, ta là một điều tra viên ưu tú của cục 749. Nhưng khi màn đêm buông xuống, ta lại là kẻ bước đi phía sau ánh đèn neon và sự náo nhiệt, giao dự giữa làn danh pháp luật và tội ác. 1. Ta tên là Sơ Nguyệt. Ta đã xuyên không đến một thế giới kỳ lạ. Ở nơi này, dù ta có ăn bao nhiêu đi nữa cũng vẫn cảm thấy cực kỳ đói. Cho đến khi dòng chữ này xuất hiện để giúp ta sinh tồn. Với tư cách là quỷ dị đến thiên địch của loài người, cậu cần phải ẩn mình thật kỹ trong xã hội loài người. Tuyệt đối đừng để con người phát hiện ra thân phận của mình. Thật sự đói không chịu nổi rồi. Thứ đàn này, có khi mình hẹo thật mất. Thơm quá, đây là mùi gì thế này? Sơ Nguyệt, sao cậu lại ở đây? Đói chưa? Cực kỳ đói khát. Dòng chữ đỏ rực che khuất dung nhan đối phương. Sơ Nguyệt không nhìn rõ mặt hắn, chỉ có thể ậm ừ trả lời, cái đó. Thật là trùng hợp quá. Không ngờ cậu lại đi làm thêm kỳ nghỉ đông ở nơi này. Xin cậu đừng nói ra ngoài nhé. Tôi có thể giảm giá cho cậu. À, xin lỗi. Chuyện phạm pháp tôi không làm đâu. Nói đi. Sơ Nguyệt chậm rãi tiến lên phía trước. Lúc này cuối cùng cũng nhìn rõ diện mạo đối phương. Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Đang kiểm tra chủng loại. Quỷ dị là đồng loại. Tiểu Sơ Nguyệt, tới đây nào. Để ta tiễn người bay màu. Điên khẩu nữ, cô ta vậy mà còn có năng lực đặc biệt. Chẳng lẽ thôn phệ đoạt lấy chính là năng lực của mình? Mình phải ăn tươi nuốt sống cô ta sao? Lúc này cả hai đều đang trong trạng thái cực kỳ đói khát. Nhưng đối mặt với Nhan Mạt sở hữu ngàn vạn kỹ năng săn đuổi, cơ hội thắng của Sơ Nguyệt là rất nhỏ. Chân thân Nhan Mạt là liệt khẩu nữ, cấp bậc du hồn bậc 2. Ta đã nắm thóp được ngươi rồi. Có chút năng lực đấy. Nhưng mà đồng loại tốt của ta ơi. Một kẻ không có thiên phú tấn công như ngươi thì định làm gì? Định đấu với kẻ có ngàn lớp phòng ngự như ta sao? Cô ta sớm đã biết mình là quỷ dị rồi. Chẳng lẽ mùi hương vừa nãy ngửi thấy chính là đồng loại? Hay là hơi thở của sự ra đi? Vậy thì ngươi hãy nhìn cho kỹ đây. Nhát dao này sẽ rất ngầu. Hả? Một con dao gọt trái cây. Đúng là hài hước thật đấy. Thằng nhóc này sao động tác lại nhanh như vậy? Cảnh giới của hắn không lẽ cao hơn mình? Ha ha ha. Khốn kiếp, khốn kiếp. Sơ Nguyệt nhìn tia xì dầu trên mũi dao, không hề do dự, lập tức đưa vào miệng, chỉ để khôi phục lại một chút độ no. Không biết thế này có tính là thôn phệ ánh mắt không? Vô số thông tin dày đặc truyền đến, khiến Sơ Nguyệt nhìn không kịp xuể. Vậy mà mới chỉ có 0,01%. Chỉ có thể tìm cách kéo dài thời gian chiến đấu thôi, kéo kiệt sức sống của cô ta đến cùng, không cho Sơ Nguyệt có quá nhiều thời gian. Cô ta điên cuồng lao về phía Sơ Nguyệt tấn công. Kệ đi, khô máu luôn. Hiện tại sức sống của mình cao hơn cô ta 10%, chỉ có thể đánh cược một ván thôi. Tiên sinh, xin hãy hạ đồ chơi trong tay xuống. Cục 749 đang can thiệp sự cố, cậu đã an toàn. Cục 749 xác nhận liệt khẩu nữ đã bay màu. Hãy thôn phệ trong thời gian quy định. Xem ra cục 749 ở thế giới này chính là bộ phận chuyên xử lý quỷ dị rồi. Nói mình thật sự là một người thường bị quỷ dị tấn công sao? May quá, nhưng mà mình là quỷ dị cơ mà, ha ha ha. Nhưng hình như hắn không nhận ra thân phận quỷ dị của mình. Chỉ có thể giả vờ một chút ư? Nguy hiểm. Cực kỳ nguy hiểm. Tôi có làm gì đâu chứ? Sao lại nghi ngờ tôi nữa rồi? Cậu cũng là giác tỉnh giả à? Hiểu lầm rồi, sao hắn lại coi mình là giác tỉnh giả luôn rồi? Sơ Nguyệt liếc nhìn vũng nước bên cạnh theo bản năng, phát hiện lúc này đôi mắt đang phát ra ánh sáng đỏ nhạt. Đây chính là đặc trưng của dòng chữ đỏ rực, hiện ra khi gặp nguy hiểm cực độ. Dù có nét tương đồng với Nhan Mạt, nhưng nhìn kỹ sẽ thấy hoàn toàn khác biệt. Tôi chỉ muốn tìm một kèo ân ái thôi mà. Ai mà biết lại gặp phải mấy chuyện quỷ quái này chứ. Bình tĩnh chút đi. Tiếp theo, hãy đi cùng chúng tôi một chuyến. Sơ Nguyệt, đúng không? Tôi tên Quan Hồng Thanh, là điều tra viên thực tập của cục 749. Cứ gọi tôi là lão Quan là được rồi. Cậu có nhớ mình đã thức tỉnh thiên phú gì không? Dạ ơi, không nhớ rõ lắm. Lúc thấy Nhan Mạt hiện nguyên hình, cả người tôi sợ đến mức đờ đẫn luôn rồi. Đó là phản ứng bình thường khi gặp thiên địch mà. Chưa bị sợ đến mức tè ra quần là đã tốt lắm rồi. Nếu thân phận của cậu đúng là giác tỉnh giả, chúng tôi sẽ sắp xếp cho cậu một buổi thực liệu giác tỉnh để chữa trị vết thương tâm lý do quỷ dị gây ra. Sau khi kết thúc thực liệu, cậu có thể gia nhập cục 749 của chúng tôi để đóng góp sức mình tiêu diệt lũ quỷ dị trên thế giới này. Gia nhập cục 749 sao? Đúng vậy, kích động lắm phải không? Thức tỉnh thiên phú, gia nhập bộ phận chuyên trách, sở hữu sức mạnh có thể chống lại thiên địch.
Dựa vào đâu mà con người bị quỷ dị ăn thịt là lẽ đương nhiên. Con người chúng ta vốn dĩ là giống loài đứng đầu chuỗi thức ăn mà. Làm gì có tội tình chi? Thế giới này rốt cuộc là sao đây? Nhưng ở thế giới này, cục 749 và giác tỉnh giả dường như không phải là sự tồn tại bí ẩn nào đó. Sơ Nguyệt, cậu có muốn gia nhập cục 749 không? Nguy hiểm, thân phận đã bị nghi ngờ đôi chút. Muốn chứ, tất nhiên là muốn rồi ạ. Hiện tại tôi đã trở thành giác tỉnh giả rồi mà. Cậu không có lựa chọn nào khác đâu. Để duy trì sự ổn định của xã hội loài người, đa số các quốc gia trên thế giới đều sẽ cưỡng chế thu nào các giác tỉnh giả vào tổ chức. Nếu giác tỉnh giả lợi dụng thiên phú để làm loạn thì mức độ nguy hiểm chẳng kém gì quỷ dị đâu. Được rồi, vào đi thôi. Nhớ kỹ, cứ lặp lại quá trình diễn biến sự việc là được. Điện thoại của Sơ Nguyệt không hề bị tịch thu. Hơn nữa thái độ đối đãi với cậu cũng rất ôn hòa. Sơ Nguyệt đã đoán ra được, dường như là vì thân phận giác tỉnh giả của mình quá đôi quý giá, dòng chữ kia không thuộc về thiên phú của mình. Vậy rốt cuộc nó là cái hệ thống gì? Nếu thật sự là thiên phú thì chắc chắn sẽ bị kiểm tra ra. Nhưng mình không thể để lộ được. Sơ Nguyệt đúng không? Tôi là Dương Khả Lâm, điều tra viên thâm niên của cục 749. Việc thẩm vấn cậu tiếp theo sẽ do tôi phụ trách. Nói đi, mục đích cậu vào con hẻm đó là gì? Cái đó là để tìm bạn tâm giao ạ. Bối cảnh của cậu tôi đã điều tra rất rõ rồi. Mẹ mất sớm, bố thì dính vào cờ bạc, bỏ rơi cậu từ hồi cậu còn học cấp 3. Nhưng cậu vẫn thi đỗ vào Đại học Nam Thành. Bình thường cũng không có thói hư tật xấu gì, trông không giống người sẽ đi tìm bạn tâm giao kiểu đó chút nào. Hơn nữa còn gặp lại người quen là Nhan Mạt, lại còn mang theo sẵn một con dao gọt trái cây. Gặp Nhan Mạt hoàn toàn là tình cờ ạ. Còn việc mang theo dao gọt trái cây là vì tôi sợ gặp phải quỷ dị đi săn mồi, cũng sợ bị giàn cảnh tống tiền nữa. Được rồi, buổi thẩm vấn kết thúc tại đây. Cậu có thể về trước được rồi. Chắc lão quan chưa nói với cậu nhỉ? Nghi thức kiểm tra cực kỳ rườm rà, nguyên liệu cần thiết cũng không đủ. Nhanh nhất cũng phải 2 ngày nữa mới kiểm tra cho cậu được. Tôi hình như nhớ ra rồi. Tôi có thể cảm nhận được những con người và quỷ dị đang bộc lộ sát ý với mình, và có thể biết được thông tin chi tiết về thực lực của họ. Cậu nói cái gì? Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Đã phát hiện giác tỉnh giả đang tràn đầy sát ý với cậu. Chị Lâm, chị sao vậy? Thiên phú của Dương Khả Lâm là xích huyện Tù Lung, có thể vẽ ra một lồng giam hạn chế từ hư không, khống chế kẻ địch, khiến chúng không thể cử động. Khi phát giác ra ác ý nhắm vào mình, trong mắt sẽ bắn ra ánh hồng quang. Quả nhiên giống hệt như trong ghi chép. Đúng là thiên phú nguy hiểm cảm chi rồi. Xin lỗi nhé, vừa rồi chỉ là để kiểm tra thiên phú của cậu thôi. Quả nhiên là nguy hiểm cảm chi. Lão quan, báo cáo với cấp trên một tiếng đi. Xác nhận Sơ Nguyệt là giác tỉnh giả, xác định là người sở hữu thiên phú nguy hiểm cảm chi. Nghi thức kiểm tra cứ miễn đi, không cần lãng phí nhiều nguyên liệu như vậy. Đưa cậu ta đến nhà thờ chuẩn bị thực liệu giác tỉnh đi. Đúng là một người đàn bà điên. Để kiểm chứng năng lực của mình mà dám bộc phát sát ý thật sự rồi dùng hàng nóng với mình. Nhưng là do mình may mắn sao? Không ngờ lại có thiên phú phù hợp thật. Hoặc là vốn dĩ mình có tận 2 thiên phú. Tiếp theo là phải nhanh chóng đối phó với mùi thực liệu này, sau đó mới có thể đi săn một trận ra trò. Sau khi ăn thiên nhục, cậu sẽ có thể loại bỏ nỗi sợ hãi đối với quỷ dị. Lát nữa cố gắng ăn nhiều một chút. Đối với giác tỉnh giả mà nói, thiên nhục là loại xương thịt cực kỳ dễ tiêu hóa, hơn nữa còn có thể tăng cường thể chất. Cái mùi này quen quá. Chẳng lẽ cái gọi là thiên nhục mà họ nói chính là... Đây chính là cái thực liệu mà họ nhắc đến sao? Thật là quá vô lý rồi. Cừu non ăn thịt sói xám, dê ăn thịt báo. Quỷ dị không có lòng trắc ẩn với con người nên ăn rất thản nhiên. Nhưng con người lại tồn tại nỗi sợ hãi bẩm sinh với quỷ dị. Cũng không biết những giác tỉnh giả này sao lại dám ăn súng cơ chứ. Con đừng sợ, thần sẽ phù hộ cho con. Bắt đầu thực liệu thôi nào. Tôi mà thèm sợ à? Ha ha ha. Tôi thật sự là ha ha ha, sợ chết khiếp luôn. Đợi đã, nguy hiểm cảm chi. Mình không có toàn bộ ký ức của chủ cũ thân xác này, vậy nên trước khi mình xuyên không tới, hắn đã từng ăn qua. Giác tỉnh giả. Chà, cảm giác ăn no thật là thích quá đi. Nhan Mạt là quỷ dị, vừa nãy bị điều tra viên dùng hàng nóng xử đẹp rồi, vãi thật. Hắn là quỷ dị nên mới bị hẹo đấy. Quỷ dị thì đáng lẽ nên bị lôi ra chợ chém đầu, rồi xẻ thịt ra đem bán ở ngoài chợ ấy chứ. Xem ra cục 749 đã không để lộ tin tức ra ngoài. Quỷ dị học, chủ cũ đăng ký chuyên ngành quỷ dị học à? Vậy thì giáo trình chuyên ngành chắc phải ở trong căn phòng này. Hộp kính. Bình thường mình có đeo kính đâu nhỉ? Mình đâu có cận đâu. Vậy thì mình không được tháo kính ra nữa, để tránh bị người khác nghi ngờ thân phận. Được rồi, bắt đầu học thôi. Bổ sung gốc kiến thức về thế giới này nào.
Nhăn mặt, mình nhớ là du hồn bậc 2, còn mình là bậc 3. Vậy mà còn cao hơn cả cô ta. Chắc là do chủ cú đã ăn thịt tên giác tỉnh giả, có thiên phú nguy hiểm cảm chi kia rồi. Đói khát tột độ cộng với sắc heo sẽ làm lộ chân thân quỷ dị. Chả trách Nhan Mạn lại biến thành cái dạng đó. Không biết chân thân thao thiết của mình sẽ có hình dạng thế nào nhỉ? Ai ở đó thế, lại còn gọi điện thoại nữa. Sông Nguyệt nghe đây. Tôi là Dương Khả Lâm đây, thông báo từ cục đã gửi xuống rồi. Chúc mừng cậu đã gia nhập cục 749, nhưng hiện tại cậu vẫn chưa thể nhận thẻ ngành. Tại sao lại không được à? Thân phận của cậu rất đặc biệt. Có một vụ quỷ dị tấn công rất phù hợp với cậu. Vì vậy, chúng tôi muốn cậu trở thành một điều tra viên nằm vùng. Hả? Không ngờ lại muốn mình đi làm mật vụ. Ở ngay trường đại học mình đang theo học, mình thành mật vụ kép luôn. Hơn nữa vụ án này có khi còn liên quan đến mình. Nửa tháng mà sơi tái tận 6 người, cũng thường thôi. Quỷ dị sau khi ăn một bữa thì độ no có thể duy trì tận 1 tháng trời. Hành vi của hắn đúng là không bình thường chút nào. Hơn nữa, một người đến điều tra cũng đã mất tích rồi. Diệp Phi Thành hình như là giảng viên lớp mình. Thầy ấy vậy mà lại là điều tra viên nằm vùng. Nhưng may mà không phải giác tỉnh giả. Nếu đến cả giác tỉnh giả cũng có thể mất tích thì mình còn điều tra cái quái gì nữa. Lưu Sương Nguyệt, cậu đến rồi à? Vừa nay có một cô em xinh tươi tìm cậu đấy. Thằng nhóc này lén lút tìm bạn gái từ bao giờ thế hả? Ai cơ? Không lẽ nào không phải bạn gái cậu à? Cô ấy không để lại tên, nhưng cô ấy bảo là người của hiệp hội nào đó. Chị khóa trên bảo cậu khi nào rảnh thì qua tìm chị ấy. Không lẽ là Khâu Phi Phi? Nhưng tại sao chị ta lại tìm mình? Cứ đến hiệp hội xem sao đã. Hesi, thật sự là không muốn tiếp quản chút nào. Nhưng cái thính giác bạo thực này giống hệt thao thiết của mình. Nếu điều tra ra không phải là mình thì tìm cơ hội mà nuốt chửng luôn hắn ta. Chào anh nha, đây là hiệp hội câu chuyện phải không? Tôi chưa thấy cậu bao giờ. Cậu đến để gia nhập hiệp hội câu chuyện của chúng tôi à? Có người quen giới thiệu không? Đúng rồi, anh ơi, là chị Khâu Phi Phi bảo tôi tới. Khâu Phi Phi à? Tôi nhớ ra rồi. Cậu là Sơ Nguyệt đúng không? Tôi nhớ là Khâu Phi Phi có việc bận không ở đây. Cậu cứ vào trước đi. Vừa hay cũng có những người mới khác đến báo danh. Đã đều là người quen giới thiệu cả. Tôi cũng không vòng vo làm gì. Mỗi người nộp 10 triệu là được. Bảo đảm các người an toàn tuyệt đối. Nhưng không hứa chắc là các người có thể thức tỉnh thành công đâu nhé. Hợp lý chứ? Thức tỉnh sao? Tên Lý Hằng này đang giở trò quỷ gì thế? 10 triệu là rất hợp lý. Chỉ cần anh có thể ở trước mặt quỷ dị, đảm bảo an toàn cho chúng tôi là được. Còn việc thành công hay không thì phải xem ý trời rồi. Theo như lời hắn nói, Lý Hằng dường như cũng đã thức tỉnh thiên phú, là một giác tỉnh giả. Nhưng hắn lại không gia nhập cục 749, mà lại chọn cách ẩn giấu thân phận. Liệu có phải là bạo thực không? Hơn nữa trông có vẻ cũng không phải lần đầu làm cái vụ làm ăn này. Sao? Giá cả không hợp lý à? Cũng may cục vừa phát cho mình một khoản lương. Nhưng mà dù có đưa cho hắn thì sau này cũng có thể lấy lại được thôi. Không đâu, 10 triệu là rất phải chăng rồi. Vậy thì không vấn đề gì. 11 giờ đến nay, cậu đến tập hợp ở phố cũ. Đừng quên phải chuyển tiền vào thẻ của tôi trước đấy. Nếu không tôi sẽ không hành động đâu. Còn nữa, hãy giữ cái mồm cho chặt. Nếu chuyện này bị lộ ra ngoài, hậu của các người tự biết rồi đấy. Chuyện của Lý Hằng lớn quá rồi. Theo lý mà nói thì phải báo cáo cho cục 749. Nhưng vụ bạo thực kia khả năng cao là liên quan đến mình. Nếu báo cáo thì sẽ rất nguy hiểm. Lôi Đình, đi thôi. Không đợi được nữa rồi sao? Sơ Nguyệt, mục đích ban đầu cậu gia nhập câu lạc bộ của chúng tôi là muốn bản thân trở thành giác tỉnh giả, đúng không? Trở thành giác tỉnh giả là mục tiêu cả đời của tôi. Tất nhiên đó cũng là ý định ban đầu khi tôi gia nhập rồi. Nếu đã vậy thì đi theo tôi. Cái nơi này trông cũng đáng sợ thật đấy. Giá thuê căn hộ ở đây rất thấp, nhưng mà nó nát quá rồi. Đã trở thành một tòa nhà bỏ hoang, chẳng bao lâu nữa sẽ bị dỡ bỏ thôi. Nơi này dù có nát thì cũng đâu có nghĩa là sẽ có quỷ dị chứ. Đừng có xem thường tin tình báo của tôi nhé. Này em trai, các người là ai thế? Quy công, ông không nhớ tôi à? Dạo này làm ăn sao mà không thấy mở hàng vậy? Tôi không quen cậu, và tôi cũng không còn làm cái nghề đó nữa rồi. Các người tốt nhất là mau rời khỏi đây đi. Gần đây ở quanh đây vừa xảy ra vụ quỷ dị tấn công đấy. Nguy hiểm lắm. Ngươi đúng là lương thiện thật đấy, đồ quỷ dị. Tôi tên Sơ Nguyệt, là một sinh viên đại học hiền lành vô hại. Vừa mới chứng kiến một vụ giết người cực kỳ tàn bạo, nên đang rất sợ hãi trốn ở trong góc này. Giết người rồi. Câm mồm cho tao. Mày mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đi. Cái thứ này rốt cuộc là người hay là quỷ? Chịu đựng giỏi thế sao? Cái đó hình như ông ta hẹo thật rồi. Hai người các cậu có ai báo cảnh sát chưa? Tên này vậy mà không hề lộ nguyên hình. Chưa làm các người sợ à? Tỉnh lại cho tao. Vài phút sau, Lý Hằng cũng bắt đầu hoảng loạn rồi. Nghi ngờ bản thân mình xử đẹp không phải là quỷ dị. Xui xẻo thật, hai đứa tụi mày ăn cái này đi. Thiên nhục của hắn cũng có lợi cho người thường đấy. Các người hãy tiến hành thực liệu giác tỉnh trước đi. Tiến hành trước sao?
Nhưng cái thứ này hiện tại vẫn chưa xác định được là con người hay là quỷ dị mà anh. Không, tôi không ăn đâu. Đây rõ ràng là con người mà. Phán đoán của tao sẽ không bao giờ sai đâu. Dù hắn ta không hiện hình, nhưng hắn chắc chắn là quỷ dị. Loại thiên nhục này không phải lúc nào cũng gặp được đâu. Nếu không ăn, thì việc hỗ trợ thức tỉnh của tao dành cho tụi mày cũng kết thúc tại đây thôi. Quy công này đã đăng xuất rồi. Nguy hiểm cảm chi không thể xác thực thân phận của ông ta. Nhưng cách để xác thực thân phận thì không chỉ có một. Đây là chiếc. Đúng thật là quỷ dị rồi. Mà sao lại hẻo dễ dàng như vậy chứ? Vậy mà thức tỉnh thật luôn kìa. Sơ Nguyệt, cậu thức tỉnh rồi sao? Sơ Nguyệt có chút ngạc nhiên, nhưng giây tiếp theo hắn chợt nhận ra điều gì đó nguy hiểm. Nguy hiểm, đã phát hiện quỷ dị, mau tránh ra. Trạng thái giả chết và khả năng phục hồi vết thương nhanh chóng. Đúng là đồ tốt. Có rồi. Không thể tha thứ được. Ta đã cho các người một con đường sống rồi, nhưng các người vẫn ấy. Thật sự là không thể tha thứ. Không đúng, con quỷ dị này không bình thường. Các người rút trước đi. Lúc này, Sơ Nguyệt đã không hề vội vã, chậm rãi đi đến vị trí tầng 3. Nhưng Đường Hiển không hề đi theo sau hắn. Đường Hiển, mau chạy đi. Đừng quan tâm đến cậu ta. Có một loại cừu, khi gặp phải thiên địch sẽ bị sợ hãi quá mức. Tứ chi sẽ bị đờ ra không thể kiểm soát được. Bẩm sinh đã là con mồi thu hút thiên địch. Rõ ràng cậu ta chính là loại cừu đó. Lý Hằng quay đầu nhìn Quy Công một cái, rồi quay người đuổi theo Sơ Nguyệt. Sơ Nguyệt, cậu đợi đã, cậu chắc chắn có cách phải không? Cách à, tất nhiên là có rồi. Tôi vừa mới thông báo cho cục 749 đến xử lý vụ án rồi. Chúng ta cứ trốn đi, cầm cự trong 10 phút là được. 10 phút sao? Tốc độ hồi phục vết thương của con quỷ dị đó cực kỳ nhanh. Hắn soi tái Đường Hiển chỉ mất có 2 phút thôi. 10 phút nữa thì chúng ta đều đã bị hắn biến thành chất thải tống ra ngoài rồi. Thực ra thì thiên phù tôi vừa thức tỉnh có thể che giấu hơi thở để đánh lừa quỷ dị. So với việc chạy trốn thì trốn kỹ mới có thể sống sót được. Anh muốn tự mình chạy cũng không sao, nhưng anh đang bị thương, không chạy được xa đâu. Hay ở ngoài kia thì cũng chẳng liên quan gì đến tôi. Được rồi, tôi đi cùng cậu. Lý Hằng vừa ôm bụng, vừa quan sát kỹ lưỡng tình hình đường xá xung quanh. Ái cha, làm gì mà căng thẳng thế? Cứ tự nhiên ngồi đi, cứ ngồi đi, đừng có khách sáo thế chứ. Nguy hiểm, nguy hiểm. Cậu phát hiện giác tỉnh giả đang tràn đầy sát ý nhắm vào mình. Đúng là không giữ được bình tĩnh mà. Đã thức tỉnh thiên phú rồi. Tại sao anh không gia nhập cục 749 mà lại mạo hiểm đi làm cái chuyện này chứ? Chúng ta cũng coi như là quan hệ sinh tử có nhau rồi. Nói cho cậu biết cũng không sao. Tôi từng dùng thiên phú để hạ sát 3 người rồi, nhưng tôi đã xử lý rất tốt, không hề để lộ bản thân. Sau khi gia nhập cục 749, tôi không dám đánh cược xem họ có phát hiện ra những gì tôi đã từng làm hay không, rồi lại liệt tôi vào đối tượng cần giám sát. Mấy cái chuyện thâm cung bí sử này mà cũng tiết lộ cho mình sao? Chắc là định nhân lúc điều tra viên đến, thừa dịp hỗn loạn để xử đẹp mình rồi xóa dấu vết đây. Ăn xong nhanh vậy sao? Người của cục 749 sao vẫn chưa thấy đến? Thiên phú của Sông Nguyệt có thật sự lừa được hắn không đây? Lý Hằng, anh có tin vào lời quỷ dị nói không? Quỷ dị nói cái gì cơ? Tất cả đều là lời nói dối để dụ dỗ con người thôi. Cậu nói nhỏ thôi chứ. Dù thiên phú của cậu có thể lừa được quỷ dị, nhưng vẫn nên cẩn thận thì hơn. Thật sự là xin lỗi nhé. Ta là quỷ dị đây. Ta là Sơ Nguyệt. Hôm nay đang ngồi ở nhà ăn cơm thì đột nhiên có một lão đại thúc đá hỏng cửa nhà ta, lại còn muốn làm cái chuyện đó với ta nữa chứ. Mùi xì dâu nồng nặc thế này mà còn muốn lừa khứu giác của quỷ dị sao? Ngươi là quỷ dị, đồng loại tốt à? Ngươi làm khổ lão tử rồi đấy. Ha ha, bớt giận đi nào, ngươi là chết đúng không? Ăn trước quà vặt cho bớt giận đi. Đây là một tên giác tỉnh giả thượng hạng đấy. Xương thịt này là của hiếm, có cầu cũng không được đâu. Ngươi tên là gì? Sao lại đi lẫn lộn với đám giác tỉnh giả thế này? Sơ Nguyệt, sinh viên Đại học Nam Thành. Đi cùng đám giác tỉnh giả thì còn vì cái gì nữa? Chẳng qua là để ăn thịt chúng thôi. Vậy sao? Người rốt cuộc đã sơi tái thằng nhóc này chưa? Ta thì hay rồi. Suýt chút nữa thì trở thành món nhắm cho ngươi và bọn chúng. Thịt của tên giác tỉnh giả này ta cũng chia cho ngươi một ít rồi nhé. Đều là đồng loại cả. Mọi nợ nần coi như xóa sạch nhé. Kết giao với hắn thế này cũng không phải là chuyện xấu. Có lẽ còn có thể lợi dụng một chút. Vậy thì hiềm khích giữa hai chúng ta sẽ được xóa bỏ. Sơ Nguyệt, vết thương chưa lành hẳn sao? Quả nhiên bị ta đoán trúng rồi. Trạng thái hấp hối của Quy Công đã phục hồi đầy máu, cho nên không cách nào sử dụng chiết phục lần nữa để đẩy nhanh việc trị thương. Tại sao thiên phú của cậu lại là đao hồn? Bởi vì tôi là giác tỉnh giả, là điều tra viên thực tập của cục 749. Điều tra viên, người nói láo. Không tin cậu không nghe thấy cảnh sát bên ngoài sao?
kẻ như hắn thì làm sao có thể. Ngươi không thoát được đâu, hừ. Quỷ dị, mau chịu trói đi. Cậu không sao chứ? Ở đây đã xảy ra chuyện gì? Con người trước mắt này vẫn là Lý Hằng. Một giác tỉnh giả đã thức tỉnh đao hồn. Lý Hằng từng dùng thiên phú để hạ sát người khác, thế nên mới lẩn trốn đến tận bây giờ. Sau lưng vẫn đang làm ăn kinh doanh hỗ trợ người khác thức tỉnh. Ngươi chính là kẻ dẫn theo những người chưa thức tỉnh, đi chứng kiến cảnh tượng tiêu diệt quỷ dị, để họ có được cơ hội thức tỉnh. Sau đó quả nhiên đã tìm thấy quỷ dị, liền lao vào tử chiến với nó. Chỉ là đối với quỷ dị thì có chút quá mãnh liệt. Thích khách Bạch Cư Sinh, còn ta thì cầm thanh đao gãy này tiêu diệt thực thể quỷ dị của hắn. Lý Hằng có thể lấy được thông tin thân phận của quỷ dị. Tôi thấy thân phận của hắn không hề đơn giản, rất nguy hiểm. Đã phát hiện quỷ dị mang theo sát ý nhắm vào cậu. Hắn vẫn chưa mất mạng. Muốn đánh lén sao? Nghi phạm đã hạ sát Yến Phi Thành. Lý Hằng và Khâu Phi Phi đều biết tôi. Vụ án này tôi phải tiếp tục điều tra. Nếu không nghi ngờ sẽ đổ lên đầu tôi mất. Nói chuyện chút đi. Tuy hành động lần này của cậu rất lỗ mãng, bắt vì cậu vẫn chưa chính thức nhận việc, cũng chưa được huấn luyện chuyên nghiệp, nên chúng tôi sẽ không đưa ra hình thức kỷ luật nặng với cậu. Hơn nữa cậu còn có công, tôi còn có công. Lý Hằng đúng là một giác tỉnh giả. Hơn nữa thế lực đứng sau hắn không hề đơn giản. Vụ án bạo thực vẫn do tôi phụ trách chứ. Bây giờ chỉ còn lại một mình Khâu Phi Phi là nghi phạm. Tôi chỉ cần tiếp tục tiếp cận cô ta, chắc chắn sẽ có manh mối. Chỉ cần cậu không tiếp tục làm mấy chuyện ngu ngốc đó là được. Cậu nghỉ ngơi vài ngày rồi quay lại trường học chứ. Dù sao thì bây giờ cũng không có điều tra viên nào hợp để nắm vùng hơn cậu. Khả năng hồi phục đúng là không tệ. Ở trạng thái hấp hối cũng không bị lộ chân dung. Hơn nữa còn có thể đẩy nhanh tốc độ hồi phục. Vết thương của cậu lành rồi à? Chỉ bị xe đụng nhẹ một cái thôi. Không có vấn đề gì lớn. Sương Nguyệt, ngày đêm qua có 2 sinh viên đã thiệt mạng thảm thương dưới miệng quỷ dị. Cậu có biết chuyện này không? Lại có sự cố quỷ dị à? Ai đã thiệt mạng? Tôi chỉ biết một người. Đó chính là Lý Hằng. Hắn và Khâu Phi Phi ở cùng một hiệp hội. Chắc cậu không đến mức không biết hắn chứ? Hôm qua khi cậu nằm viện, Khâu Phi Phi lại đến hỏi tôi để tìm cậu. Quan hệ của hai người thân thiết lắm sao? Tôi khuyên cậu một câu là đừng có lại gần cô ta. Thân phận của cô ta không đơn giản đâu. Tôi, Diệp Phi Thành, ông ấy khá coi trọng cậu. Cậu không thể nào không nhớ ông ấy được. Thầy Diệp Phi Thành, ông ấy làm sao? Có một đêm, tôi ở cổng trường, phát hiện bóng dáng của Diệp Phi Thành và Khâu Phi Phi. Họ nói chuyện gì đó rồi chia nhau rời đi. Nhưng kể từ đêm đó, tôi không còn thấy bóng dáng của Diệp Phi Thành nữa. Nhà trường nói ông ấy đã thôi việc. Lúc đó tôi đã tin. Nhưng bây giờ tôi nghi ngờ chuyện không đơn giản như vậy. Vậy cậu đang nghi ngờ điều gì? Tôi nghi ngờ Khâu Phi Phi là quỷ. Tôi nghi ngờ Khâu Phi Phi là quỷ dị. Cô ta đã ăn thịt Diệp Phi Thành rồi. Nhà trường và cục 749 không hề biết chuyện này. Nhưng tôi là nhân chứng duy nhất của vụ việc. Một lát nữa tôi sẽ báo cáo việc này lên cục 749. Để an toàn, tối nay cậu hãy ở lại trường đi. Còn nữa, tuyệt đối đừng để tâm đến Khâu Phi Phi. Tài liệu cậu cần tôi đã gửi cho cậu rồi. Đúng rồi, sao đột nhiên cậu lại điều tra Diệp Phi Thành vậy? Tôi chỉ muốn tìm hiểu thêm nhiều chi tiết về vụ án bạo thực. Người cuối cùng mà Diệp Phi Thành gặp là ai? Là kẻ đã bị tôi đánh cho bay màu. Chẳng lẽ là Nghiêm Hạo Nhiên đang lừa mình? Không đúng. Nếu Nghiêm Hạo Nhiên thực sự tố cáo Khâu Phi Phi, thì tôi, người có liên quan đến cậu ta, chắc chắn sẽ bị nghi ngờ. Không được, mình phải đi trước một bước. Ai ở đấy làm cái điện thoại cứ đổ chuông âm thầm vậy ô? Tôi là Khâu Phi Phi đây. Xin lỗi Sơ Nguyệt. Dù cậu đã cảnh cáo tôi đừng gọi điện cho cậu, nhưng tình hình hiện tại thực sự vô cùng khẩn cấp. Vừa rồi tôi gặp Nghiêm Hạo Nhiên ở trên đường. Tôi biết cậu ta sẽ đến cục 749 để tố cáo tôi, nên tôi buộc phải trừ khử cậu ta rồi. Nghe vậy, Sơ Nguyệt lập tức sững sờ. Khâu Phi Phi của Nhiên là quỷ dị. Hơn nữa cô ta còn biết thân phận quỷ dị của cậu. Mau gửi vị trí cho tôi. Với Khâu Phi Phi, rốt cuộc ai mới là bạo thực? Không ngờ mình lại quen biết loại quỷ dị như vậy. Một sinh viên chưa qua huấn luyện, không ngờ lại thực sự có thể phát hiện ra chút gì đó. Nhưng nếu có thể tuân thủ kỷ luật thì tốt rồi. Quả nhiên vẫn phải dạy bảo lại một phen. Chị Lâm, thằng nhóc Sơ Nguyệt đó lại rời khỏi trường rồi. Cái gì? Sơ Nguyệt á? Đi đâu? Thằng nhóc này chạy nhanh không phải dạng vừa đâu. Tôi theo dấu mất dấu rồi. Giờ cậu đang ở đâu? Vừa rồi cậu ta có hành động gì bất thường không? Tôi đang ở cổng đông khu đại học. Cậu ta đã chạy ra khỏi cổng đông rồi. Lão quan, Sơ Nguyệt rất có thể đang trên con đường nào đó dẫn đến cục 749. Tốt nhất là anh hãy tìm kiếm thật kỹ. Tôi sẽ đến chỗ anh ngay. Rất nhanh,
Sông Nguyệt đã chạy vào một con hẻm nhỏ, nguy hiểm. Nguy hiểm, đã phát hiện quỷ dị. Đang kiểm tra chủng loại của nó. Nó đang mang sát ý nhắm vào cậu. Sông Nguyệt, giúp tôi với. Quỷ dị lộ nguyên hình, nhận diện chủng loại thành công. Người phụ nữ này đã xông vào lúc tôi đang dùng bữa. Chẳng còn cách nào khác, đành phải hạ sát cô ta thôi. Cô Phi Phi, cô nghe tôi nói đã. Cô hãy khai hết mọi chuyện cho tôi. Bởi vì kỳ nghỉ đông của tôi đã xảy ra chút sự cố, hiện tại đã mất đi phần lớn ký ức. Cô từ từ mà trả lời. Cô là một quỷ dị. Tại sao lại chọn gia nhập cái câu lạc bộ hạ sát đồng loại này? Một câu lạc bộ giúp người ta thức tỉnh thiên phú. Câu lạc bộ này ban đầu vốn dĩ là một câu lạc bộ rất bình thường. Tôi và Lý Hằng đều gia nhập cùng một đợt. Nhưng sau khi anh ta lên làm hội trưởng, đã chủ động tiết lộ với tôi thân phận giác tỉnh giả, mới bắt đầu quyết định làm cái loại kinh doanh đó. Ban đầu tôi muốn tìm cơ hội để ăn tươi nuốt sống anh ta, để gia tăng sức mạnh. Nhưng ngay khi tôi định hành động, gần khu đại học đột nhiên xảy ra một vụ án bạo thực. Chúng tôi cũng buộc phải ngừng tìm kiếm những sinh viên muốn thức tỉnh. Nghe vậy, Sông Nguyệt rơi vào trầm tư. Nếu như trước khi vụ án bạo thực kết thúc, cả Lý Hằng và Khâu Phi Phi đều không tìm khách hàng, vậy thì lần của Quy Công đó chính là đơn hàng đầu tiên của Lý Hằng rồi. Hành chi Lý Hằng lại tận tâm tận lực đến vậy, nhưng cuối cùng vẫn bị lật thuyền. Nhưng lúc đó có người đã tìm đến tôi. Chính là cậu, Sông Nguyệt. Cậu hoàn toàn không sợ hắn. Trong vụ án bạo thực, cậu nói với tôi là muốn gia nhập hội để thức tỉnh. Khi đó tôi thực sự tưởng cậu là con người. Nhưng lần đó tôi đã cho cậu leo cây, bởi vì tôi đã gặp Diệp Phi Thành. Ông ấy bảo một đứa con gái như tôi đừng rời đi một mình ở trường, nên tôi buộc phải quay lại trường học. Rồi ngày hôm sau cậu đã chủ động tìm tôi. Cậu lựa chọn ngả bài và nói với tôi rằng Khâu Phi Phi, cô là quỷ dị đúng không? Tôi cũng là quỷ dị. Tối qua tại nơi chờ cô, tôi đã gặp Diệp Phi Thành. Ông ta đã phát hiện ra thân phận của tôi chỉ còn cách ăn thịt ông ta thôi. Nhưng ông ta dường như là điều tra viên của cục 749. Diệp Phi Thành thực sự là do mình hạ sát sao? Không đúng. Mình và Diệp Phi Thành chạm mặt, ông ta là một con người. Mình đau đến mức bị lộ thân phận chứ. Tại sao mình lại hạ sát ông ta? Mình hiểu rồi. Vậy nếu ông ta đã thức tỉnh ngay sau khi gặp mình, thì thiên phú là gì? Nên thiên phú của ông ta chắc chắn là nguy hiểm cảm chi. Như vậy thì giải thích được rồi. Khi đó nguyên chủ muốn dụ dỗ Khâu Phi Phi để ăn thịt cô ta, để đoạt lấy thiên phú của cô ta, nhưng không ngờ lại gặp phải Diệp Phi Thành. Cho nên thiên phú nguy hiểm cảm chi của mình lại có nguồn gốc như vậy sao? Nguyên chủ để có được nhiều thiên phú hơn, mới lựa chọn trong khoảng thời gian ngắn như vậy mà săn giết không phân biệt. Ha ha ha, quả nhiên mà. Mình chính là bạo thực. Khâu Phi Phi, những gì cô nói đều là sự thật chứ? Tôi thề, nếu có nửa lời gian dối, tôi sẽ bị điều tra viên băm vằn ngay tại chỗ. Diệp Phi Thành đã nghi ngờ đến đầu tôi rồi. Cậu đã tiêu diệt ông ta, cậu chính là người của tôi mà. Hơn nữa, sau đó tôi cũng luôn làm theo hành động của cậu, giả vờ không quen biết cậu, không chủ động liên lạc với cậu. Tôi không thể nào phản bội cậu được. Tốt thôi, tôi tin cô đợi đó. Hiện trường tôi sẽ giúp cô sắp xếp thật tốt. Đây là của Lý Hằng mà. Sông Nguyệt, Lý Vân đang ở đâu? Đường Tân Sinh, ngõ 6, phát hiện quỷ dị bạo thực Khâu Phi Phi tại đây. Điều tra viên Sông Nguyệt hiện đã tiêu diệt tại chỗ. Hi hi hi. Sông Nguyệt, cậu. Đúng là thật xấu xí mà, ha ha. Chị Lâm, Sông Nguyệt cậu ta điên rồi. Vừa rồi cậu ta nói Khâu Phi Phi chính là bạo thực, hơn nữa đã giải quyết xong nó rồi. Cái gì? Bạo thực bị cậu ta tiêu diệt rồi sao? Giờ cậu ta đang ở đâu? Ở đường Tân Sinh ngõ 6. Tôi đến nơi rồi. Lão quan, sao đi gấp gáp thế? Vụ án gì vậy? Cậu nhìn phía trước là biết ngay. Cục 749 đang can thiệp, mau chóng giải tán đi. Sông Nguyệt, cậu ở bên trong hả? Lão quan, không cần phải nơm nớp lo sợ đâu. Bạo thực đã bị tôi hạ gục rồi. Bạo thực bị tiêu diệt rồi. Chân thân của Khâu Phi Phi tên là Nhân Diện Song. Cô ta sở hữu hai gương mặt đẹp và xấu. Một mặt dùng để mê hoặc lừa dối con người, mặt còn lại thì dùng sự sợ hãi để làm tê liệt con người. Đó là lý do cô ta có thể liên tục hạ sát 6 người. Cậu dùng chính thanh đao gãy này để tiêu diệt bạo thực sao? Đùa gì thế, đáng sợ thật. Đứng ngay người ra tại chỗ. Dù nói giác tỉnh giả có tố chất cơ thể mạnh hơn người bình thường, nhưng Sông Nguyệt chưa từng được huấn luyện chiến đấu đặc biệt, huống hồ còn cầm theo một thanh đao gãy. Lão quan, người này là ai thế? Chỉ với một thanh đao gãy mà có thể giải quyết được vụ án bạo thực, đã làm khó chúng ta bấy lâu nay. Cậu ấy tên là Sơ Nguyệt, là điều tra viên thực tập mới gia nhập gần đây. Thực ra tiêu diệt Khâu Phi Phi này cũng không khó lắm. Tôi cũng chỉ may mắn đánh lén khi cô ta đang dùng bữa thôi. Khi mắt cô ta bị rạch nát, và dựa vào nguy hiểm cảm chi để phán đoán thời cơ ra tay của cô ta. Có nguy hiểm cảm chi thì đối phó cô ta thực sự rất dễ dàng. Thằng nhóc cậu lại có thể vận dụng nguy hiểm cảm chi như vậy. Nguy hiểm cảm chi? Giờ người mới ai cũng dữ dằn vậy sao? Sơ Nguyệt, cậu không sao chứ? Tiểu Tinh, sao cậu cũng ở đây? Chẳng phải là tôi vừa đi làm nhiệm vụ về sao?
Thế lão quan đang vội vã nên tôi cũng đi theo luôn. Vậy thì về trụ sở trước đi. Sao cậu biết Khâu Phi Phi đang ở ngõ Tân Sinh? Lúc tôi vừa quay lại trường, đã vô tình gặp được kẻ đang định đi tố cáo. Khâu Phi Phi lặng im. Hạo Nhiên, cậu ta đã nói với tôi một số chuyện. Cậu ta đã gặp Khâu Phi Phi vào đêm trước khi Diệp Phi Thành thiệt mạng và đã nói chuyện với cô ta, nên tôi mới bảo lão quan cập nhật lại tài liệu vụ án bạo thực một chút. Tôi vốn định khai thác thêm lời khai từ Nghiêm Hạo Nhiên, nhưng khi đuổi theo thì phát hiện cậu ta đã thiệt mạng rồi. Đợi sau khi xác thực xong cái xác của Khâu Phi Phi là có thể kết thúc vụ án rồi. Sơ Nguyệt, lần này cậu lập công lớn rồi. Chúc mừng cậu chính thức gia nhập cục 749. Sơ Nguyệt, đời sinh viên của cậu đã kết thúc sớm rồi. Đây là thẻ điều tra viên thực tập của cậu qua. Đừng có kích động thế chứ. Những ngày cậu nằm vùng này khá là ngông đấy. Lúc nào cũng chỉ biết tự ý hành động. Những 2 lần rồi đấy. Giờ cậu đã là người dưới trướng của tôi rồi. Buổi đặc huấn điều tra viên thực tập ngày mai, cậu cứ đợi mà xem. Đặc huấn, Dương Khả Lâm này định hành mình thế nào đây? Buổi đặc huấn hôm nay đón chào một học viên mới. Cậu ấy tên là Sơ Nguyệt, là nhân tài cấp cao được nhảy lớp đấy. Các cậu phải huấn luyện cho tốt, có lẽ sẽ có cơ hội được làm cấp dưới của cậu ấy trong cục 749. Được, im lặng thế này sao? Sơ Nguyệt vốn đã gây chú ý với tư cách là học viên mới. Bây giờ Cao Chính Quốc lại che giấu việc Sơ Nguyệt không nói ra thân phận giác tỉnh giả, thậm chí còn tâng bốc cậu ta lên tận mây xanh. Tôi nói này chị Lâm, hành Sơ Nguyệt như vậy có phải là quá đáng quá không? Tôi thì không thấy quá đáng chút nào. Chẳng lẽ cậu không nhận ra sao? Sơ Nguyệt vẫn luôn che giấu thực lực. Tôi chỉ muốn thử xem giới hạn của cậu ta rốt cuộc nằm ở đâu. Đi thôi, đặc huấn sắp bắt đầu rồi, không cần phải làm phiền họ nữa đâu. Đúng rồi, Sơ Nguyệt mấy giờ thì kết thúc đặc huấn? Có cần tôi đưa đón cậu ấy không? Đưa đón. Quên chưa nói với cậu, đây là buổi huấn luyện nội trú khép kín. Thời gian huấn luyện kéo dài 2 tháng. Việc vận động mạnh này khiến chỉ số no nê của mình tụt nhanh quá. Tuy cách đây không lâu mình vừa ăn thịt của thực thể kia, giờ chỉ còn lại 84% thôi. Mà thời gian huấn luyện vẫn còn 1 tháng nữa. Hay là trốn đi nhỉ? Nếu trốn thì chắc chắn 100% sẽ bị phát hiện. Hơn nữa nếu trốn thì phải lập tức đến được khu thành thị. Thôi bỏ đi, hiện tại vẫn chưa có cách nào. Nếu thực sự không nhịn nổi nữa thì đành liều một phen vậy. Các vị điều tra viên dự bị, buổi huấn luyện chiều này vẫn như cũ. Tiến hành diễn tập thực chiến với quỷ dị. Diễn tập thực chiến với quỷ dị. Những người tham gia huấn luyện chỉ là con người bình thường thôi mà. Họ đâu phải là giác tỉnh giả. Chẳng lẽ đám người này là quái vật sao? Thời gian kết thúc đặc huấn chỉ còn chưa đầy 1 tháng. Ngoại trừ Phương Vũ Nghiêu có thể gây trọng thương cho thực thể quỷ dị của lão hạ trụy kia ra, thì đám người các cậu ngay cả làm nó bị thương cũng không làm được. Hơn nữa cũng chẳng có ai thức tình cảm Sơ Nguyệt. Buổi huấn luyện lần này, cậu lên sân làm mẫu cho mọi người một lần đi. Thực thể quỷ dị này tỏ ra cảm giác đói khát rõ rệt. Chắc là do Cao Chính Quốc vẫn luôn để nó thoi thóp một hơi, khiến nó không chết đói được nhưng cũng chẳng được ăn no. Sơ Nguyệt, mang theo vũ khí của cậu đi. Cảnh giới của con quỷ dị này ở mức u hồn cấp 2. Mặc dù súng ống có lẽ không có tác dụng với nó, nhưng tốt nhất vẫn nên mang theo. Súng ống không có tác dụng sao? Chẳng lẽ là có khả năng tự phục hồi, hay là một thiên phú nào khác? Thôi bỏ đi, dù sao mình cũng không biết dùng súng. Thằng nhóc này không biết dùng súng. Rốt cuộc là tốt nghiệp từ trường nào ra vậy? Sắp gia nhập cục 749 đến nơi rồi, vậy mà ngay cả dùng súng cũng không biết. Không mang theo súng sao? Ha ha, Sơ Nguyệt, các bạn học của cậu đã chiến đấu với con súc vật này suốt 1 tháng trời rồi và đã bị nó hành hạ rất lâu rồi. Nếu như không thể giải quyết được thì con quỷ dị này em là sẽ bốc mùi mất. Thực liệu sao? Vậy thì dễ rồi. Huấn luyện viên Cao, tôi không dùng súng đâu, nhưng đối phó với con ác quỷ này vẫn vô cùng đơn giản. Cảnh báo, nhân sự đã vào vị trí. Xiềng xích quỷ dị sẽ được tháo bỏ sau 3 giây. Đề nghị nhân viên vào sân chuẩn bị sẵn sàng. Cao Chính Quốc nhìn bóng dáng không mấy lực lưỡng của Sơ Nguyệt, trong lòng thầm lo lắng đến mức toát mồ hôi. Tay cũng nắm chặt thiết bị dừng khẩn cấp. Cậu ta cứ thế không chút kiêng dè mà đi vào trong. Chẳng lẽ không sợ thực thể quỷ dị này sao? 3, 2, 1. Nguy hiểm, nguy hiểm. Đã phát hiện quỷ dị, đang kiểm tra chủng loại của nó. Nó đang mang sát ý nhắm vào cậu. Sát. Tốc độ nhanh thật. Đây mà là phản xạ của con người sao? Tốc độ của con quái vật già này cũng nhanh quá rồi đấy. Nguyên hình lộ rõ, nhận diện chủng loại thành công. Ngay cả tăng áp cũng có luôn à? Cậu tưởng đang chơi đua xe à? Tôi còn đang định dùng CW phun lửa đờ rít nghiêng mình đây. Xem ra thằng nhóc này đã tìm ra phương án chiến đấu rồi. Sao Sơ Nguyệt không tấn công con quỷ dị đó vậy?
Chỉ lo mỗi việc né tránh, chắc chắn cậu ta không bắt kịp quỹ đạo của mụ bà tốc độ đó rồi. Sơ Nguyệt là muốn tiêu hao sinh lực của mụ bà tốc độ, đợi mụ ta thoi thóp rồi mới ra tay. Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Chính là lúc này, thiên phú, đao hồn. Ha ha, Sơ Nguyệt, làm tốt lắm. Cuối cùng cũng được ăn mặn rồi. Đây là lần đầu tiên tôi được nếm thử thiên nhục đấy. Nhìn cái điệu bộ này của các cậu xem, đúng là thế hệ sau không bằng thế hệ trước. Sơ Nguyệt, cậu làm tốt lắm, không hổ là nhân tài được nhảy lớp, nhờ có phúc của Sơ Nguyệt. Đám người tự xưng là thiên tài các cậu. Tối nay có thể tập trung ở giáo đường rồi. Nhiều đây không đủ cho tôi ăn đâu. Huấn luyện viên cao, chia ra để ăn thì không ổn lắm. Tại sao không ổn? Thực liệu mặc dù người bình thường cũng có thể dùng, nhưng mục đích ban đầu vẫn là để cho một số giác tỉnh giả nhút nhát mất đi nỗi sợ hãi bản năng đối với quỷ dị. Bắt những người có mặt ở đây không phải là giác tỉnh giả. Ông nhìn phần lớn những người dưới sân kia xem, dù sao cho họ ăn cũng chẳng có ý nghĩa gì, chỉ lãng phí xác của quỷ dị mà thôi. Thực liệu chỉ có thể được tiến hành bởi những giác tỉnh giả như chúng ta. Vậy thì cái xác này thưởng cho cậu đấy. Tôi không ăn đâu. Huấn luyện viên cao, không phải cho ông ăn, mà là cậu ta. Cậu ta cũng là giác tỉnh giả sao? Phương Vũ Nghiêu, cậu thức tỉnh rồi à? Vâng thưa huấn luyện viên, tôi đã thức tỉnh rồi. Nguy hiểm, nguy hiểm. Vừa mới thức tỉnh sao? Thật là không dám tin mà, tranh đầu ăn với mình thì thôi đi. Nhưng muốn hạ sát mình là có ý gì đây? Chẳng lẽ là dựa vào khả năng cảm chi mà nhìn thấu thân phận của mình? Sơ Nguyệt, cậu thức tỉnh từ khi nào? Thật ra cậu đã thức tỉnh từ lâu rồi đúng không? Cậu là người mà Cao Chính Quốc mời từ cục 749 đến, chính là để khích lệ những kẻ trong lớp đặc huấn này, những kẻ chỉ biết làm việc hời hợt. Thiên phú mà cậu thức tỉnh là đao hồn đúng chứ? Sơ Nguyệt khi đối chiến với mụ bà tốc độ đã kìm nén đao pháp đi một chút rồi, chỉ là không ngờ vẫn bị nghi ngờ. Đúng vậy, tôi không phải mới thức tỉnh hôm nay, nhưng tôi cũng chẳng phải được mời đến đâu. Tôi là bị bắt ép vào đây đấy. Thiên phú thức tỉnh không phải đao hồn, mà là nguy hiểm cảm chi. Không phải đao hồn, vậy sao đao pháp của cậu lại là bẩm sinh thôi? Ngược lại, cậu muốn hạ sát tôi là có ý gì? Hạ sát cậu, nguy hiểm cảm chi của cậu đã phát hiện ra tôi sao? Sau khi nhận ra một người cùng thức tỉnh, thì tôi đã vô thức sử dụng nó lên cậu. Sơ Nguyệt xoa xoa cằm, nhìn ánh mắt chân thành của Phương Vũ Nghiêu. Sơ Nguyệt không cảm thấy cậu ta đang lừa dối mình. Cậu ta chỉ là muốn tìm Sơ Nguyệt đánh một trận thôi. Hóa ra chỉ là sợ hãi vô căn cứ. Thực chất cậu ta chỉ muốn tìm đánh nhau. Vậy cho cậu đấy. Cảm ơn, tôi không ăn đâu, tôi thấy thịt của chúng bẩn lắm. Ha ha ha, thật là cừ khôi mà, tôi còn mong cậu đừng có ăn đấy. Sơ Nguyệt không thèm để tâm đến thằng nhóc đó, mà tiếp tục ăn uống ngấu nghiến. Tiếp theo còn phải tiếp nhận huấn luyện trong 1 tháng nữa, mà mỗi tuần chỉ có thể chiến đấu với một thực thể quỷ dị một lần. Hơn nữa càng về sau thì giác tỉnh giả sẽ càng nhiều. Sơ Nguyệt có lẽ ngay cả việc ăn cho no 100% cũng không làm nổi, chứ đừng nói đến việc đoạt lấy thiên phú của quỷ dị, cộng thêm của mụ bà tốc độ này nữa. Hiện tại mình đã nắm giữ 5 thiên phú rồi, chỉ tiếc là chưa lấy được mặt nạ của Khâu Phi Phi. Kế hoạch chạy trốn bây giờ coi như đã có chút manh mối rồi, nhưng vẫn chưa có ứng cử viên phù hợp nào giúp mình. Phương Vũ Nghiêu này có lẽ có thể lợi dụng một chút. Trong điều kiện không có nền tảng sử dụng súng, mà trong vòng 1 tháng lại có thể tiến bộ nhanh như vậy. Huống hồ thằng nhóc này còn bị cận thị. Hơn nữa sở trường lớn nhất lại là dùng đao. Hoàng Thạch vẫn ổn định như mọi khi, là điều tra viên tinh thông súng ống nhất trong lớp đặc huấn. Thiên phú thức tỉnh cũng khá tốt, đó là cứng hóa da. Trong suốt 1 tháng này, gần như mỗi con quỷ dị đều có thể giúp cho 1 đến 2 người thức tỉnh. Phần thiên nhục tôi được chia cũng ngày càng ít đi. Phải trốn thôi, đành trông cậy vào bài kiểm tra thực chiến tối nay vậy. Đối thủ đầu tiên lại chính là Hoàng Thạch. Đúng là xui xẻo thật mà, hiện tại chỉ còn lại 38% chỉ số no nê. Nếu không thể nhanh chóng kết thúc trận đấu, em là sẽ bị lộ chân thân và gục ngã ở đây mất. Qua đêm nay Sơ Nguyệt là có thể đi rồi. Bắt chỉ số no nê của cậu ta sau khi đấu xong sẽ không thể trụ nổi dù chỉ một đêm này. Trận thi đấu đầu tiên, Sơ Nguyệt đối đầu với Hoàng Thạch. Hai cậu có thể vào trong được rồi. Anh Hoàng à, dạo này tôi hơi mệt, trạng thái không được tốt cho lắm. Lát nữa ra tay nhớ nhường Sơ Nguyệt tôi một chút. Cậu đang đùa giỡn tôi đấy à? Dám bảo tôi nương tay với cậu sao? Cậu là hạng nhất hay tôi là hạng nhất hả? May mà thần linh vẫn còn chiếu cố tôi, để tôi lĩnh hội được thiên phú, có thể dạy cho 2 vị quỷ dị một bài học rồi. Cả quỷ dị và giác tỉnh giả đều sở hữu thiên phú, vì vậy khi chiến đấu với quỷ dị cũng gần như đối đầu với giác tỉnh giả vậy. Các cậu phải coi đối thủ như quỷ dị mà chiến đấu. Nhưng mục đích chính không phải là tiêu diệt quỷ dị, mà là thu dung quỷ dị, nên hãy biết điểm dừng thôi. Sơ Nguyệt, cậu nghe rõ rồi chứ? Tôi sẽ xem cậu như một con quỷ dị, sẽ không nương tay đâu. Được rồi, đều chuẩn bị xong cả chưa?
Vậy thì bắt đầu đi. Bắt được cậu rồi nhé. Người đâu rồi? Huấn luyện viên Cao đã thu dung thành công một quỷ dị. Tiết tập trước, Sông Nguyệt vì muốn giảm bớt tiêu hao không cần thiết đã kết thúc trận đấu rất nhanh chóng. Làn da cứng như đá của Hoàng Thạch không phải là có thể hóa cứng ngay lập tức được. Nếu Sông Nguyệt muốn giải quyết nhanh Hoàng Thạch, chỉ có thể dốc toàn lực ngay khoảnh khắc giao đấu. Tốc độ nhanh thật đấy. Vừa rồi các cậu có nhìn rõ động tác của Sông Nguyệt không? Hả? Cậu ta là người tàng hình à? Nhát đao đó của Hoàng Thạch chẳng phải đã chém chúng một rồi sao? Lẽ nào tôi nhìn nhầm đợt đặc huấn mấy ngày nay rồi? Sông Nguyệt thực sự có tiến bộ lớn. Rõ ràng là Hoàng Thạch dù không nhìn rõ được Sông Nguyệt với động tác lao lên cực nhanh đó, nhưng nhát đao kia vẫn suýt chút nữa chém trúng Sông Nguyệt rồi. Nhưng đây cũng là do Sông Nguyệt cố ý dụ hắn chém. Và Hoàng Thạch đã mắc bẫy của Sông Nguyệt. Khi tung đao ra, hắn đã lộ ra sơ hở của mình, vì thế mới bị Sông Nguyệt chiếu tướng ngay lập tức. Khá lắm, khá lắm. Sông Nguyệt, cậu xuống nghỉ ngơi trước đi. Trận tiếp theo, Phương Vũ Nghiêu và Trình Nhất Tiểu lên sân. Lúc này, trong phòng họp trụ sở cục 749 đang tập trung các lãnh đạo Nam Thành, phụ trách 4 khu vực Đông Tây Nam Bắc và Trung tâm. Ngồi ở vị trí cao nhất là Tổng cục trưởng cục 749 Nam Thành. Nhưng ông ấy không phải là giác tỉnh giả. Sở dĩ có thể ngồi vào vị trí này là dựa vào giác ngộ tư tưởng vượt xa người thường. Lần này triệu tập mọi người đến họp, thực chất là vì tổ chức có tên Dược Phô mà đến. Dù tổ chức này danh tiếng không cao, nhưng chắc hẳn các vị đều đã tìm hiểu về tổ chức này trước rồi chứ. Phía cảnh sát đã gửi tài liệu cho chúng tôi rồi. Dược Phô này là một tổ chức tự ý săn lùng quỷ dị. Quy mô bán thiên nhục không lớn lắm. Thành viên có khoảng chừng 7 người. Cũng chính vì quy mô nhỏ nên Dược Phô này mãi vẫn chưa lộ sơ hở gì. Thành viên đội của Dương Khả Lâm đã tình cờ phát hiện một học sinh trong phòng điều tra. Cậu ta tên là Lý Hằng, là một giác tỉnh giả chưa được thống kê. Thiên phú thức tỉnh là đao hồn. Bên ngoài thì làm ăn bằng việc hỗ trợ người khác thức tỉnh. Có điều cậu ta chỉ mới làm một lần đã qua đời rồi. Hỗ trợ người khác thức tỉnh ư? Hỗ trợ kiểu gì cơ chứ? Chẳng lẽ là dẫn theo người bình thường tìm kiếm quỷ dị một cách trái phép sao? Thông qua việc tiêu diệt quỷ dị để chúng hiện nguyên hình, kích thích người bình thường thức tỉnh thiên phú. Tôi đoán không sai chứ? Đội trưởng Dương nói không sai chút nào. Chuyện là như vậy đấy. Lý Hằng đó của thực to gan như vậy. Việc hỗ trợ người khác thức tỉnh, quan trọng nhất chính là xác nhận thân phận quỷ dị. Hắn ta đã có gan làm vụ làm ăn này thì chứng tỏ hắn tuyệt đối có khả năng xác nhận thân phận của quỷ dị. Vậy nên hắn là người của Dược Phô nhỉ? Thiên phú thức tỉnh của Lý Hằng là đao hồn. Vậy quanh hắn chắc chắn có giác tỉnh giả khác hỗ trợ rồi. Lý Hằng đúng là người của Dược Phô. Mật danh tổ chức là tên một vị thuốc Trảm Nông Kiếm. Nhưng hắn đã rời khỏi tổ chức rồi. Hơn nữa không rõ vì lý do gì hắn lại không bị giết người diệt khẩu. Lý Hằng đã hoàn toàn cắt đứt liên lạc với Dược Phô, nhưng vẫn có thể phân biệt được ai là quỷ dị. Đây chắc hẳn là thông tin tình báo có được lúc còn ở trong tổ chức trước đây. Vậy nên trong tổ chức của bọn chúng chắc chắn có giác tỉnh giả có thể phân biệt được quỷ dị. Nếu có thể khống chế được người đó thì tốt. Nói cho cùng thì vẫn chưa có bằng chứng xác thực. Liệu Dược Phô này có giác tỉnh giả như vậy hay không? Chẳng qua cũng chỉ là suy đoán của cô Dương Khả Lâm mà thôi. Có phải suy đoán của tôi hay không? Cứ tóm gọn Dược Phô này là biết ngay. Nếu như đã rời khỏi Dược Phô, ước chừng cũng sẽ không ở lại khu vực Dược Phô đang hoạt động. Nghĩa là trụ sở của chúng khả năng cao không nằm ở khu Nam. Dù Dược Phô này không ở khu Nam chúng ta, nhưng cục trưởng Chu đã xác định vụ án này toàn quyền giao cho cục điều tra 749. Khu Nam chúng ta chịu trách nhiệm rồi. Nếu trong quá trình điều tra gặp khó khăn gì, rất hy vọng các vị ra sức giúp đỡ cho. Bảo 3 khu chúng tôi hỗ trợ cục trưởng Chu khu Nam sao? Nếu như Dược Phô này do 3 khu chúng tôi trực tiếp phụ trách thì việc điều tra chắc chắn sẽ thuận tiện hơn nhiều. Em là vì Tân Binh đã thức tỉnh, năng lực nguy hiểm cảm chi đó chứ gì. Cái người trong vụ báo án tên Hoa gì đó nhỉ? Sơ Nguyệt, nếu có Sơ Nguyệt hỗ trợ, dù thành viên tổ chức có ngụy trang thân phận đi nữa thì chỉ cần phát ra sát ý là có thể lập tức nắm được tên tuổi thiên phú của chúng. Coi như là không còn chỗ nào để trốn nữa. Nếu đã phải dựa vào thiên phú của cậu ta, sao không đưa Sơ Nguyệt đến đây cho mọi người ở đây xem qua một chút nhỉ? Nghe nói thiên phú chiến đấu của cậu ta khá cao. Chính vì thiên phú của cậu ta cao nên tôi mới ném cậu ta cho Cao Chính Quốc. Bây giờ huấn luyện cũng gần 1 tháng rồi. Sơ Nguyệt, bài kiểm tra bắt đầu chưa? Vừa mới bắt đầu không lâu. Có chuyện gì vậy? Dạo này chị bận lắm à? Cả tháng trời không thấy tin tức gì cả. Sao lúc này lại đột ngột nhắn tin thế? Sơ Nguyệt, cái tên Lý Hằng mà cậu điều tra lúc trước ấy, chúng tôi đã đào ra được tổ chức đứng sau hắn rồi. Đó là một tổ chức giác tỉnh giả nhỏ chuyên săn lùng quỷ dị trái phép và buôn bán thiên nhục của quỷ dị. Tên là Dược Phô. Quả nhiên mà, sau lưng Lý Hằng thực sự có chỗ dựa. Chị Lâm cho rằng trong Dược Phô đó rất có khả năng có giác tỉnh giả có thể phân biệt được thân phận quỷ dị. Hơn nữa vụ án này được toàn quyền giao cho khu Nam chúng ta điều tra rồi. Phen này chắc chị sẽ bận rộn lắm đây. Ngày mai khoảng mấy giờ cậu xong việc, tôi đến đón cậu, tiện thể đưa cho cậu một ít tài liệu luôn. Người đâu rồi? Huấn luyện viên thu điện thoại rồi à? Đùa cái gì vậy chứ? Năng lực có thể phân biệt được thân phận quỷ dị ư? Còn bảo mình cùng các người đi điều tra nữa chứ. Cái Dược Phô quái quỷ gì vừa thoát hang cọp lại vào miệng sói.
Nếu giác tỉnh giả đó thực sự bị bắt, sau khi hắn thi triển năng lực, 100% sẽ vạch trần mình. Chưa nói đến việc Dương Khả Lâm có tin hay không. Một khi hạt giống nghi ngờ đã được gieo xuống, thì những hành vi kỳ lạ trước đây của mình chắc chắn sẽ bị sâu chuối lại. Sơ Nguyệt, đến lượt cậu rồi. Độ bão hòa chỉ còn 25% thôi, nhưng không sao. Phương Vũ Nghiêu sẽ giúp mình rời khỏi nơi này. Bắt đầu trận đấu, Sơ Nguyệt không hề ra tay trước, trái ngược hoàn toàn với tình huống đối đầu Hoàng Thạch. Quá nguy hiểm quá. Tại sao tổ chất cơ thể của hắn lại mạnh mẽ đến mức này? Phương Vũ Nghiêu, cậu căn bản không thu dung được tôi đâu. Đòn phân xác của cậu thậm chí còn không bằng sự hóa cứng của Hoàng Thạch, đe dọa cấp độ cao. Đói, cực kỳ đói. Độ bão hòa của bạn đã giảm xuống còn 18%. Đột nhiên trong đầu Sơ Nguyệt hiện lên một màn mưa si dâu. Bàn tay cầm đao đột nhiên để lộ sơ hở. Ha ha ha, kế hoạch thuận lợi rồi. Hừ. Y tế mau lên, rõ ràng mình đã khống chế lực đạo rồi mà. Đây chỉ là ngoài ý muốn thôi, cậu không cần phải bận tâm đâu. Hoàng Thạch, đưa Phương Vũ Nghiêu về ký túc xá nghỉ ngơi. Không ổn rồi, thằng nhóc này sao lại ngã gục dưới tay Phương Vũ Nghiêu chứ? Bây giờ cậu ta chưa thể bay màu được. Khu Nam cục 749 đang lúc thiếu người. Dương Khả Lâm đang cần Sơ Nguyệt giúp đỡ đấy. Lão Cao à, tôi đã làm hết mức có thể rồi. Sơ Nguyệt bây giờ còn có thể cầm cự được khoảng 30 phút nữa. Tôi cần một địa điểm chuyên nghiệp hơn để làm phẫu thuật. Ước chừng phải chuyển đến bệnh viện trong thành phố thôi. Vậy thì đưa đến bệnh viện đi, chọn nơi gần nhất, nhanh lên. Thần kỳ thật, thằng nhóc này đúng là không đơn giản. Vết thương nặng thế này mà vẫn ngủ say được. Sơ Nguyệt cố ý buông đao để Phương Vũ Nghiêu làm mình bị thương nặng, vì chỉ có như vậy mới được đưa về thành phố để lưu lại. Sơ Nguyệt suýt chút nữa đã bị Phương Vũ Nghiêu chém đến mức mất quá nhiều xi dâu, mà suýt mất mạng, nhưng nhờ vào thiên phú chinh phục đoạt được đã phát huy tác dụng, nên không có vấn đề gì cả. Đói, cực kỳ đói. Y tá ở đây cứ 30 phút lại đi kiểm tra một lần. Mình phải cố gắng rời xa khu vực quanh bệnh viện này. Săn mồi trong 30 phút chắc là đủ rồi. Nơi này chắc không phải ở khu Nam, có vẻ giống như đang ở khu Tây thì đúng hơn. Này, đêm hôn đứng giữa đường làm cái gì đấy? Tôi đang hỏi anh đấy. Ha ha, hóa ra anh là quỷ dị. Huấn luyện viên Cao, Sơ Nguyệt cậu ấy không sao chứ? Tiểu Tiêu à, không sao đâu. Sau khi được bác sĩ Vương điều trị, bây giờ đã không còn gì đáng ngại nữa rồi. Đang ngủ trong phòng ấy, sao Sơ Nguyệt lại bị thương được nhỉ? Thằng nhóc này là bảo bối trong lòng chị Lâm đấy. Nếu ở chỗ ngài mà xảy ra chuyện gì, cấp trên trách phạt xuống thì chuyện này đúng là do tôi sơ suất. Tôi cũng không ngờ được là Sơ Nguyệt giành hạng nhất bài kiểm tra lại thua dưới đao của người xét thứ hai. Sơ Nguyệt thua rồi ư? Lẽ nào là bị lật kèo sao? Lúc này Tiêu Hàm Mặc mở cửa ra, phát hiện bên cửa sổ có một bóng người kỳ lạ, hơn nữa còn tỏa ra mùi xi dâu nồng nặc. Không được cử động, giơ tay lên, lão quan. Chỉ là mở cửa sổ ra hít thở chút không khí thôi mà. Sơ Nguyệt, vết thương của cậu lành nhanh thế sao? Tất nhiên là chưa lành rồi, nhưng tôi là giác tỉnh giả mà. Xuống giường đi lại một chút cũng không có gì to tát. Không sao là tốt rồi. May thật, quay về sớm là đúng đắn. Nếu không thì thật không biết giải thích thế nào. Sơ Nguyệt, hay là cậu cứ nghỉ ngơi cho tốt đi đã. Vết thương chưa lành đã xem tài liệu rồi, không cần liều mạng thế đâu. Là điều tra viên mà, tôi chỉ đang làm công việc bổn phận của mình thôi. Nếu không phải vì tên giác tỉnh giả đó đe dọa đến tôi, thì ai thèm nhận cái việc rắc rối này chứ? Mình phải nhanh chóng trước Dương Khả Lâm một bước, tiêu diệt tên giác tỉnh giả đó mới được. Thông tin khái quát về dược phô tôi đã nắm được rồi. Nếu như dược phô này không nằm ở khu Nam, vậy bước tiếp theo chị Lâm sẽ đến khu nào để điều tra? Cái này chị cũng khó mà đoán trước được. Có điều, vừa rồi chị đã bắt được một nhân chứng then chốt. Hắn ta là người mua của dược phô, đã từng lén mua thiên nhục một lần. Vậy các chị đã thẩm vấn nhân chứng đó chưa? Có moi ra được chút thông tin gì không? Lão già đó cứng đầu lắm, chết cũng không nhận tội, kiên quyết phủ nhận việc mình từng mua thiên nhục. Vậy sao các chị biết ông ta từng mua thiên nhục? Chính ông ta đăng lên trang cá nhân đấy. Này cậu xem đi. Câu thẩm vấn lão già này cứ giao cho tôi và chị Lâm. Cậu cứ lo dưỡng thương đi. Sau khi khỏi hẳn là có thể quay lại đội rồi. Vết thương của tôi không ảnh hưởng đến việc điều tra đâu. Ngày mai tôi sẽ lập tức quay lại đội. Sơ Nguyệt, cậu thực sự không sao chứ? Không sao đâu chị Lâm. Hoàng Kiến Nham, tôi là người phụ trách khu Nam. Dương Khả Lâm, còn thứ đó, thứ kia chính là Mã Tiền. Tôi đã nói 100 lần rồi. Mã Tiền nhà ông mà trông như thế kia à? Hoàng Kiến Nham, nếu ông đã nói nó là Mã Tiền, vậy tại sao ông lại đăng lên trang cá nhân khoe khoang, xong rồi lại xóa đi? Đám người kia đã dặn ông không được để lộ chuyện này đúng không?
Hả, Vương Kiến Nham, tôi nói cho ông biết, những kẻ giao dịch với ông đều là những giác tỉnh giả không rõ lai lịch. Họ có thể dễ dàng tiêu diệt quỷ dị để bán, thì cũng có cách dễ dàng xử đẹp ông luôn đấy. Ông nghĩ xem bây giờ bọn chúng có biết ông đã để lộ chuyện này ra ngoài rồi hay không? Tôi thừa nhận phán đoán của chúng tôi có sai sót. Bây giờ ông có thể cầm cái hũ rượu nát của ông biến đi được rồi. Những ngày tiếp theo, tại đây chúng tôi sẽ không để điều tra viên nào tiếp cận ông đâu. Ông cứ tự lo lấy thân mình đi nhé. Tôi khai hết. Lý do tôi mua thiên nhục là để tráng dương. Cái này ai mà chả nhìn ra được chứ. Nói vào trọng tâm đi. Ông giao dịch với người của The Four ở đâu? Ở một công viên trong khu Tây. Hình như gọi là công viên Nam Hồ thì phải. Khu Tây ư? Tối qua mình vừa mới xử một người ở đó xong. Bây giờ quay lại đó thì em là sẽ có rắc rối đây. Vậy ông có nhìn thấy người giao dịch với ông không? Là nam hay là nữ? Tôi không thấy người. Sau khi tôi đến địa điểm đã chỉ định thì lấy đi một chiếc túi na lan. Bên trong đựng hành, gừng, tỏi và thịt. Chỗ thịt đó chính là thiên nhục. Tôi để tiền xuống dưới ghế rồi rời đi thôi. Ông bảo ông chưa từng gặp đám người đó. Vậy làm sao ông tìm được dược phô? Ở đây rất an toàn phải không lão Hoàng? Ở đây rất an toàn. Ông cứ nói thẳng ra đi, không cần phải sợ hãi đâu. Tôi không tìm đến bọn họ, mà bọn họ chủ động tìm tôi đấy chứ. Ngay tại nhà tôi luôn. Một bàn tay bỗng nhiên hiện ra một Việt si dâu, cầm lấy một cây bút, viết xuống một dòng chữ. Đó là lần đầu tiên tôi thấy năng lực của giác tỉnh giả. Năm nay tôi đã gần 60 tuổi rồi. Cuộc sống của bà lão nhà tôi và tôi cũng ngày càng không hòa thuận. Hắn nói có thể giúp tôi lấy lại uy phong. Nguy hiểm quá. Hùng Phong, tránh ra. Sông Nguyệt, chém hắn đi. Tiểu Tiêu. Sông Nguyệt, hình như tôi chưa nói với cậu về thiên phú của mình nhỉ? Thiên phú của tôi gọi là tự lành. Chỉ cần các cơ quan quan trọng không bị phá hủy thì có thể phục hồi như cũ. Thấu cốt thủ đến phù vận. Cậu có cảm nhận được kẻ phát ra sát ý này không? Sát ý này duy trì quá ngắn ngủi. Hơn nữa tên giác tỉnh giả này dường như không ở gần đây. Khoảng cách quá xa, tôi hoàn toàn không thể cảm nhận được. Chị Lâm, cái thấu cốt thủ này là lai lịch thế nào vậy? Đây là một loại thiên phú hệ không gian. Thông qua việc chạm vào vật chết để gieo vật trung gian, có thể từ cách xa ngàn dặm để cánh tay của mình mọc ra từ vật trung gian đó để tấn công người khác. Nhưng khi bị tấn công thì chính mình cũng bị thương. Khoảng cách càng xa, thời gian có thể sử dụng càng dài. Mà tên này còn có khả năng thính lực nhất định. Chắc bây giờ hắn mới biết Hoàng Kiến Nham bị tạm giữ. Nếu không thì ông ta đã bay màu từ tối qua rồi. Lẽ ra tôi nên phản ứng sớm hơn mới phải. May mà các cậu chưa tự giới thiệu tên của mình. Không được chậm trễ nữa, nên tất cả chúng ta cùng đi đến khu Tây thôi. Dạo gần đây khu Tây cũng chẳng được yên bình cho lắm. Đám người dược phô đó cũng thật là... Nếu đã thức tỉnh thiên phú rồi, tại sao không gia nhập cục để sử dụng nó một cách đúng đắn, để góp phần vào việc xóa sổ quỷ dị? Không phải ai cũng thích công việc điều tra viên này đâu. Sông Nguyệt, ngay từ đầu cậu đã muốn gia nhập cục 749 rồi sao? Tôi muốn chứ, cực kỳ muốn. Bọn chúng là thiên địch của chúng ta mà. Chỉ có thức tỉnh thiên phú, gia nhập cục 749 mới có thể bảo vệ an toàn cho bản thân được. Thực ra chúng ta với quỷ dị cũng chẳng có gì khác biệt cả. Nước chừng nhân lại, đó là thiên chức của bọn chúng với tư cách là thiên địch. Còn giác tỉnh giả chúng ta có năng lực mạnh mẽ, bảo vệ nhân loại là trách nhiệm của chúng ta. Nhưng quỷ dị không có sự lựa chọn, bọn chúng bắt buộc phải dùng thiên phú để tiêu diệt và ăn thịt con người. Nhưng chúng ta lại có thể lựa chọn sống ẩn dật, mà không để lộ ra ngoài, chỉ cần lặng lẽ ẩn mình trong xã hội là được rồi. Dù là quỷ dị hay là giác tỉnh giả đi chăng nữa, chỉ cần là kẻ vi phạm trật tự thì điều tra viên chúng ta bắt buộc phải can thiệp vào. Nói xong, bầu không khí bỗng trở nên lạnh lẽo hẳn. Sông Nguyệt nhìn thấy vẻ mặt không vui cũng chẳng buồn của Tiêu Hàm Mặc thì biết được rằng anh ta không hề thích đoạn hội thoại này của Dương Khả Lâm. Nói đi cũng phải nói lại, sau khi đến khu Tây, chúng ta nên bắt đầu điều tra từ đâu đây? Trong công viên chắc là có camera đấy. Tra từ từ chắc cũng tìm ra được vài đối tượng tình nghi thôi. Bây giờ không có thời gian để tra từ từ đâu. Lượng người qua lại ở công viên Nam Hồ đó không hề nhỏ. Bây giờ chúng ta đã đánh rắn động cỏ rồi. Đám người dược phô đó ước chừng đang chuẩn bị chuồn lẹ rồi cũng nên. Nói như vậy thì nhóm người dược phô đó coi như chắc chắn chạy thoát rồi sao? Thực ra tôi đã muốn hỏi từ lâu rồi. Đám người dược phô đó làm thế nào để xác định được Hoàng Kiến Nham là khách mua thiên nhục? Tiền năng chứ. Hắn không sợ Hoàng Kiến Nham không mua mà còn quay lại tố cáo hắn sao? Quan trọng nhất là trên người ông ta có vật trung gian của thấu cốt thủ. Đầu óc cũng nhạy bén đấy chứ nhỉ. Thực ra không khó hiểu đâu. Hoàng Kiến Nham đã từng gặp người của dược phô. Vãi thật. Lão già Hoàng Kiến Nham đó vẫn còn đang lừa chúng ta. Ông ta không lừa đâu. Thực ra chính ông ta cũng không biết mình đã từng gặp rồi. Việc điều tra bây giờ cũng không khó khăn lắm nữa rồi. Cứ lần theo manh mối của Hoàng Kiến Nham mà tra tiếp là được. Nếu thuận lợi thì chỉ một buổi chiều là tra ra ngay thôi. Tráng Dương sao? Tôi xin các anh đấy, nhất định phải thay tôi tìm ra con quỷ dị đã hạ sát chồng tôi. Tôi muốn băm vằm con súc vật đó ra làm muôn mảnh. Cô là đội trưởng Dương Khả Lâm phải không? Xin cô hãy giúp tôi tìm ra quỷ dị đó với. Chị Lâm, việc quan trọng là trên hết. Mọi người cứ vào trước đi, để tôi xử lý chỗ này cho. Cục 749 chúng tôi nhất định sẽ thay cô tìm ra chân tướng. Song Nguyệt, tôi xin hứa với cô. Một lát sau, Song Nguyệt đã ổn định được tâm trạng của người phụ nữ đó. Lúc chuẩn bị rời đi, cậu còn dùng tiền lương của mình để giúp đỡ hai mẹ con họ nữa. Không ngờ lòng dạ cậu lại tốt đến vậy đấy. Lần trước giao đấu với cậu,
Cứ tưởng cậu là một kẻ máu lạnh chứ. Còn nói nữa hả? Tôi xin nữa thì bị cậu chém bay màu rồi đấy. Phương Vũ Nghiêu, đây là đồng nghiệp của cậu sao? Đây là cháu gái của người phụ trách khu Tây Ngọc Thần, đội trưởng Ngọc đấy. Cô ấy tên là Oai, chào Oai nhé. Sơ Nguyệt, rất vui được làm quen với cô. Chào Sơ Nguyệt, rất vui được gặp anh. Nếu các anh đã bận việc, vậy thì tôi không làm phiền các anh làm việc nữa. Tình hình của hai mẹ con vừa nãy là sao vậy? Tối qua khu Tây lại xảy ra vụ quỷ dị tấn công sao? 2 vụ, cộng thêm vụ tối qua nữa là 2 vụ rồi. Vụ án thứ nhất và vụ án thứ hai cách nhau mới chỉ có 20 ngày thôi, không phù hợp làm với quy luật săn mồi của quỷ dị cho lắm. Chúng tôi khẳng định không phải do cùng một con quỷ dị làm, nhưng các vụ án đều có một điểm chung. Nếu bảo là do cùng một con quỷ dị làm thì cũng không hẳn là không có khả năng này. Điểm chung ư? Điểm chung gì vậy? Mật nhé. Có điều, người khu Nam các người đến khu Tây làm gì vậy? Đang truy vết một tổ chức giác tỉnh giả phi pháp. Chúng tôi cần khu Tây các anh hợp tác nên mới vội vã chạy đến đây. Còn về chi tiết thì không thể nói thêm được nữa. Tìm thấy rồi, Sông Nguyệt. Quả thực đúng như những gì cậu đã nghĩ. Hoàng Kiến Nham đã từng bốc thuốc tráng dương ở một hiệu thuốc. Khả năng cực lớn là đã gặp thành viên dược phô ở đó. Cậu em này chính là Sông Nguyệt phải không? Người đã phá vụ án báo án, còn một mình tiêu diệt quỷ dị chính là Sông Nguyệt đó hả? Ha ha, đúng là chăm nghe không bằng một thấy. Ngưỡng mộ danh tiếng đã lâu rồi. Cái vụ báo án này thực sự là do Sông Nguyệt phá sao? Nhưng rõ ràng cậu ta đến một đao của mình còn không đỡ nổi mà. Đội trưởng Ngọc, rất vui được gặp anh. Bây giờ tình hình đang khẩn cấp, chuyện trao hỏi xã giao cứ để sau hãy nói cũng chưa muộn. Điều tra viên dưới trướng đội trưởng Ngọc đã tra ra rồi. Vương Kiến Nham trước đó đã từng ở trong một hiệu thuốc tên là Phủ Trung Dược Đường ở khu Tây, bốc thuốc tráng dương. Rất có khả năng lão ta đã gặp thành viên dược phô ở đó. Chúng tôi nghi ngờ tên dược sĩ bốc thuốc đó có hiểm nghi rất lớn. Sơ Nguyệt, chúng tôi cần sự hỗ trợ từ năng lực nguy hiểm cảm chi của cậu. Chúng tôi cần cậu kiểm tra thân phận của tên dược sĩ đó. Chỉ cần xác định dược sĩ là giác tỉnh giả thì cậu có thể rời đi ngay lập tức. Chuyện còn lại một mình tôi có thể giải quyết được rồi. Được thôi, có điều tôi có lẽ cần phải ngụy trang một chút xíu. Nói đi cũng phải nói lại, Sông Nguyệt, cậu bọc mình kín mít như vậy, liệu có khiến tên dược sĩ đó nảy sinh nghi ngờ không? Liệu có hơi Cô căn bản không hiểu cái gì gọi là lòng tự trọng của đàn ông cả. Tôi còn trẻ thế này đã phải đến đây mua thuốc tráng dương. Nếu không bọc cho kín vào thì định để tôi bị bay màu về mặt xã hội luôn sao hả? Hừ. Ông chủ, cho tôi 1 tấn thuốc tráng dương ấy. Được thôi cậu em. Mời vào bên trong. Lấy thuốc hả? Có đơn thuốc không? Cái đó Tôi không có đơn thuốc, nhưng muốn nhờ ông bốc cho tôi 1 thằng thuốc. Cơ thể cậu thấy không khỏe ở chỗ nào nhỉ? Cứ ấp anh ấp úng mãi, nói ra bộ chết người được hay sao? Còn nữa, em gái à, chuyện này không được nói oang oang ra như vậy đâu. Dù sao cũng phải giữ chút thể diện cho đàn ông chứ. Tiệm thuốc đông y này của chúng tôi là tiệm thuốc lâu đời truyền lại cả trăm năm rồi. Bất kể là loại dược liệu nào, chỉ cần để chế binh khí, chỗ chúng tôi đều có. Hóa ra là vậy. Không biết tiệm thuốc của ông có thiên nhục không? Khách quan, lời này không được nói bừa đâu. Chúng tôi làm ăn đàng hoàng. Tự ý buôn bán thiên nhục, đó là phạm pháp. Tôi thực sự rất cần. Dù ông có bảo tôi trả bao nhiêu tiền tôi cũng có thể gánh vác. Đây không phải chuyện tiền bạc. Chủ yếu là tiệm nhỏ của chúng tôi căn bản không có. Nói cho cùng chẳng phải vẫn là chuyện tiền bạc sao? Tôi thấy ông chính là xem thường chúng tôi. Thấy chúng tôi trẻ tuổi, nghĩ không lấy nổi tiền mua mẩu thiên nhục rách nát đó. Tôi đã nói tôi không làm loại giao dịch đó. Các người còn vô lý gây hấn như vậy tôi sẽ báo. Tôi báo cho ông này, có giỏi thì ông báo đi, không báo thì đàn ông nhà ông cả đời không nhấc nổi binh khí. Nguy hiểm di động, đã phát hiện giác tỉnh giả, đang kiểm tra dữ liệu chi tiết. Người của cục 749 chắc chắn sẽ ưu tiên điều tra tiệm thuốc đông y này của tôi. Chỉ cần không bắt được tôi, các thành viên khác tôi không cần lo lắng. Mình phải mau chóng rời đi. Mục đầu đã được xác định là giác tỉnh giả. Thiên phú thức tỉnh là thanh đằng, mang theo độc tố gây tê liệt thần kinh. Gặp phải xin hãy cẩn thận. Chúng tôi đang chạy đến địa điểm. Thực ra các người không cần tới đâu. Một mình tôi là đủ rồi. Nhưng mà cũng coi như cho các người thêm chút kinh nghiệm thực chiến vậy. Mục đầu, 43 tuổi. Thiên phú là thanh đằng. Mật danh tổ chức chắc là Cầu Võng. Tôi nói không sai chứ? Điều tra nhanh quá rồi đấy. Đến cơ hội chạy trốn cũng không có sao. Là các người là người của cục 749. 2 người các cậu chặn hắn lại là được. Để tôi dạy cho các cậu một bài học thực chiến quý giá. Thiết đoạn. Đây là thiên phú của đội trưởng Ngọc Thần. Có thể tự do rèn đúc, hình thái vật lý của kim loại tiếp xúc. Còn chiếc cặp tác trong tay đội trưởng Ngọc không phải là chiếc cặp có thể sử dụng bình thường, mà là một khối sắt nặng 200 kg ấy. Cút đi. Cẩn thận.
Cái gì, thằng nhóc này? Thiết tá. Lại có thể phát triển đến mức độ này. Thiên phú thật tàn độc. Thiết đoạn nặng, thật muốn có nó. Vẫn không chịu nói gì sao? Cứng miệng thật đấy. Ông định cầu cứu cấp trên. Phải điều tra viên đặc cấp Hà Nghị đến hỗ trợ sao? Hà Nghị, điều tra viên đặc cấp. Điều tra viên đặc cấp là một nhóm điều tra viên không chịu sự quản lý của cấp trên cụ thể, không làm việc tại bất kỳ khu vực nào. Địa vị trong cục chỉ thấp hơn cục trưởng Chu một chút. Đám người đó nếu không phải thực lực cao cường có thể tiêu diệt. Quỷ dị thì chính là thiên phú dị bẩm, sở hữu dị năng mạnh mẽ. Nơi nào có vụ án khẩn cấp, họ sẽ xuất hiện ở đó. Cơ bản là chạy khắp nơi trên cả nước. Hà Nghị tuy nói thực lực không ra sao, nhưng thiên phú khuy mộng của anh ta có thể tiến vào trí não của con người và giác tỉnh giả, thậm chí là quỷ dị, để tái tạo lại ký ức của họ. Khuy thị ký ức trong giấc mơ, đúng là thần khí phá án. Không biết anh Hà có thời gian gặp mặt không? Vậy thì cảm ơn anh. Chị Lâm, đội trưởng Ngọc và Hà Nghị thân thiết lắm sao? Nghe anh ấy gọi một tiếng lão ca thì chắc là khá thân. Trước đây họ suýt chút nữa đã cùng được bình chọn làm điều tra viên đặc cấp, nhưng cơ thể của Ngọc Thần có chút vấn đề ạ. Bạch tạng sao? Đúng là đáng tiếc. Không phải đã bảo ông hợp tác điều tra sao? Khai ra những kẻ còn lại rồi chạy đi ăn xin à? Sao lại không nghe khuyên bảo thế? Đội trưởng Ngọc, tốt nhất anh đừng thử cầu cứu. Hà Nghị, đây là lời khuyên chân thành của tôi dành cho anh. Có vài chuyện tự chúng ta giải quyết sẽ tốt hơn. Sợ anh ta tranh công với tôi và Dương Khả Lâm à? Cũng được thôi, dù sao thủ đoạn tra tấn của tôi cũng rất kích thích. Chỉ sợ cái thân già này của ông không trụ nổi. Đội trưởng Ngọc, anh lại gần đây một chút. Có vài lời người ngoài không được nghe. Không thể nào, không thể nào. Ông dám diễn mặt tôi. Hừ, tin hay không tùy anh. Anh có thể tự mình thử xuất viện, xem thiên phú của hắn rốt cuộc có dễ dùng không. Có giống như những gì tôi đã nói không? Hi hi hi. Lão cứu về rồi. Trong đội của chúng ta đã xuất hiện kẻ phản bội. Thân phận thực sự của hắn là quỷ dị. Quỷ dị, sắc mặt của cậu càng lúc càng kém rồi à? Không có việc gì lớn đâu. Cháu cũng không cần quá lo cho ta. Đó là phán đoán và lựa chọn của ta. Chỉ là một con quỷ dị nhỏ nhoi mà thôi. Vậy khi làm ăn cậu phải chú ý an toàn nhé. Cháu đi nấu cơm đây. Tôi nói này, làm gì có đứa con gái nào hẹn con trai đi ăn ở quán vỉa hè chứ? Khu Tây là như vậy đấy. Anh còn muốn ăn ở khách sạn lớn chắc. Có cho anh ăn là tốt lắm rồi. Hừ. Nói đi, lần này hẹn tôi ra đây có việc gì? Lần này tới chủ yếu là muốn thỉnh giáo anh. Hai vụ án quỷ dị tấn công mà tôi đang điều tra, rốt cuộc có phải do cùng một con quỷ dị làm hay không? Hồ sơ đâu? Đây đúng thực là các vụ tấn công do cùng một con quỷ dị gây ra. Hơn nữa con quỷ dị này anh và tôi đều từng tận mắt nhìn thấy. Là bà lão tốc độ đúng không? Nếu con quỷ dị này thực sự là bà lão tốc độ, thì hai vụ án này chính là cùng một vụ. Thời gian rộng lớn, chuyện lạ gì cũng có. Việc cùng lúc xuất hiện hai bà lão tốc độ tùy xác suất rất nhỏ. Nhưng theo tình hình hiện tại, đây chính là sự thật. Nếu cậu phán đoán hai vụ án này không phải do cùng một con quỷ dị gây ra, thì có nghĩa là một tháng trước, ở khu Tây Nam Thành này đã cùng lúc xuất hiện 3 con bà lão tốc độ sao? Cậu nói rất đúng. Con bà lão tốc độ thứ 3 không thể nào xuất hiện. Tỷ lệ này thực sự là nhỏ đến đáng thương. Mặc dù Phương Vũ Nghiêu chỉ là điều tra viên thực tập khóa này, vụ án này cũng không phải do cậu ta chủ trì phụ trách. Nhưng sau khi Sơ Nguyệt xem xong hồ sơ, hắn đã không còn lo lắng về việc liệu mình có nguy cơ bị lộ hay không. Dù sao điều tra viên bình thường đều sẽ nghĩ khu Tây Lan Thành không thể nào đồng thời xuất hiện 3 con bà lão tốc độ. Nhưng điều họ không biết là khu Tây Lan Thành thực sự không xuất hiện con bà lão tốc độ thứ 3. Ha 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 ha. Bởi vì con quỷ dị thứ 3 tên là Thao Thiết. Các vị, gần đây vụ án tổ chức dược phô khiến tôi kiệt sức. Tôi không còn tinh thần để phụ trách vụ quỷ dị tấn công nữa. Vì vậy trong cuộc họp lần này, tôi sẽ chọn một tổ trưởng tạm quyền, để người đó toàn quyền phụ trách vụ án tấn công, còn các người phải hỗ trợ cậu ấy. Vụ án này tiếp theo sẽ do Phương Vũ Nghiêu toàn quyền phụ trách. Lời của cậu ấy chính là lời của tôi. Nhạc Nhạc, đừng vội từ chối. Cậu và Sơ Nguyệt đều là những nhân tài bước ra từ lớp đặc huấn đó. Hơn nữa thời gian đặc huấn của cậu còn lâu hơn Sơ Nguyệt. Điều tra vụ án này đối với cậu thực sự chỉ là chuyện nhỏ thôi. Tôi vô cùng tin tưởng cậu. Đừng phụ lòng tốt vào sự kỳ vọng của tôi. Huống hồ còn có nhiều tiền bối hỗ trợ cậu như vậy ạ. Được rồi,
Tôi phải đi họp bàn với đội trưởng Dương ở khu Nam rồi. Các người có thể bắt đầu cuộc điều tra hôm nay. Đội trưởng Dương, tối qua tôi đã hỏi Hà Nghị rồi. Anh ta hiện đang truy vết một vụ án lớn, không có thời gian rảnh để đến Nam Thành. Bây giờ chỉ có thể dựa vào chúng ta thôi. Là vậy sao? Hà Nghị dù sao cũng là điều tra viên đặc cấp, bận rộn cũng là lẽ đương nhiên. Nhưng cũng đừng lo lắng, các người có manh mối chưa? Thực sự có một chút manh mối nhỏ. Đêm qua tôi đã điều tra tiệm thuốc đông y này. Sau khi xem xét tất cả khách hàng đã tiếp xúc, cuối cùng đã chọn ra được 3 nghi phạm. Họ lần lượt là linh mục Điền Thị Dương của nhà thờ khu Tây, kẻ thất nghiệp Biện Dân và khách quen tiệm thuốc Tường Soái. Nói về Điền Thị Dương trước, ông ta là linh mục và trụ trì của Nhân Thần giáo. Vậy mà lại lén lút lùi tới tiệm thuốc đông y nổi tiếng về Bổ Dương ở khu Tây, mà bản thân ông ta lại chưa kết hôn. Thực sự là cực kỳ vô lý. Nếu ông ta chỉ tình cờ đi ngang qua thì sao? Tiệm thuốc của Mộc Đầu nằm trong một con hẻm nhỏ cách chợ nông sản một quãng, rất khó tìm, mà Điền Thị Dương trong camera giám sát lại rẽ vào đó rất thông thạo. Và 15 phút sau, ông ta lại xuất hiện lần nữa. Đội trưởng Ngọc, đây không đơn giản là đi ngang qua đâu. Ai cũng biết, trên quần áo của Hoàng Kiến Đình có trồng vật dẫn thầu cốt thủ, mà muốn trồng vật dẫn thì cần phải chạm vào. Tôi đã kiểm tra camera ngày Hoàng Kiến Đình giao dịch, phát hiện Biện Dân này đến sau khi Hoàng Kiến Đình xuất hiện. Trước đó chưa từng thấy hắn. Vì vậy tôi nghi ngờ hắn cũng là thành viên tổ chức Dược Phô và là giác tỉnh giả của thầu cốt thủ. Hành tung của hắn đã biến mất rồi. Con Tường Soái này thì không cần giới thiệu đâu. Thành viên tổ chức, không ai cứ cách 3 ngày lại chạy đến tiệm thuốc một lần. Hắn thực sự bị yếu đấy. Trực tiếp ra lệnh bắt giữ Điền Thị Dương đi. Tôi có thể tiên phong. Bây giờ chưa nên bắt giữ Điền Thị Dương. Cậu cứ triệu tập ông ta đến đây trước. Chúng ta có thể thẩm vấn kỹ càng à? Không được. Chuyện này không ổn. Điền Thị Dương là linh mục nhà thờ khu Tây của chúng ta. Thân phận rất đặc thù, là một sự tồn tại cao quý trong lòng đa số người dân khu Tây. Không thể tùy tiện triệu tập ông ta. Nói là triệu tập, nhưng thực chất là hỗ trợ điều tra cũng không được sao? Chúng ta cũng không hạn chế tự do của ông ta. Hỏi vài câu cũng không thể sao? Không được là không được. Nếu muốn triệu tập hay bắt giữ ông ta thì phải lấy được bằng chứng xác thực trước. Nếu không tôi sẽ luôn giữ thái độ phản đối. Tôi có cách, tôi có thể kích động ông ta. Nếu ông ta nảy sinh sát ý với một vài lời nói của tôi thì chứng tỏ tôi thực sự đã chạm đến thông tin then chốt. Dì Mộc Đầu, lại gặp nhau rồi. Lần trước gây ra chuyện mất mặt trước cửa tiệm của dì. Thực sự là có chút xin lỗi danh tiếng của tiệm thuốc đông y. Không hề lộ ra sát ý. Chẳng lẽ đã nhìn thấu thiên phú của mình? Bà không phải đang đề phòng nguy hiểm cảm chi của tôi đấy chứ? Đúng không? Hừ. Lần này tôi tới cũng không phải là muốn từ miệng bà moi ra được tin tức gì. Tôi chỉ muốn nói cho bà biết một chuyện. Ngày Hoàng Kiến Đình xuất hiện ở tiệm thuốc của bà, chúng tôi phát hiện trong camera một thanh niên thư sinh, hiện giờ cũng đã bắt giữ hắn thành công. Bà đoán xem chúng tôi bắt được người đó ở đâu? Chuyện này đa phần nhờ vào đội trưởng Ngọc Thần đấy. Điều tra rõ mồn một, khiến chúng tôi bắt được giác tỉnh giả tại nhà thờ khu Tây, Biện Dân và... Ha ha ha, Ngọc Thần, anh nhớ hắn. Được rồi, Sơ Nguyệt, đến nhà thờ khu Tây bắt giữ linh mục Điền Thị Dương thôi. Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Luồng sát ý vừa rồi chắc là từ Ngọc Thần phát ra nhỉ? Chẳng lẽ đã phát hiện thân phận quỷ dị của mình? Không thể nào. Nếu phát hiện thì mình đã bị tiêu diệt từ lâu rồi. Nhìn phản ứng của hai người họ vừa rồi, giống như là đồng bọn hơn. Hoặc có thể nói Ngọc Thần đã bị họ khống chế. Đội trưởng Ngọc, không ngờ anh cũng khá máu lạnh đấy. Tôi cũng lực bất tòng tâm, vụ án này không phải do tôi chủ trì phụ trách. Cục trưởng Chu đã giao toàn quyền cho Dương Khả Lâm. Tôi không có quyền can thiệp. Vậy thì ngại quá rồi. Đội trưởng Ngọc, đợi đến khi linh mục bị Dương Khả Lâm bắt giữ, lúc đó đã muộn rồi. Ngọc Thần không để ý đến mục đích, mà là quay người lại, kiểm tra đoạn ghi âm mình lén thu lại. Về linh mục, hắn đã nhận diện được nhiều con quỷ dị. Trong đó có một kẻ chắc chắn anh sẽ rất để tâm. Không thể nào, không thể nào. Ông dám diễn mặt tôi. Ghi âm đã kết thúc. Ông muốn làm gì? Đây là trong cục mà. Điền Thị Dương cũng vậy, Biện Dân cũng vậy. Hay các thành viên khác cũng thế. Loại bỏ hết các người không phải là xong sao? Buổi cầu nguyện kết thúc, mời mọi người giải tán. Hai vị còn có việc gì sao? Cục 749 Nam Thành, phiền ông đi cùng chúng tôi một chuyến. Ái chạc, ai thế? Hi hi, trời giúp ta rồi à? Không ổn.
Đừng động đậy, tiến thêm bước nữa tôi sẽ bóp hẹo nó ngay. Cứu mạng, thiên phú thấu cốt thủ này chắc là của biện dân. Phản ứng với đòn tấn công của chúng ta nhanh như vậy, rất có thể biện dân đang ẩn nấp gần đây quan sát. Chị Lâm, cô gái này bước ra từ tầng hầm. Thân phận rõ ràng là có vấn đề, hay là không được? Nhớ đâu cô gái này thực sự không phải đồng bọn của chúng. Chúng ta là điều tra viên của cục 749. Nếu vì một khả năng chưa thể chứng thực mà để một người dân vô tội phải ra đi, thì chúng ta và đám tổ chức đen vô kỷ luật đó có gì khác biệt, đúng không? Đây mới là điều tra viên đáng để các cậu học tập. Đúng là hình mẫu của ngành mà. Điền Thụy Dương chẳng thiếu nữ ở trước người. Tiêu Hàm Mặc thì nhìn chằm chằm từng cử động của ông ta. Sau đó Điền Thụy Dương thì thầm vài câu vào tai thiếu nữ. Ngay khi tay chuẩn bị buông ra, Tiêu Hàm Mặc nhanh chóng rút binh khí. Cố thân, bảo vệ tôi. Chị Lâm, em biết ngay hắn là đồng bọn mà. Xích tuyến tù lung. Lại là lĩnh vực kích thích. Không ngờ Dược Phô lại có loại giác tỉnh giả này. Xem ra đây sẽ là một trận chiến kéo dài rồi. Hy vọng phía Sơ Nguyệt có thể bắt được linh mục. Sơ Nguyệt làm được mà. Ngọc Thần chắc là đã hội quân với cậu ấy rồi. Cùng lắm thì tôi vẫn còn giữ át chủ bài. Không cần lo lắng. Chết tiệt, chặn đường chuẩn xác vậy luôn. Khó đoán làm sao? Loại chuột nhắt trốn chạy như ông chẳng phải thích chui vào mấy con hẻm tối tăm ẩm thấp như thế này sao? Y hệt như lũ quỷ dị kia, tôi thấy nhiều rồi. Biện dân gặp rắc rối rồi. Chẳng phải chỉ là một giác tỉnh giả thôi sao? Có gì mà rắc rối. Nhưng ông nói cũng đúng. Dù sao ông cũng không phải thiên phú chiến đấu. Vậy ông giải quyết nhanh đi. Cái lão già Ngọc Thần đó không biết còn đang mai phục tôi ở đâu nữa. Tôi vẫn thấy hơi sợ. Tôi đi trước đây. Biện dân nhìn Sơ Nguyệt nhưng không có động tĩnh gì, chủ động mở lời. Tôi nói này người anh em, nếu cậu đã không ngăn cản ông ta thì cũng thả tôi đi luôn đi. Chẳng lẽ là nhắm vào mình? Cậu. Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Ngại quá người anh em, đồng nghiệp của cậu hình như có người bay màu rồi, ha ha ha. Ồ, hồi phục rồi, chẳng lẽ là thấu cốt thủ cấp 2 sao? Giác tỉnh giả có thể thông qua việc liên tục sử dụng thiên phú để nhận được sự ban phước của nhân thần, từ đó cường hóa bản thân, tối đa có thể cường hóa 4 lần. Nhưng quỷ dị thì khác. Quỷ dị ngay từ đầu đã là đỉnh phong cấp tối đa rồi, nhưng cường độ cơ thể lại vượt xa giác tỉnh giả. Mặc dù tôi là một con quỷ dị theo chủ nghĩa duy vật kiên định, nhưng giờ tôi đổi họ sang nhân thần giáo. Liệu hắn còn có thể ban phước cho tôi không? Tiếp nối tập trước, khi Sơ Nguyệt vây bắt Điền Thụy Dương, phát hiện biện dân cũng bám sát bên cạnh. Ngay sau đó Điền Thụy Dương nhân cơ hội tẩu thoát, còn Sơ Nguyệt không vội vàng đuổi theo Điền Thụy Dương, mà lựa chọn chiến đấu với biện dân. Rất kinh ngạc đúng không? Thấu cốt thủ của tôi đã lên cấp 2 rồi. Bây giờ có thể trồng vật dẫn trên người kẻ khác để tạo ra những cánh tay hoàn toàn mới. Quả nhiên là vậy, nhưng mà nguy hiểm cảm chi của mình, sao không đọc ra được thiên phú của hắn có thăng cấp hay không? Chẳng lẽ là vì lý do sơ cấp? Tôi nói này người anh em, vừa rồi bộ dạng dùng binh khí của cậu màu làm đấy, làm tôi nhớ đến một cố nhân. Có thể biểu diễn cho tôi xem lần nữa không? Đến đây, cho tôi xem đao pháp của cậu nào. Thiên phú đao hồn, nói cho tôi biết Lý Hằng hiện giờ đang ở đâu. Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Cậu nói Lý Hằng à? Hắn bay màu lâu rồi. Do tôi xử đẹp đấy, ha ha ha. Không, không chỉ một loại thiên phú. Cậu ơi, cậu không phải người. Quả nhiên có thể đạt lấy thiên phú cấp 2 mà. Sơ Nguyệt, Điền Thụy Dương đâu? Vẫn để hắn chạy mất rồi sao? Biện dân xuất hiện, tôi không còn cách nào khác. Gọi đội y tế đến đây đi. Có đồng nghiệp bị thương nặng rồi, Ngọc Thần đâu? Cái gã đó làm ăn kiểu gì thế? Thế này mà cũng gọi là chiến thần khu Tây sao? Lại có thể để Điền Thụy Dương chạy mất. Ngọc Thần bị thương rồi, lúc áp giải mục đầu đã bị tấn công. Tôi cũng vừa mới biết thôi. Vậy chị Lâm, giờ phải làm sao? Điền Thụy Dương và biện dân đã trốn thoát, chắc chắn sẽ ẩn mình sâu hơn. Còn át chủ bài của chị là gì? Không vội, thả dây dài câu cá lớn mà. Lúc này Dương Khả Lâm phất tay một cái, một sợi dây mảnh xuất hiện trước mắt. Sơ Nguyệt ngay lập tức hiểu ra, thiên phú của Dương Khả Lâm cũng đã thăng cấp rồi. Sát ý mà Ngọc Thần lộ ra với mình là thật. Mặc dù rất ngắn ngủi, nhưng dường như anh ta đã nhận ra thiên phú của mình là nguy hiểm cảm chi, nên mới áp chế được sát ý. Xem ra đội trưởng Ngọc thực sự đã đạt được thỏa thuận gì đó, hợp tác với bọn mục đầu, hoặc là có thóp gì đó bị nắm thóp. Việc tiêu diệt mục đầu chắc cũng chỉ là lời nói dối của anh ta. Dù sao khu Tây này cũng là địa bàn của anh ta.
Sơ Nguyệt, cậu chưa ngủ chứ? Có chuyện gì vậy? Vụ án quỷ dị tấn công không có tiến triển gì sao? Cũng không hẳn. Chủ yếu là qua thăm đội trưởng Ngọc một chút. Thấy hai người chỉ cách nhau một phòng bệnh, nên sẵn đường ghé qua thăm cậu luôn. À, trùng hợp vậy sao? À đúng rồi, hay là bàn về vụ án đi. Cậu điều tra đến đâu rồi? Cậu tuyệt đối không ngờ được đội trưởng Ngọc trọng dụng tôi thế nào đâu. Anh ấy đã giao toàn quyền chủ trì hai vụ án quỷ dị tấn công này cho tôi. Sao vậy? Có gì không đúng sao? Anh ta không phải trọng dụng cậu đâu. Hơn nữa vụ án này rất có thể cậu sẽ không điều tra ra được gì nữa. Sao có thể chứ? Vụ án này trước đây là do đội trưởng Ngọc phụ trách mà. Vụ án đầu tiên là 22 ngày trước. Trong tình huống camera đã quay lại được bà lão tốc độ đó. Thời gian điều tra lại lâu như vậy. Hơn nữa nạn nhân lại ở trong trạng thái say rượu. Kẻ say như thế không thể đi xa được. Và lại xung quanh đều là các quán ăn đêm. Lưu lượng người qua lại chắc chắn không ít. Chẳng lẽ thực sự không có lấy một người chú ý thấy? Tại hiện trường có ai đó hành tung khả nghi sao? Vậy hắn chọn nơi đông người như vậy để săn mồi. Chẳng lẽ là... Đúng vậy. Bởi vì hắn sắp ra đi vì đó rồi. Không ngờ đội trưởng Ngọc của Nhiên là muốn đổ vỏ cho mình. Mình phải làm sao đây? Còn làm sao được nữa? Cứ tiếp tục điều tra cho tôi. Cứ tra vụ án đầu tiên ấy. Tôi không tin là không có ai nhìn thấy bà lão tốc độ hành tung khả nghi đó. Sơ Nguyệt tất nhiên sẽ không để Phương Vũ Nghiêu điều tra vụ án thứ hai, vì hung thủ vụ thứ hai chính là hắn. Hơn nữa Sơ Nguyệt tuyệt đối không tin, trong môi trường quán ăn đêm khuya như vậy lại không tìm thấy một nhân chứng nào. Chờ đã, kể cho tôi nghe chuyện về Ngọc Thần đi. Mặc dù tôi gia nhập cục khu Tây chưa được bao lâu, nhưng ít nhiều tôi cũng biết một số chuyện. Những chuyện này cả khu Tây ai cũng biết. Nói cho cậu biết thực ra cũng không sao. Đội trưởng Ngọc được coi là một nửa người bản địa. Anh ấy và chị gái vì mắc bệnh bạch tạng nên bị cha mẹ mê tín bỏ rơi. May mà có cô nhi viện Nam Thành nhận nuôi họ. Lúc đó chị gái anh ấy đã lớn tuổi, chỉ ở cô nhi viện vài năm đã ra xã hội kiếm tiền rồi. Sau đó còn đón đội trưởng Ngọc ra ngoài. Vậy cha mẹ của Oai Oai thì sao? Họ không còn trên đời này nữa rồi. Giờ chỉ còn lại đội trưởng Ngọc Thần là lão cữu của con bé thôi. Cha của Oai Oai cũng là điều tra viên khu Tây, nhưng vì điều tra một vụ quỷ dị tấn công mà đã hy sinh rồi. Cũng chính lúc đó đội trưởng Ngọc chưa trưởng thành đã thức tỉnh, thiên phú thiết đoạn. Sau khi tiêu diệt con quỷ dị đó thì gia nhập cục. Thật là đáng tiếc. Đã trở thành người thân duy nhất của nhau rồi sao? Cứ như vậy mọi chuyện đều trở nên hợp lý rồi. Hơn nữa khả năng cao là không cần đích thân ta phải ra tay. Tên Điền Thụy Dương đó chắc chắn 100% sẽ bị Ngọc Thần hạ sát. Nhưng hiện tại vẫn còn thiếu một bằng chứng then chốt. Có lẽ vẫn phải đợi sau khi Phương Vũ Nghiêu điều tra rõ ràng sao. Hiện tại tôi chỉ biết được bấy nhiêu thôi. Bây giờ thời gian cũng không còn sớm nữa. Tôi phải đi rồi. Nếu đúng như những gì tôi dự đoán, Ngọc Thần, thực ra anh ta không hề muốn đổ tội cho Phương Vũ Nghiêu. Ngọc Thần chỉ cho rằng một kẻ mới chân ướt chân ráo như Phương Vũ Nghiêu không thể nào tìm ra điểm nghi vấn. Mọi người, dựa theo lời khai của Cố Thanh, thành viên mới của tổ chức Dược Phô, cộng thêm kết quả thăm dò từ thiên phú của tôi, hiện tại chúng ta đã có thể xác nhận được nơi ẩn náu của Điền Thụy Dương và đám thành viên tổ chức. Tối mốt, tất cả các điều tra viên giác tỉnh giả sẽ đi cùng tôi. Riêng Điền Thụy Dương nhận được xin hồi đáp. Nhận được, không ngờ lại điều tra ra nhanh như vậy sao? Cho dù có đi đâu cũng có thể đánh dấu được sao? Đúng là có chút đáng sợ. Mặc dù việc hạ sát Điền Thụy Dương này có lẽ không cần tôi phải đích thân ra tay nữa, nhưng để đề phòng vạn nhất, vẫn nên làm quen với bệnh viện này trước đã. Đến lúc đó nhảy cửa sổ đi xử hắn cũng thành thục hơn. Ồ, trời đất, là đội trưởng Ngọc. Tôi ra đây hóng gió chút. Hóng gió cũng tốt. Hóng gió rất tốt. Song Nguyệt là do Dương Khả Lâm cai cắm đến để giám sát nhất cử nhất động của mình sao? Chẳng lẽ thành viên của Dược Phô là Cố Thanh đã khai ra hết tất cả rồi? Nếu như vậy thì Dương Khả Lâm, Sơ Nguyệt, Tiêu Hàm Mặc, những người này đều phải bay màu hết. Không đúng, Cố Thanh chắc chắn sẽ không tùy tiện truyền ra ngoài, bởi vì đây chính là át chủ bài của Dược Phô mà. Vừa rồi mình vẫn còn quá kích động. Bây giờ em là không thể hành động được rồi. Rạng sáng mai mình sẽ đích thân đi quét sạch băng nhóm Điền Thụy Dương, san bằng Dược Phô. Đêm khuya ngày hôm sau, Ngọc Thần trên giường bệnh mở mắt ra. Hôm qua hắn đã dưỡng thương cả ngày, đồng thời cũng âm thầm quan sát Sơ Nguyệt suốt một ngày trời. Phát hiện cậu ta không hề giám sát mình, mà là thật sự đang dưỡng thương. Cũng phải, hôm qua cậu ta đã ác chiến với Biện Minh, mà lúc đó tôi vẫn chưa kịp đến hiện trường. Thằng nhóc Sơ Nguyệt này dù có mạnh đến đâu, không bị thương là chuyện không thể nào. Chú Dương, những điều tra viên đó hôm qua chẳng có động tĩnh gì cả. Chỗ này chú tìm cũng khá đấy chứ. Không biết có thể trốn được bao lâu. Hiện tại tung tích của thằng nhóc Biện Minh vẫn chưa rõ. Trên người của tôi hình như cũng không còn dấu vết của thấu cốt thủ của hắn nữa. Không biết tên đó đã ra đi rồi, hay là bị cục 749 bắt giữ rồi, hoặc thậm chí là đã chạy thoát. Nếu Biện Minh đã chạy rồi, vậy thì chúng ta cũng chạy thôi. Chạy thì có thể chạy đi đâu được chứ? Thế giới này rốt cuộc vẫn là thế giới của loài người. Long Quốc sẽ không cho phép những giác tỉnh giả có năng lực mạnh mẽ như chúng ta sống tự do trong xã hội loài người đâu. Chúng ta chỉ có thể lựa chọn gia nhập cục 749, hoặc bị bắt giữ để lợi dụng, thậm chí là bỏ mạng. Cái loại trốn chui trốn lủi như chúng ta bây giờ cũng chẳng khác gì đám quỷ dị kia là bao. Tôi bảo này Lăng Vận,
Con quỷ dị đó cô xử lý xong chưa? Cứ giục mãi thế. Có bản lĩnh thì sao anh không tự ra tay đi? Đừng sợ, con quỷ dị này đã bị xử lý rồi. Mà này, cậu có đói không? Ăn một miếng thì có lẽ cũng có thể trở thành giác tỉnh giả đấy. Ha ha ha. Thật không hiểu nổi tại sao có người lại từ chối món mỹ vị này. Chú Dương, thật ra có một vấn đề đã làm phiền cháu từ lâu rồi. Tại sao phần lớn các khu vực đều phải kiểm soát thiên nhục? Không cho phép người dân mua bán riêng tư sao? Thế mới bảo cậu nên đọc sách nhiều hơn một chút. Thiên nhục là một thứ rất bạo lực. Nếu như không kiểm soát, cậu đoán thử xem sẽ có hậu quả gì? Thứ nhất là thiên nhục giả sẽ tràn lan. Thiên nhục mà cũng có thể làm giả sao? Nếu như trên thị trường thực sự có thể lưu thông thiên nhục, cậu đoán xem thế giới này sẽ phát hiện ra bao nhiêu con quỷ dị? Và sẽ có bao nhiêu con quỷ dị? Bao nhiêu miếng thiên nhục là hàng thật giá thật đây? Sẽ có bao nhiêu con người phải mất mạng oan uổng, bỏ mạng trong miệng của đồng loại mình? Thứ hai, thiên nhục lưu thông đồng nghĩa với việc giết chóc quy mô lớn. Và giác tỉnh giả chúng ta cũng sẽ bị liên lụy. Ví dụ như cuộc vận động săn lùng ở châu Âu và... Cái này hay đấy nhỉ, còn bày cả tiệc nướng thiên nhục nữa cơ à? Đen thật, nhanh như vậy đã phát hiện Ngọc Thần đến rồi. Nói cách khác, chúng ta đã bị bao vây rồi sao? Chú Dương, hay là chúng ta hàng đi? Mặc dù vào tù thì không sướng lắm, nhưng ít ra còn giữ được mạng mà. Vô ích thôi, Ngọc Thần đơn thương độc mã tìm đến. Hắn vốn dĩ không muốn bắt giữ chúng ta. Mục đích của hắn là muốn tiêu diệt chúng ta để diệt khẩu. Tiêu diệt chúng ta chẳng lẽ chỉ vì bán chút thiên nhục sao? Chỉ có một mình hắn thôi mà. Ba giác tỉnh giả chúng ta lại phải sợ một tên tóc trắng sao? Chú Dương, không phiền chú phải ra tay. Cháu và Lăng Vận có thể giải quyết được. Tên tóc trắng này nếu muốn sống thì chỉ có thể làm như vậy thôi. Biện Minh đâu? Chẳng lẽ vẫn còn ở trong tòa nhà sao? Đừng có coi thường tên tóc trắng đó. Cậu không phải người địa phương nên không biết đâu. Ngọc Thần này lần đầu giác tỉnh đã tiêu diệt một con quỷ dị. Là chiến thần khu Tây được công nhận trong giới điều tra khu Tây đấy. Kệ mẹ hắn là chiến quỷ hay chiến thần gì. Lão tử chỉ tin vào nhân thần thôi. Trời ạ, cái hộp nặng quá. Tên tóc trắng này quả nhiên không đơn giản. Thiết hay sao? Người phụ nữ phía sau chắc là Cát Bố rồi. Minh Nguyệt. Xong rồi, vẫn chưa ra tay sao? Vừa rồi có thể đánh tan cằm của Lạc Trần. Tốc độ này thực sự không hợp lẽ thường chút nào. Thiên phú của hắn chắc chắn đã thăng cấp rồi. Đừng có qua đây, nếu người dám qua đây, ta sẽ bóp nghẹt hắn ngay lập tức. Ngươi không nghĩ rằng ta là hạng người như Dương Khả Lâm, là đại thiện nhân luôn ưu tiên bảo vệ con tin chứ? Kể từ khi bước chân vào đây, ta đã quyết định sẽ chém sạch tất cả các người. Bất kể là ai ra đi, thậm chí là sự ra đi của chính mình, ta cũng không quan tâm. Nếu như không muốn bỏ mạng, thì bị ta lại rồi mau chạy ra ngoài đi. Biện Minh đâu rồi? Hắn ấy, hắn chạy rồi. Hắn chạy đến dưới lầu nhà ngươi và bắt giữ ai rồi. Nếu ngươi dám hạ thủ với ta, Biện Minh sẽ lập tức vạch trần thân phận của nó. Vạch trần thân phận quỷ dị của nó. Biện Minh đã bỏ rơi các ngươi rồi phải không? Toàn là lời nói dối. Ngươi bây giờ còn xứng đáng là một tín đồ trung thành của nhân thần sao? Đội trưởng, Oai biến mất rồi. Tôi chỉ nghe thấy tiếng kính vỡ. Xông lên phòng thì phát hiện Oai không thấy đâu nữa. Hề, không ngờ tới phải không? Nhân thần rốt cuộc vẫn luôn chiều cố ta. Ta còn tưởng cái thằng nhóc Biện Minh đó đã bỏ mặc chúng ta mà chạy rồi chứ. Không ngờ lại trượng nghĩa như vậy, lại trực tiếp đi khống chế Oai. Thật sự là quá mực trượng nghĩa mà. Bây giờ sắp rạng sáng rồi. Trên người ngươi có dấu vết do Dương Khả Lâm gieo xuống. Họ có thể dựa vào dấu vết này để truy lùng được ngươi. Nhưng ta có cách có thể làm suy yếu thời gian duy trì của dấu vết này, để ngươi tạm thời có thể ẩn nấp. Ngươi phải đi theo lộ trình mà ta đã vạch sẵn, mới có thể tránh được tai mắt của tất cả điều tra viên. Sau đó ta sẽ hội quân với ngươi. Ngày sau có thể giúp ngươi rời khỏi Nam Thành một cách thuận lợi. Tuy nhiên, ngươi phải để cháu gái ta trở về tay ta bình an vô sự. Hê, một giao dịch không tồi. Ngươi ngửi thấy gì không? Có một mùi vị kỳ lạ khứ. Ngươi đi trước đi, con quỷ dị này không đơn giản đâu. Vậy thì tôi chạy trước đây. Ngươi phải kìm chân con quỷ dị này lại, nhất định phải kìm chân nó đấy. Sắp sáng rồi. Ngươi đến quá muộn rồi. Nếu như đến sớm hơn một chút, ta tuyệt đối sẽ không ra tay với ngươi, mà còn để mặc cho người hạ sát Điền Thị Dương. Thực sự là quá đáng tiếc. Lực đạo mạnh quá.
Chẳng lẽ là một con quỷ dị cấp bậc? Du hồn cấp 5 sao, tên này em là đã ăn thịt khoảng 10 người rồi. Lại có thể ẩn nấp an toàn ở khu Tây cho đến tận bây giờ. Thật sự là thiếu sót của ta mà. Con quỷ dị này thực sự không ổn chút nào. Điền Thị Dương, còn không mau chạy đi. Con đứng ngay ra đó làm gì? Con quỷ dị bỗng nhiên nhìn chằm chằm vào Điền Thị Dương. Ngay khi đang chuẩn bị lao lên phía trước, phát hiện xương sườn chân phải của mình hình như đã bị gãy. Vết thương này chính là do phản xạ của thiết giáp trên cánh tay Ngọc Thần gây ra. Cái khu Tây này là nơi người muốn đến thì đến. Muốn đi là đi được sao? Ở lại đây và nói cho ta biết đi. Tại sao ngươi lại nhắm vào Điền Thị Dương? Trước khi trời sáng ngươi sẽ phải bỏ mạng. Đến lúc đó có thể cứu. Ôi ôi, là cháu phải không? Cháu đang ở đâu? Cháu không sao chứ? Mau rời khỏi chợ Lam Hồ, mau lên. Các điều tra viên xin chú ý. Tọa độ của giáo chủ Điền Thị Dương đã bị mất dấu. Vị trí cuối cùng mà hắn xuất hiện là ở gần công viên Lam Hồ. Xin hãy đảm bảo an toàn cho người dân Nam Thành trước. Nhận được xin hồi đáp. Xuất viện. Nhận được. Vài giờ trước, Phương Vũ Nghiêu sau khi nghe kiến nghị của Sơ Nguyệt đã điều tra lại vụ án tấn công bà cụ trên đường cao tốc đầu tiên. Từ miệng của đám bạn nhậu của nạn nhân đã có được manh mối quan trọng. Đêm xảy ra vụ án, nạn nhân từng trêu ghẹo một người phụ nữ có thần thái kỳ quái. Ngọc Thần đã từng cảnh cáo nhóm người này, chứng tỏ Ngọc Thần biết rõ chuyện này. Nhưng Ngọc Thần lại không dựa vào chuyện này để điều tra tiếp, mà lại lựa chọn che giấu. Phương Vũ Nghiêu hiểu rất rõ, đối với một người thờ ơ với mọi thứ như Ngọc Thần, hắn không thể nào không chịu tập người phụ nữ đó, trừ khi... Ôi, Nghiêu Nghiêu làm sao vậy? Ôi, vụ án tấn công bà cụ trên đường cao tốc ở khu Tây 1 tháng trước. Lúc đó cháu có mặt tại hiện trường và còn tiếp xúc với nạn nhân nữa phải không? Trong phút chốc, Ôi giật nảy mình. Đôi mắt bắt đầu trở nên đen kịt, làn da lập tức lão hóa nhanh chóng, mái tóc cũng bạc trắng hơn trước đó. Xin lỗi. Xin lỗi, xin lỗi. Nếu như gặp phải nguy hiểm, có thể chạy về phía đám đông. Một là có thể tăng độ khó cho việc truy đuổi, hai là có thể mượn sự che chắn của đám đông, nhân cơ hội để ẩn nấp bản thân mình. Thật sự là không nên mà. Điền Thị Dương cứ như vậy xuất hiện sống sờ sờ trước mắt Ngọc Thần. Xử lý hắn cũng đơn giản như bóp chết một con kiến. Tại sao Ngọc Thần lại để hắn một con đường sống, lại còn muốn giữ lấy mạng của hắn? Thiên phú của Ngọc Thần vừa rồi chắc chắn 100% đã lên tới cấp 2, không, thậm chí là cấp 3. May mắn là vào thời điểm mấu chốt hắn nhận được một cuộc điện thoại, nếu không thì... Cố Thanh đã khai ra toàn bộ. Theo lý mà nói thì không còn ai có thể khống chế ai nữa. Sơ Nguyệt, tôi tìm thấy quỷ dị rồi à? Nhìn thấy tin nhắn này, đầu của Sơ Nguyệt bỗng chốc chấn động mạnh một cái. Đại não đang nhanh chóng vận hành, trong nháy mắt đã hiểu tại sao Ngọc Thần lại tha cho Điền Thị Dương. Hóa ra là như vậy, cuối cùng cũng đã nắm rõ được ngọn ngành rồi. Còn cả tọa độ cuối cùng của Điền Thị Dương cũng biến mất ở công viên Lam Hồ. Tất cả những chuyện này thật sự quá đỗi trùng hợp, đều đang phát triển theo hướng tồi tệ nhất. Chỉ có thể cố gắng hết sức để khiến sự kiện này chuyển hóa thành một kết cục có lợi cho mình. Ôi, cháu hãy bình tĩnh lại trước đã. Cháu hãy tự giấu mình cho kỹ vào. Chú đang trên đường tới đây, cháu đợi nhé. Lao cứu của cháu sẽ không để cháu gặp chuyện gì đâu. Ngay sau đó Hoài ngẩng đầu lên nhìn, phát hiện ra hai bóng dáng quen thuộc. Thật là quỷ quái, chúng ta cũng đâu có đánh rắn động cỏ. Tại sao Điền Thị Dương lại đột ngột rời khỏi tòa nhà đó, rồi lại chạy đến gần cái chợ nông sản này? Hắn bị chúng ta rồi sao? Trong tòa nhà có người ra đi rồi. Các thành viên mà Cố Thanh khai ra như Lạc Trần, Lăng Vận cùng với một con quỷ dị không rõ danh tính, toàn bộ đều bị tiêu diệt tại chỗ trong tòa nhà bỏ hoang, nhưng không phát hiện thấy bóng dáng của Biện Minh. Thiên phú của hai người này, một là Thiết Ách, một là Cát Bố. Rốt cuộc là giác tỉnh giả nào mới có thể tiêu diệt được bọn họ chứ? Dương Khả Lâm rơi vào trầm tư, đột nhiên ngẩng đầu lên nhìn, trong đám đông lướt qua một bóng dáng quen thuộc. Ngọc Thần của nhiên không lừa mình. Hành động của đám điều tra viên này thực sự quá nhanh. Nửa đường còn bị con quỷ dị đó nhắm vào, suýt chút nữa đã khiến mình không kịp vào trong khu chợ này rồi. Xin lỗi, số máy quý khách vừa gọi hiện không thể kết nối. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Biện Minh đâu rồi? Sao mãi vẫn không nghe máy thế? Bỏ đi, vẫn nên đợi Ngọc Thần trước mơ. Đây chẳng phải là ai sao? Biện Minh chắc không phải đã ra đi rồi chứ? Không, hắn chắc chắn đã ra đi thật rồi. Còn nữa, có phải lão đang gọi điện cho Ngọc Thần không? Không được, tuyệt đối không thể để lão hội quân với Ngọc Thần. Chị Lâm. Điền Thị Dương. Tránh ra. Cuối cùng cũng bắt được rồi, tôi cũng bắt được rồi.
Giáo chủ Điền, ông không cần phải kháng cự nữa đâu. Trong khu vực này đều là người của cục 749 chúng tôi. Nếu ông thả người phụ nữ vô tội này ra, chúng ta có lẽ vẫn còn cơ hội để nói chuyện. Ha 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 ha. Cô nói là người phụ nữ trước mặt tôi đây rất vô tội sao? Thưa bà con cô bác, tôi là người khu Tây, giáo chủ Điền Thụy Dương của Nhân Thần Giáo. Thân phận của tôi là một giác tỉnh giả. Người trước mặt tôi đây tên là Phai. Nó chính là cháu gái của Ngọc Thần, người phụ trách quỷ dị khu Tây. Mà các vụ án quỷ dị tấn công trong thời gian gần đây đều là do một mình nó gây ra, không? Nó không phải là người, nó là một con quỷ dị hàng thật giá thật. Một con quỷ dị được che chở bởi người phụ trách khu Tây đến Ngọc Thần. Con bé này hình như đúng là cháu gái của đội trưởng Ngọc mà. Chẳng trách đã qua 1 tháng rồi. Vụ án quỷ dị ăn thịt đó đến nay vẫn không có động tĩnh gì cả. Hóa ra là bị cái thằng cha Ngọc Thần đó bao che rồi. Chị gái của đội trưởng Ngọc chính là bị quỷ dị ăn thịt mất. Anh ta vốn dị căm thù quỷ dị tận xương tủy, không đến mức bảo vệ cái loại xúc sinh này chứ. Giáo chủ Điền là người tốt mà, không cần phải lừa người khác làm gì đâu nhỉ. Ông ta nói sao thì là vậy đi. Cháu gái của Ngọc Thần lại có thể là quỷ dị sao? Dương Khả Lâm đã hiểu rõ về sự ra đi của Mộc Đầu, cũng như việc Điền Thụy Dương lẻn ra khỏi tòa nhà sớm. Tất cả những chuyện này đều là do Ngọc Thần đứng sau giật dây. Điền Thụy Dương, ông đang nói nhảm cái gì vậy? Ngọc Thần, anh đừng có qua đây. Bình tĩnh đi đội trưởng Ngọc, tôi hiểu tâm trạng của anh. Nhưng bây giờ nhất định phải kiềm chế. Tính mạng của con dân là trên hết. Họ đã bắt đầu nghi ngờ thân phận của ai rồi. Nếu như anh hạ sát Điền Thụy Dương bây giờ, uy tín của cục 749 sẽ bị tổn hại nghiêm trọng. Nhiệm vụ không hoàn thành chỉ là chuyện nhỏ. Cục trưởng Chu, thậm chí là cấp cao hơn mà truy cứu xuống, anh tuyệt đối khó thoát khỏi tội trạng. Dương Khả Lâm, cô không thể nào đồng cảm với tôi được đâu. Cô căn bản không hiểu cảm giác người thân duy nhất bị vu khống là vu khống là quỷ dị đâu. Điền Thụy Dương, ông vẫn chưa tiến hành kiểm tra thiên phú. Những lời ông nói bây giờ chưa chắc đã là thật. Thân phận của ai ai cũng còn nghi vấn. Tất cả đều phải đợi sau khi tiến hành kiểm tra thiên phú mới có thể định đoạt. Bây giờ hãy thả người dân này ra. Thân phận của ai ai sẽ do cục 749 chúng tôi giám định. Ha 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 ha, kiểm tra thiên phú sao? Hai người chắc là bị ngốc rồi phải không? Lại dùng cái loại lý do vớ vẩn này để bảo tôi thả con quỷ dị này ra. Khu Nam và khu Tây các người đúng là cùng một ruột mà. Cái gọi là kiểm tra thiên phú cũng chỉ là sử dụng một lượng lớn hài cốt quỷ dị để kích thích giác quan của giác tỉnh giả, khiến họ một lần nữa đánh thức ký ức lúc giác tỉnh mà thôi. Giác tỉnh giả đã giác tỉnh cái gì? Thiên phú đó rốt cuộc cũng chỉ có một mình giác tỉnh giả biết. Những gì các người có thể làm chỉ là xác minh năng lực thiên phú của hắn, xem có nhất quán với năng lực mà hắn mô tả hay không thôi. Đám người các người không phải là muốn biết thân phận của đứa cháu gái mà đại đội trưởng này coi như báu vật có phải là quỷ dị hay không sao? Chỉ cần quỷ dị sắp ra đi, nó sẽ bị buộc phải lộ nguyên hình. Đến đây, để tôi chứng thực thân phận cho nó. Là ngươi yêu, là ngươi ư, chính là ngươi. Đây chính là thiên phú của họ sao? Là người đã hại chết Lý Hàng, hại chết Biện Minh. Điền Thụy Dương vùng vẫy dữ dội, nhưng lại chẳng thể phát ra thêm bất cứ âm thanh nào nữa. Ha ha ha. Sông Nguyệt, cậu hạ sát Điền Thụy Dương rồi, nhiệm vụ thất bại rồi. Nếu không hạ thủ với Điền Thụy Dương, chẳng lẽ định trơ mắt nhìn lão ta ra tay hạ sát người dân vô tội này sao? Nhiệm vụ tôi nhận được là ưu tiên bắt sống, nhưng không nói là không thể hạ thủ với tên Điền Thụy Dương. Chuyên bán lén thiên nhục, làm nhiều việc ác này. Nhưng mà ai này cực kỳ có khả năng là quỷ dị mà. Vậy sao? Nhưng tôi không nhận được thông tin đó. Tôi chỉ thấy một tên tội phạm giác tỉnh giả đang bị truy nã, đang cầm dao đe dọa một thiếu nữ yêu đối tội nghiệp. Còn về việc nó có phải quỷ dị hay không, bây giờ không thể chứng minh được. Nếu như ai thật sự không phải quỷ dị, chẳng may bị Điền Thụy Dương hại chết, chúng ta có gánh vác nổi một sinh mạng tươi trẻ này không? Bảo vệ người dân Long Quốc từ trước đến nay luôn là thiết lập số 1 của cục 749 chúng ta. Cô thấy tôi nói đúng không, chị Lâm? Sông Nguyệt, ơn lớn không cần nói lời cảm ơn. Thôi đi thôi. Chúng ta về nhà trước đã. Không được, không thể để con bé quay về. Với tư cách là người phụ trách khu Tây, Ngọc Thần chắc chắn sẽ bao che thân phận quỷ dị. Không thể để con bé về được. Cái thằng nhóc đó luôn miệng nói là để bảo vệ người dân chúng tôi, nên mới hạ sát Điền Thụy Dương. Mục đích của hắn chính là để diệt khẩu. Mọi người ở đây ai mà không nhìn ra được chứ? Không cần phải nói thêm gì nữa đâu. Lão cữu, bỏ đi. Họ nói đúng đấy. Chính cháu cũng hiểu rõ bản thân mình tiếp theo sẽ phải chịu cuộc kiểm tra như thế nào, nên là thôi đi ạ. Lão cữu, cháu cũng không muốn trở thành quỷ dị đâu. Dứt lời, da của ai bắt đầu chuyển sang màu vàng cũng nhanh chóng trở nên trắng như tuyết.
Sức sống của con bé giống như bị tước đoạt một cách nhanh chóng vậy. Đây chính là thiên phú của bà cụ tốc độ cao, mang lại hiệu ứng tiêu cực. Nó đúng thật là quỷ dị, sợ chết khiếp đi được. Mau tiêu diệt nó đi, ăn thịt nó. Đây là quỷ dị thật sao? Ở đây có ai giác tỉnh không? Nó thực sự là quỷ dị. Cậu cũng ghét bỏ cháu rồi phải không? Dáng vẻ này của cháu thật sự quá khó nhìn. Ngọc Thần, làm sao có thể chứ? Oai nhà chúng ta là đẹp nhất mà. Cháu quả thực rất giống cô ấy. Rất giống. Sau đó, vì Oai vẫn luôn duy trì trạng thái thiên phú của bà cụ tốc độ cao, sức sống chẳng mấy chốc đã cạn kiệt. Chính mình vĩnh viễn nhắm đôi mắt lại. Hiện đã xác nhận. Ngọc Thần, người phụ trách khu Tây đã đánh mất lý tưởng và phản bội lại ý nguyện và sứ mệnh ban đầu. Bằng chữ thiên địch quỷ dị, vi phạm nghiêm trọng kỷ luật tổ chức của cục 749, vì vậy phải xử lý nghiêm minh đối với hắn. Có phải em đã làm sai rồi không? Thật hiền thế nha, tôi nhớ hình như cậu cũng giống tôi. Đều là người không theo tôn giáo nào phải không? Song Nguyệt, sao cậu lại quan tâm đến chuyện nhỏ nhặt này? Tiện đường đi cùng Tiểu Kiều đến nhà thờ một chuyến. Cô ấy muốn cầu nguyện cho đội. Ngược lại là cô vẫn chưa trả lời tôi đấy. Một người không theo tôn giáo như cô chạy đến nhà thờ nhân thần này để làm gì? Em cảm thấy mình đã làm sai rồi. Bi kịch của Ngọc Thần là do một tay em gây ra. Đáng lẽ lúc đó em không nên vạch trần ai. Nếu em vạch trần sớm hơn một chút hoặc muộn hơn một chút thì mọi chuyện đã không phát triển đến mức này. Sử dụng lời của nhân thần giáo mà nói, thì cái nhân của em đã tạo ra cái của họ. Cô em mặc nghĩ thoáng chút đi. Bi kịch của Ngọc Thần không phải do cô gây ra đâu. Cô đối với nhân thần giáo cũng chỉ mới biết có một nửa thôi. Không thể bàn luận bừa bãi về nhân của nói đi cũng phải nói lại. Nhân của báo ứng không phải như việc tôi làm việc xấu thì tương lai tôi cũng sẽ phải chịu báo ứng ác. Kiếp sau đầu thai làm súc sinh chẳng hạn. Nói đúng đấy, tôi lại lấy thêm một ví dụ nữa nhé. 10 năm trước có một vụ án giàn cảnh đụng xe ở Long Quốc. Một chàng trai tốt bụng giúp đỡ bà cụ bị ngã nhưng lại bị vu khống, cuối cùng bị thua kiện. Giúp đỡ người già là việc thiện, nhưng kết quả lại không tốt. Đây chẳng phải là thiện nhân kết ác của sao? Chàng trai đó là thiện nhân, nhưng thẩm phán đã kết ra cái ác của bóp méo sự thật, dẫn đến tất cả người già ở Long Quốc đều phải nếm trải cái của đắng mà ông ta đã gieo năm đó. Chuyện này không liên quan gì đến luân hồi chuyển kiếp cả. Mọi chuyện đều có sự sắp đặt của nó. Thẩm phán cũng không hẳn là kiếp trước của những người già đã khuất kia, nhưng ác nghiệp của ông ta vẫn khiến những người già ấy gặp nạn, trải qua báo ứng. Giống như hiệu ứng bướm rung động hơn. Khi chị em Ngọc Thần bị cha mẹ ngu muội bỏ rơi thì kết cục bi thảm đã được định sẵn rồi. Vạch trần thân phận quỷ dị là sứ mệnh của chúng ta. Chúng ta gieo nhân thiện, người khác sẽ gặt của lành. Hai vị có muốn cùng đổi sang họ của tôi không? Đúng là có chút thú vị đấy. Nhưng hai người cứ tiếp tục trò chuyện đi. Chị gái vốn là con người lại ra đi dưới tay quỷ dị. Cháu gái vốn là quỷ dị lại bay màu dưới tay con người. Cuộc đời của Ngọc Thần đúng là đáng thương thật. Cậu thấy đúng không? Sơ Nguyệt. Đúng rồi, có lẽ cậu vẫn chưa biết tôi. Tôi tên là Hà Nghị, điều tra viên cấp cao. Hà Nghị sao? Sao có thể không biết cơ chứ? Điều tra viên Hà Nghị, ngưỡng mộ danh tiếng đã lâu. Mặc dù rất không nỡ xa cậu ấy, nhưng với tư cách là người phụ trách khu Tây, Ngọc Thần không nên dùng thân phận của ai. Thật sự là ngàn vạn lần không nên mà. 3 ngày trước, Cục 749 đã mở cuộc họp khẩn cấp để thảo luận về phương án xử lý Ngọc Thần. Hành vi của anh ta đã gây ra ảnh hưởng xấu không thể vãn hồi cho Nam Thành. Một khi bị lan truyền, sẽ gây ra cuộc khủng hoảng niềm tin đối với Cục 749 trên toàn quốc. Sau khi cân nhắc lợi hại, cấp cao cuối cùng quyết định Ngọc Thần phải bay màu. Chu Tiểu Văn đã cố gắng cứu vãn, dựa vào thiên phú bậc 3 thiên đoạn để lập công trục tội. Nhưng thái độ của cấp cao rất cứng, rắn. Cuối cùng Chu Tiểu Văn chỉ tranh thủ được một nghi lễ, đem cho cốt của ai hợp táng cùng anh ta, sẽ không lợi dụng thiên nhục của ai cho các giác tỉnh giả khác, thực hiện thực liệu thức tỉnh nữa. Tiếp cho kỹ năng thiên đoạn của Ngọc Thần đã đạt cấp 3 rồi. Sông Nguyệt, tôi đã xem đoạn video tại hiện trường lúc đó. Cậu đã thể hiện rất tốt. Trong tình huống không chắc chắn về thân phận của ai, đã lựa chọn xử đẹp Điền Thụy Dương, lấy mình làm gương, giải thích hoàn hảo cho quy tắc sắt ưu tiên bảo vệ người dân. Số 1 của Cục 749, nếu không nhờ có cậu, tôi em là Nam Thành này sẽ còn náo loạn thêm mấy ngày nữa. Hà Đặc Viên quá khen rồi. Tóm lại là tôi rất kỳ vọng vào cậu. Đi đây, Ngọc Thần.
Hà Nghị vừa đi không lâu, Tiêu Hàm Mặc với vẻ mặt nghiêm trọng bước tới. Tiểu Tiêu, cậu gặp Hà đặc viên rồi à? Anh ta nói gì với cậu thế? Sắc mặt kém vậy. Vậy tôi nói cho cậu biết luôn nhé. Hà Nghị đến Nam Thành chúng ta thực ra không đơn giản là để tế bái đâu, mà là mang theo nhiệm vụ đấy. Cậu còn nhớ chứ? 3 tháng trước có một đại sự xảy ra. Một tổ chức quỷ dị ở Hoài Thành tên là Đồng Sinh Hội đã bị đám điều tra viên cấp cao từ khắp nơi trên Long Quốc liên thủ tiêu diệt sạch sẽ. Ồ, tôi cũng có chút ấn tượng. Haha, thực ra tôi hoàn toàn không nhớ ra được. Hà Nghị và cô bé mặc váy đen bên cạnh anh ta lúc nãy, Mao Ngọc Vũ, họ chính là 2 trong số các điều tra viên cấp cao đó đấy. Suốt 3 tháng qua, họ vẫn luôn ở Hoài Thành để dọn dẹp nốt tàn dư của Đồng Sinh Hội. Tuy nhiên vẫn chưa bắt được hội chủ của bọn quỷ dị đó, và một vài cán bộ cũng đã trốn thoát khỏi Hoài Thành. Nên Hà đặc viên nghi ngờ rằng trong Nam Thành của chúng ta có tàn dư của Đồng Sinh Hội ẩn náu sao? Hóa ra là đến vì chuyện này à? Tiêu Hàm Mặc mãi không trả lời. Song Nguyệt nhìn thấy ánh mắt thẫn thờ của Tiêu Hàm Mặc, còn pha lẫn một chút sát ý cực kỳ thuần khiết. À đúng rồi. Anh ta đến chính là vì chuyện này đấy. Nhưng nhiệm vụ lần này không cần hai chúng ta hỗ trợ, vì chúng ta còn có nhiệm vụ khác. Đó là hỗ trợ người phụ trách khu Đông, Đường Minh Kiệt. Hỗ trợ Đường Minh Kiệt sao? Sao tôi không biết gì hết vậy? Hơn nữa hai chúng ta chỉ là điều tra viên thực tập nhỏ bé thôi. Đường Minh Kiệt là người phụ trách khu Đông đấy. Ông ta không tìm chị Lâm, mà lại chỉ đích danh chúng ta qua hỗ trợ khu Đông. Đùa gì vậy chứ? Nếu không có nhiệm vụ thì để tôi đi mò ngư nghỉ phép đi. Thật ra không phải Đường Minh Kiệt bảo chúng ta hỗ trợ đâu, mà là lệnh của Cục trưởng Chu đấy. Thôi bỏ đi. Cục trưởng Chu chỉ định chúng ta hỗ trợ mục đích là gì? Một nhiệm vụ rất đơn giản thôi, coi như là sự nâng đỡ của cấp trên dành cho chúng ta. Chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ này là có thể trực tiếp thăng cấp thành điều tra viên chính thức. Trực tiếp thăng cấp à? Có chuyện tốt thế sao? Điều tra viên chính thức có quyền quyết đoán giác tỉnh giả đấy. Nghĩa là khi gặp tình huống đột xuất, có thể tự ý hành động luôn. Điều tra viên giác tỉnh giả bình thường thời gian thực tập đều khoảng 1 năm. Cậu thì hay rồi, lập được 2 đại công, mới khoảng 1 tháng rưỡi đã có thể thăng cấp rồi. Vậy rốt cuộc nhiệm vụ hỗ trợ khu Đông là làm gì? Sơ Nguyệt, cậu đến Nam Thành cũng được 1-2 năm rồi nhỉ? Nơi giáp ranh giữa khu Đông và khu Nam có một phố bẩn tiếng xấu vang xa. Cái này cậu biết mà đúng không? Đội trưởng Đường này chắc không phải muốn giác tỉnh giả như chúng ta, giúp ông ta giải quyết tranh chấp băng đảng ở khu Đông đấy chứ? Hay là trong phố bẩn đó xuất hiện quỷ dị cực mạnh nào rồi? Cả hai băng đảng này đều là thế lực cũ rồi, nhưng gần đây tốc độ phát triển của tiền bang thật sự là có chút không bình thường. Đầu sỏ của Đông Hưng xã, biệt danh là ông Quạ đến Ngô Nhuận Đông, đã truyền cho đội trưởng Đường một tin tức quan trọng. Đại ca mới của tiền bang là Tiền Tất Lai, chính là một quỷ dị. Ly kỳ vậy sao? Chuyện này có lợi cho Ngô Nhuận Đông mà. Hoàn toàn có thể do bọn họ và toàn bộ cư dân phố bẩn đứng ra chủ trì, biết đâu còn có thể làm lung lay tận gốc rễ của tiền bang nữa. Trong tình huống bình thường, Ngô Nhuận Đông của Đông Hưng xã sẽ không báo lên chính quyền chứ, bởi vì tên Tiền Tất Lai đó là một quỷ dị cấp du hồn bát giai. Cứ kéo dài thêm nữa thì không ổn đâu. Nên Ngô Nhuận Đông mới liên lạc với Đường Minh Kiệt, yêu cầu cục 749 khu Đông chi viện cho nhiệm vụ này. Chúng ta không cần điều tra, chỉ cần hỗ trợ 2 điều tra viên chính thức của khu Đông là được. Đội trưởng Đường, mấy đêm trước tôi đã làm theo lời dặn của ngài. Trong người của Đông Hưng xã chúng tôi xảy ra chút tranh chấp địa bàn với người của tiền bang. Chuyện này náo loạn khá lớn ở phố bẩn. Cũng chính vì vậy, bây giờ tôi và Tiền Tất Lai đã hẹn trước địa điểm gặp mặt rồi. Đến lúc đó phải làm phiền các điều tra viên của cục 749 rồi. Tiểu Đông, nhiệm vụ của cậu hoàn thành rất tốt, nhưng mà động tĩnh gây ra thực sự có hơi quá lớn đấy. Vụ thanh trừng với tiền bang đã có mấy mạng bay mau rồi. Lần sau gây động tĩnh nhỏ lại là được. Cậu hẹn với Tiền Tất Lai rồi à? Địa điểm và thời gian là Tửu Lầu Long Môn, 7 giờ rưỡi tối 3 ngày sau. Hắn ta đối với những tranh chấp giữa băng đảng chúng tôi đã tức giận từ lâu rồi, nên đã rất sảng khoái đồng ý ngay. Tiền Tất Lai nhất định sẽ đến đúng hẹn. Hắn ta sẽ không nghi ngờ đâu, ngài không cần lo lắng. Tiểu Đông, tôi rất tò mò, đến cả điều tra viên của chúng tôi còn không nhận ra, sao cậu lại phát hiện ra thân phận của Tiền Tất Lai là quỷ dị được? 5 vùng, chúng tôi có nội gián trong nội bộ tiền bang. 5 vùng sao? Tôi thì không nghĩ vậy. Tôi thấy là do đám giác tỉnh giả mà cậu nuôi dưới trướng mới phát hiện ra thân phận quỷ dị của hắn chứ. Nói thật đi, mấy chuyện này cục 749 chúng tôi biết thừa rồi. Nói xem nào. Người đó thức tỉnh thiên phú gì vậy? Kiểu nghe lén hay là kiểu giám sát? Hay là tương tự như Quan Hung Tương của Điền Thị Dương? Thuộc về kiểu giám sát. Nếu mà giống với Quan Hung Tương của Điền Thị Dương thì trước khi hắn lên làm đại ca đã bị phát hiện danh tính rồi. Nói thật lòng nhé Tiểu Đông, cậu là một trong số ít những người thông minh và tỉnh táo ở phố bẩn này. Chính cậu cũng biết đấy,
Mấy cái gọi là băng đảng của các cậu sớm muộn gì cũng bị đào thải thôi. Dưới làn sóng của thời đại này, cậu là số ít người muốn tìm cách chuyển mình cho băng đảng đấy. Các cấp cao ở Nam Thành sẽ đồng ý với cậu thôi. Mặc dù không phải bây giờ, nhưng sau này chúng tôi sẽ cho cậu cơ hội nắm giữ toàn bộ phố bẩn, cũng sẽ cho cậu cơ hội được hoàn lương một cách chính đại quang minh. Tiền đề là Đông Hưng xã của các cậu phải phối hợp. Cảm kích không hết. Ngô Nhuận Đông vừa đi không lâu, một người đàn ông chậm rãi bước vào phòng. Thầy à, thật sự định cho loại người đó cơ hội hoàn lương sao? Tàng trữ giác tỉnh giả, tự ý mua bán, thiên nhục, thậm chí là giết người phóng hỏa. Những việc Ngô Nhuận Đông từng làm trước đây đều là những việc đi ngược lại với nguyên tắc, hoàn toàn không thể đưa ra ánh sáng được. Trường Phong ngoài Trường Phong, nhân vô thập toàn, ai chẳng có lúc sai lầm. Cậu nghĩ thầy cậu trước đây chưa từng phạm lỗi sao? Thầy đây mặt mũi nhìn cũng gian xảo. Thời trẻ cũng từng cho mấy người đăng xuất rồi. Với cậu thì chuyện đó cũng bình thường thôi mà đúng không? Thầy à, em sẽ không nói ra đâu. Cậu muốn mắng tôi từ lâu lắm rồi đúng không? Mà tôi có dùng đồ chơi đâu chứ. Tàng trữ giác tỉnh giả và bán thiên nhục thực ra cũng không hẳn là vi phạm nguyên tắc. Nhưng giác tỉnh giả vốn quen thói làm càn này, nếu sau này có thể chấp nhận sự ràng buộc và quản lý của cục 749 thì họ cũng có thể có cơ hội được hoàn lương. Ngọc Thần cũng chấp nhận sự ràng buộc mà. Nhưng tại sao anh ta phải bay màu? Tàng trữ quỷ dị, đồng cảm với quỷ dị, đó mới thực sự là vi phạm nguyên tắc. 5 tháng trước, tại Hoài Thành, Tà giáo Đồng Sinh hội đột ngột trỗi dậy. Quy mô tuy nhỏ, nhưng thành viên rải rác khắp các tầng lớp ở Hoài Thành. Bọn chúng tuyên truyền cùng sống với quỷ mới có thể phi thăng, ăn thiên nhục để thoát khỏi phàm thai. Về sau dẫn đến sự phẫn nộ của dân chúng, khiến cục 749 phải vào cuộc điều tra. Sau đó xác nhận đây là tà giáo do quỷ dị cầm đầu. Cấp cao của Đồng Sinh hội hầu hết đều là quỷ dị hội chủ. Danh tính đến nay vẫn là một ẩn số. Hội chủ sử dụng thiên nhục có khả năng thay đổi, tạo ra trải nghiệm thức tỉnh giả tạo, tẩy não và kiểm soát tín đồ, mà những tín đồ đó lại tự nguyện cung phụng máu thịt của chính mình cho cấp cao. Bọn chúng gọi đó là sự báo đáp. Tình báo mà chúng ta nắm giữ về Đồng Sinh hội hiện tại chỉ có bấy nhiêu thôi. Mặc dù Đồng Sinh hội đã bị tôi và 7 vị 3 tháng trước điều tra viên cấp cao khác liên thủ tiêu diệt, nhưng hội chủ của nó hiện vẫn chưa rõ tung tích. Một số ít cấp cao khác cũng đã tứ tán khắp nơi. Ký ức của họ có thể xác nhận được một trong những cấp cao đó đã trốn đến Nam Thành rồi. Năng lực thật gai góc. 2 đặc viên, cảnh giới của tên hội chủ này, mọi người đã xác nhận chưa? Vẫn chưa xác nhận chính xác được, nhưng có thể khẳng định là thời gian tên hội chủ này biến thành quỷ dị chưa lâu. Cảnh giới của hắn sẽ không vượt quá oán linh tam giai, mức độ nguy hại chỉ ở mức C, vẫn còn ổn. Tên quỷ dị này chắc cũng chỉ có thiên phú mạnh chút thôi, cảnh giới cũng chỉ tầm oán linh là cùng. Đoán là hắn cũng muốn che giấu thân phận, nên không dám ăn uống vô độ đâu. Sao cảm giác Nam Thành này ngày càng loạn thế nhỉ? Lão Đường, người không khỏe à? Có phải chuyện ở phố bẩn khiến ông vất vả quá không? Nếu không khỏe thì không cần cưỡng ép đâu. Không sao, cục trưởng Chu, chỉ là phố bẩn nhỏ thôi mà. Chúng ta cứ bàn tiếp về Đồng Sinh hội đi. 2 đặc viên, ngài có thể xác định được tên hội chủ đó đã đến Nam Thành chưa? Về hội chủ thì chưa thể chắc chắn, nhưng một trong các cấp cao thì tôi đảm bảo hắn đã đến Nam Thành từ lâu rồi. Hơn nữa ở hình dạng con người, tên quỷ dị cấp cao đó có một đặc điểm cực kỳ rõ ràng. Thông qua thiên phú khuy mộng của mình, tôi đã nhìn thấy một người mặc áo choàng đen chỉ lộ ra đôi mắt. Tuy không phân biệt được giới tính, nhưng tôi đã nhìn thấy rất rõ ràng. Mắt trái của hắn rất khác biệt, giống như bị bệnh biến rõ rệt vậy. Khả năng phục hồi của quỷ dị không phải hạng xoàng đâu. Cơ quan như mắt trái mà bị thương sẽ ảnh hưởng đến việc săn mồi. Nếu không phải cố ý ngụy trang thì hắn có thể phục hồi lại chỉ trong tích tắc. Vậy liệu có khi nào không phải bệnh biến, mà là đặc điểm khi sử dụng thiên phú không? Điều tra viên Dương nói đúng đấy, nên tôi đề nghị các điều tra viên phải đặc biệt chú ý đến mắt trái của những quỷ dị có đặc điểm kỳ quái, hoặc con người nữa. Thiên phú của tên hội chủ này lại có khả năng tẩy não người khác sao? Thiên phú tốt đấy, đúng là một thiên phú tuyệt vời. Nhưng hội chủ này là một quỷ dị cấp oán linh. Hiện tại tôi mới chỉ là du hồn ngũ giai, đối đầu trực diện với hắn là chuyện tuyệt đối không nên. May mà thời gian còn đủ, kế hoạch này có thể bàn bạc kỹ lưỡng hơn. Đội trưởng Đường, để 2 vị đợi lâu rồi. Để tôi giới thiệu với mọi người, đây là điều tra viên Mạc Trường Phong, còn đây là điều tra viên Lan Ninh Hạ. Mục tiêu nhiệm vụ chắc mọi người đều hiểu rồi chứ. Mục đích chuyến đi này của chúng ta chính là tiêu diệt thành công tên quỷ dị Tiến Tất Lai đó. Tất nhiên nếu có thể bắt sống thì càng tốt. 7 giờ rưỡi tối 3 ngày sau, Tiến Tất Lai sẽ đến Tử Lầu Long Môn như đã hẹn. Và đến lúc đó, Đông Hưng xã sẽ lấy cớ đàm phán để sơ tán toàn bộ cư dân xung quanh. Còn chúng ta sẽ cử một đội điều tra viên tinh nhuệ phong tỏa toàn bộ các lối ra gần Tử Lầu Long Môn. Các cậu có thể thỏa sức trổ tài, không cần lo lắng sẽ có người dân xuất hiện xung quanh. Vậy thì tôi sẽ làm người tấn công chính nhé. Như vậy thì dễ giải quyết hơn nhiều rồi. Nếu phối hợp thêm mê hồn hương của chị Lan thì tên Tiến Tất Lai này nhất định sẽ không thoát khỏi lòng bàn tay chúng ta đâu. Bắt sống hắn cũng không phải là chuyện không thể. Theo tình báo của tôi, thiên phú của Lan Ninh Hạ là mê hồn hương, có thể khiến quanh thân tỏa ra hương thơm mê người. Nếu hít phải quá nhiều
thậm chí sẽ khiến quỷ dị dần mất đi khả năng hành động. Là một thiên phú khống chế cực tốt. Thiên phú ngự vật của Mạc Trường Phong có thể coi là năng lực đỉnh cao trong hệ điều khiển. Không chỉ có thể tùy ý điều khiển vật chết, mà còn có thể điều khiển vật sống trong thời gian ngắn. Nhưng năng lực này có những hạn chế rõ ràng. Độ khó điều khiển sẽ tăng theo các số nhân với trọng lượng và số lượng của vật thể. Mạc Trường Phong này chắc là có thể điều khiển được rất nhiều thứ rồi. Tiêu Hàm Mặc, nhiệm vụ của cậu là cầm chân hắn. Cậu phải kéo dài thời gian chiến đấu đến mức tối đa. Phải đẩy mê hồn hương của Lan Ninh Hạ thẩm thấu hoàn toàn vào cơ thể của Tiến Tất Lai. Có như vậy mới làm suy giảm được thực lực của hắn. Người sở hữu thiên phú tự chữa lành như cậu là lựa chọn không thể tốt hơn cho trận chiến tiêu hao này. Còn Sơ Nguyệt, cậu chỉ cần thâm nhập vào sòng bạc ngầm của Tiền Bang, khống chế tất cả những phần tử bất hợp pháp và điều tra kỹ lưỡng những quỷ dị có khả năng ẩn náu, cũng như các giác tỉnh giả. Nếu có người dân nào ra tay với cậu, cậu có thể đánh trả. Nhưng chú ý nặng nhẹ, đừng có khiến họ bay màu, để tránh làm bẩn tay mình. Còn có thể bị kỷ luật này nọ nữa. Chúng tôi sẽ cử một đội đi theo cậu, đội trưởng Đường. Tôi hiểu rồi, không được cho dân thường đăng xuất. Nhưng quỷ dị và giác tỉnh giả là ngoại lệ đúng không? Hi hi. Vậy quyết định như thế đi. 3 ngày sau nhiệm vụ bắt đầu. Lão Ngũ, chú ý đừng có đến muộn đấy. Đây là đích thân Ngô Nhuận Đông mời. Muốn xin lỗi chúng ta đấy. Chúng ta dù có thể kiêu ngạo chút, nhưng vẫn phải giữ đúng giờ giấc chứ. Tiên tiên sinh, nơi này ngày càng vắng vẻ rồi. Đây là địa bàn của Đông Hưng xã. Lão già Ngô Nhuận Đông chắc không mượn cớ đàm phán để chuẩn bị úp sọt chúng ta đấy chứ. Úp sọt tôi? Hắn ta lấy cái gì để úp sọt tôi cơ chứ? Mấy tên giác tỉnh giả phế vật mà hắn nuôi dưới trướng sao? Loại đó một mình tôi có thể chấp 3 tên. Có gì mà phải sợ? Giác tỉnh giả mạnh nhất mà tôi từng thấy chính là Tiền tiên sinh đây rồi. Ngài là người dựa vào thực lực của đôi tay để đánh tới. Địa vị ngày hôm nay, Tiền Bang chúng ta cũng ngày một lớn mạnh dưới sự dẫn dắt của ngài. Lão Ngô để ông đợi lâu rồi thưa ông quạ. Tiền tiên sinh, Đông Hưng xã này của nhiên đang úp sọt chúng ta. Ha ha ha, miệng nó Ngô Nhuận Đông. Mày cũng có bản lĩnh đấy chứ. Tao còn tưởng mày là một tên hèn nhát chính hiệu rồi cơ. Nhưng tao không ngờ mày thực sự dám úp sọt tao. Được lắm, tao sẽ khiến mày phải trả giá đắt. Đêm nay mày không bước ra khỏi đây được đâu. Tiến Tất Lai, ông nhận nhầm người rồi. Tôi không phải Ngô Nhuận Đông mà ông muốn xử đẹp. Tôi tên Đường Minh Kiệt, người phụ trách cục 749 khu Đông. Người phụ trách khu Đông sao? Lúc này lại chạy đến phố bẩn của chúng tôi làm gì? Ngô Nhuận Đông của nhiên đã mua chuộc Đường Minh Kiệt. Hắn muốn mượn tay Đường Minh Kiệt và cấp dưới để nhổ tận gốc Tiền Bang khỏi phố bẩn này sao? Vẻ mặt của Tiến Tất Lai cực kỳ thẳng thắn. Hắn lập tức hiểu ra rằng thân phận quỷ dị của mình đã bị bại lộ rồi. Nếu không thì 4 phương 8 hướng đều bị vây khốn rồi. Cục 749 đã can thiệp vào sự việc. Tất cả những người không liên quan lập tức rời xa mục tiêu. Quỷ dị Tiến Tất Lai. Ây da, xin lỗi người anh em. Người tôi to quá không né kịp. Cậu không sao chứ? Nhìn mặt cậu lạ hoắc à? Là lần đầu đến đây chơi sao? Cậu là sinh viên Đại học Nam Thành, phải không? Ồ, anh bạn tinh mắt đấy. Cái sòng bạc này của chúng ta ấy mà. Tuy đúng là hơi xa Đại học Nam Thành một chút, nhưng dịch vụ ở đây rất chu đáo. Nhiều bạn học cũng hay đến đây chơi lắm. Biết đâu tôi còn quen cả bạn học của cậu đấy chứ. Tôi đúng là có quen một người bạn chắc là cũng từng đến đây. Cậu ấy tên là Lý Hằng. Anh có biết không? Lý Hằng à? Haha, tôi tất nhiên là biết nó rồi. Thằng nhóc đó ban đầu nợ tôi 10 vạn, giờ mới trả được 2 vạn đã bốc hơi khỏi nhân gian rồi. Tiền đâu cũng không thấy nó. Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Đã phát hiện ra con người. Hắn ta đang mang đầy sát ý đối với cậu. Tôi cũng không thân với cậu ta lắm, nhưng tôi thực sự biết cậu ta hiện giờ đang ở đâu. Lý Hằng hẹo rồi. Xác của cậu ta hiện đang được đặt trong nhà xác của cục 749. Nếu anh muốn đòi nợ thì tôi có thể dẫn anh đi tìm cậu ta. Haha, mẹ nó mày đùa giỡn với tao đấy à? Tôi không rảnh để đùa với anh đâu. Cục 749 đang thực thi công vụ. Tất cả những người không liên quan lập tức giải tán. Nhưng ai không rời đi trong vòng 5 giây sẽ bị coi là thành viên tổ chức bất hợp pháp, đồng phạm của Tiền Bang, sẽ bị xử lý như nhau. Chưa đầy 5 giây, hiện trường đã yên tĩnh hơn rất nhiều, nhưng vẫn còn mấy tên con bạc hung thần ác sát đang đứng yên tại chỗ. Rõ ràng là đám tay sai của Tiền Bang, không có lấy một giác tỉnh giả nào. Đúng là có chút khó giải quyết đây. Tôi nói này quan chức, có phải các người nhầm lẫn gì không? Cái sòng bạc nhỏ này ở phố bẩn của chúng tôi, làm gì có quỷ dị nào chứ? Đợi đã, cục 749 các người xuất hiện ở đây, nghĩa là anh Tất Lai đang đàm phán với Đông Hưng xã. Đầu óc hắn cũng nhanh nhạy đấy chứ. Vậy thì tôi cũng nói thẳng với anh luôn nhé. Đúng là do Đông Hưng xã báo tin đấy.
Anh Tất Lai của anh, giờ chắc đã bị đồng nghiệp của tôi bắt sống rồi. Dù sao thì thân phận của hắn cũng chẳng phải giác tỉnh giả gì đâu, mà là một con quỷ dị cực mạnh đang ẩn náu đấy. Ở đây chỉ có đám người các anh thôi sao? Không còn giác tỉnh giả hay quỷ dị nào khác đúng không? Không còn ai đâu, tôi phụ trách. Cái sòng này nằm ngay trung tâm địa bàn của chúng tôi, không cần phải sắp xếp giác tỉnh giả đến trông coi. Lúc đó, hai sòng bạc phía đông gần địa bàn Đông Hưng xã đều cử giác tỉnh giả đến trấn giữ phải không? Anh đang nói dối. Anh ấy, các anh có bằng chứng không? Tôi kiện cục 749 các người tội phỉ báng đấy. Đủ để kiện các người tội phỉ báng rồi đấy. Đao kiếm của điều tra viên không có mắt đâu. Các người lùi lại hết cho tôi. Biến mau, không thì tôi cho các người bay màu đấy. Một lát sau, đám đàn em này giống như tổ ong vỡ tổ, ôm đầu chạy tán loạn khắp nơi. Các người thực sự chạy luôn sao? Chém không đứt, rốt cuộc đây là loại quỷ dị gì vậy? Tiếc là Sơ Nguyệt không có mặt tại hiện trường, nên không thể lập tức phát hiện ra năng lực thực sự của Tiền Tất Lai là gì. Đó là phải giằng co với Tiền Tất Lai một lúc rồi. Đến giờ Sơ Nguyệt vẫn chưa liên lạc với chúng ta. Thằng nhóc đó chắc không xảy ra chuyện gì chứ? Anh em, liều mạng với nó đi. Ây da, cứ thích tìm đường bay màu sao? Tôi là Sơ Nguyệt. Sòng bạc này phát hiện một giác tỉnh giả. Để đảm bảo an toàn cho bản thân, tôi đã tiêu diệt tất cả những kẻ kháng cự. Hai sòng bạc ở phía đông phố ẩn có hai giác tỉnh giả canh giữ. Mọi người hãy lập tức lên đường. Sau đó ra khỏi viện phát hiện lối vào một tầng hầm. Liền mở cửa ra, thấy bên trong truyền đến mùi xì dầu nồng nặc. Tiểu đội đã bị tôi đuổi đi rồi. Lát nữa còn phải chạy tới hai sòng bạc phía đông kia để hội quân với họ. Không còn nhiều thời gian để điều tra chỗ này nữa. Nếu gặp nguy hiểm thì chỉ có thể đánh nhanh thắng nhanh. Sơ Nguyệt không chút do dự tiến vào tầng hầm. Sơ Nguyệt đi tới một hành lang dài. Hắn đã dự cảm được rồi. Dưới lòng đất này đang ẩn chứa đồng loại của hắn, và còn có một đống hài cốt con người. Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Đã phát hiện quỷ dị, đang kiểm tra chủng loại của nó. Quả nhiên là quỷ dị, nhưng mà lại chưa bay màu. Người của cục 749 sao lại mò tới chương này thế này? Bị lộ rồi sao? Với lại người cũng quá vô lễ rồi đấy. Vừa gặp đã tặng ta một phát binh khí, dù sao cũng phải để ta nói hết câu chứ. Nhận diện chủng loại quỷ dị hung tướng bế lộ thành công. Người cũng ngông cuồng quá rồi đó. Thiên phú loại phòng ngự này ta nhất định phải đoạt lấy. Chỉ là em rằng phải vật lộn với con quỷ dị này vài phút rồi. Chơi à, cục 749 chỉ còn mỗi mình ngươi là điều tra viên thôi sao? Biết rõ có quỷ dị ở đây mà vẫn dám một mình liều mạng đi xuống chỗ này. Thật sự là chê mạng mình quá dài rồi phải không? Phải đánh nhanh thắng nhanh. Nếu cứ để nó tiếp tục ăn thịt con người bên cạnh để tăng cường lớp giáp xương đó, thì trận chiến này chắc chắn sẽ bị kéo dài thành cuộc chiến tiêu hao. Đến lúc đó, những điều tra viên khác sẽ vì không liên lạc được với tôi mà chạy tới sòng bạc này. Tôi cũng khó mà thôn phệ hắn để chiếm lấy năng lực được. Đao pháp nhanh như vậy thì đã sao? Biến sang một bên đi. Ha ha ha, ngươi xong đời rồi. Hừ. Vừa rồi rõ ràng ta đã nhìn chằm chằm vào một tay của thằng nhóc này. Nhưng tại sao ta lại nhìn thấy hình ảnh hắn dùng hai tay nắm chặt chuôi đao? Chuyện gì thế này? Cánh tay này rốt cuộc là của ai? Người phớt lờ lệnh cấm thực của ta chính là để lộ sơ hở cho ta, để ta chủ động tiếp cận tấn công người đúng không? Đúng như người nghĩ, ta quả thực đã phát động tấn công người, mà người cũng suýt chút nữa đã dùng gai xương hạ sát ta rồi. Nhưng giờ chắc người không còn chiêu nào khác nữa nhỉ? Ha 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 ha. Chiêu khác sao?
Ngươi mới là kẻ không còn chiều nào khác ấy. Không có đao dài, không có đạn dược, thậm chí không có viện trợ. Để ta xem ngươi giữ cái mạng nhỏ này thế nào. Làm sao ngăn cản được ta đây? Chuyện gì vậy? Sơ Nguyệt, hành động của chúng ta kết thúc rồi. Bên phía các cậu thế nào rồi? Cậu bị làm sao vậy? Bên tôi á? Cũng hoàn thành rồi. Cánh tay, này tại sao có thể dễ dàng nghiền nát giáp xương của ta? Thằng nhóc này rốt cuộc có bao nhiêu thiên phú vậy? Hơn nữa hắn là quỷ dị. Một quỷ dị gia nhập cục 749. Thiên phú cấp 2 này của ta tên là Thấu Cốt Thủ, có thể mọc ra linh thể trên những vật thể mà ta chạm vào. Hiện giờ, sau khi được nâng cấp, có thể trực tiếp trở thành cánh tay của ta. Ngươi biết tại sao nó gọi là Thấu Cốt Thủ không? Vì Thấu Cốt Thủ này vốn dĩ là thiên phú có thể trực tiếp phá hủy xương cốt. Lớp vỏ ngoài của ngươi tuy cứng, nhưng máu thịt bên trong lại vô cùng mềm yếu, mà ta tình cờ có thể dễ dàng phá hủy lớp vỏ của ngươi. Tại sao ngươi lại có nhiều thiên phú như vậy? Rốt cuộc ngươi là thứ gì? Ngươi nhìn không ra sao? Ha ha ha, tất nhiên ta là quỷ dị rồi, ha ha ha. Tiêu Hàm Mặc chắc sắp tới rồi. Phải xử lý hiện trường một chút mới được. Sơ Nguyệt nhất định phải cẩn thận. Trong sòng bạc lớn mà cậu đang ở, có thể cũng có tầng hầm giam giữ con người đấy. Bên trong rất có khả năng có quỷ dị đang ẩn nấp. Tôi đã tìm thấy rồi. Nhưng mà sòng bạc này cũng có tầng hầm giam giữ con người, lại không phát hiện bóng dáng quỷ dị nào. Hơn nữa những người bị giam giữ này bị tra tấn không hề nhẹ. Tôi đã xác nhận rồi, tất cả họ đều đã ra đi, không một ai sống sót. Đây chính là giác tỉnh giả sao? Còn trẻ như vậy mà hạ sát người bình thường lại dễ dàng như giết gà vậy. Điều tra viên Sơ Nguyệt, Đường đặc viên đang tập hợp các giác tỉnh giả ở trụ sở. Chỗ này cứ giao cho chúng tôi xử lý là được. Vất vả cho mọi người rồi. Sơ Nguyệt, cậu không bị thương chứ? Chỉ là mấy người bình thường nghịch ngợm thôi. Không bị thương. Chắc hẳn mọi người đều rõ về chuyện của đồng sinh hội. Đây là giáo phái quỷ dị đóng căn cứ tại Hoài Thành, Tỉnh Hương. Hội chủ rất giỏi việc mê hoặc lòng người. Tôi cùng Mao Ngọc và 6 đặc viên khác hợp lực đã quét sạch chúng hoàn toàn tại Hoài Thành. Nhưng vẫn có vài tên cấp cao trốn thoát. 8 điều tra viên cấp cao chúng tôi chia làm 4 nhóm, truy tìm tung tích của chúng. Nay tôi xác định một tên cấp cao đã lẻn vào Nam Thành, rất có thể đang trốn trong phố ẩn này. Hà đặc viên, Tiền Tất Lai đã không còn khả năng tấn công nữa rồi. Hắn bây giờ không biết nói, không biết suy nghĩ, không biết bài tiết, thậm chí cả bản năng thèm ăn của quỷ dị cũng đã quên mất rồi. Đến ăn mà cũng quên được sao? Tiền Tất Lai này là đại quỷ dị cấp du hồn bát rồi đấy. Cơ thể quỷ dị bị thương tổn thế nào cũng có thể tự chữa lành. Hắn không thể nào biến thành bộ dạng quỷ thực vật thế này được. Trừ phi, đúng vậy, là do thiên phú gây ra, nhưng hiện tại vẫn chưa rõ là thiên phú gì. Nhưng Tiền Tất Lai biến thành cái dạng như người đã khuất thế này thì có liên quan gì đến đồng sinh hội chứ? Là do cấp cao của đồng sinh hội làm, hay là trong đồng sinh hội từng xuất hiện giáo đồ có triệu chứng này, hoặc là quỷ dị? Phải rồi, khi chúng tôi tiến về sao huyệt của đồng sinh hội, từng thấy qua vài con quỷ dị có cùng triệu chứng với Tiền Tất Lai. Những con quỷ dị đó thậm chí còn là một trong các cấp cao của đồng sinh hội. Vì vậy chúng tôi nghi ngờ triệu chứng quỷ thực vật này là một loại tác dụng phụ từ thiên phú của hội chủ đồng sinh hội. Nói cách khác, chúng tôi cho rằng hội chủ cũng đang ở Nam Thành, thậm chí chính là ở nơi mà mọi người vừa mới đặt chân tới. Cho nên Tiền Tất Lai này sẽ là một trong những cấp cao của đồng sinh hội sao? Hay là cấp cao còn có người khác? Các người trước này vẫn luôn phụ trách nhiệm vụ này.
Có vẻ như đều không biết. Cấp cao của đồng sinh hội có một đặc điểm cực kỳ rõ ràng đấy. Mắt trái của con quỷ dị đó rất đặc biệt. Mà mắt trái của Tiền Tất Lai cũng rất đặc biệt. Đồng tử của hắn á? Không phải hắn không có đồng tử, chỉ là bị lag thôi. Nhưng mà điều này không thể chứng minh Tiền Tất Lai chính là tên cấp cao đó. Chúng ta còn phải kiểm tra thêm một chút nữa. Quy Mộng, đừng ngoảnh đầu lại. Đúng là cái cảm giác quỷ dị này rồi. Quả nhiên có liên quan đến đồng sinh hội. Nhưng mà không lẽ lại phải gặp lại cái thứ quái quỷ đó sao? Đừng ngoảnh đầu lại. Đừng ngoảnh đầu lại. Cảm thấy sống lưng lạnh toát, trong lòng dâng lên một nỗi sợ hãi vô hình. Không có đèn sao? Tiền Tất Lai, ăn hắn đi. Phía sau truyền đến một tiếng động. Bản năng muốn quay đầu lại nhìn, nhưng rất nhanh đã kịp ngăn ý nghĩ đó lại. Suýt nữa thì quay đầu lại rồi. May quá, may quá. Ha ha, thơm quá, ta muốn ăn. Hội chủ đang ở ngay hiện trường. Chỉ cần thấy hắn, ta chỉ cần thấy hắn. Hội chủ đang đứng sau lưng Hà Nghị, dường như đứng cùng một vị trí với thứ đó. Hà Nghị không thể quay đầu. Trong mộng cảnh cũng có thể bị mê hoặc sao? Chắc là người thấy mùi máu thịt này nên mới khơi dậy ham muốn ăn uống. Ta còn muốn nhiều xì dâu hơn nữa. Hà Nghị cũng bị luồng khí xì dâu kỳ lạ này làm mờ mịt tâm trí, hai tay đang không tự chủ được mà nắm chặt lại. Đôi mắt trong trẻo kia cũng bắt đầu dần hiện lên tia xì dâu. Sắp không khống chế được mình rồi. Hừ. Bình tĩnh. Bây giờ quan trọng nhất là nhìn thấy diện mạo của hội chủ. Tuy không thể quay đầu, nhưng nhìn thấy bóng lưng cũng được. Chỉ cần không nhìn thấy thứ đó là được rồi. Thần sắc Hà Nghị trở nên vô cùng nghiêm nghị. Anh ấy đối với thứ đang đứng sau lưng hội chủ cảm thấy vô cùng sợ hãi. Nhưng chỉ cần không nhìn thấy nó thì sẽ không cảm nhận được cảm xúc bị phóng đại gấp bội này. Ngươi có thể tiếp tục hưởng dụng xì dâu của ta, nhưng hãy để xì dâu của ta trở thành quyền trượng trung thành của ta. Ngươi có thể ăn rồi. Ha. Hà Nghị đột nhiên trợn to mắt. Anh ấy nhìn thấy đôi mắt lạnh thấu xương của hội chủ. Thông qua đồng tử sáng như gương kia, anh ấy nhìn thấy hình ảnh phản chiếu của chính mình, cũng như thứ đang đứng ngay sau lưng mình, thứ đang không ngừng co giật vặn vẹo điên cuồng đó. À, chuyện gì thế này? Ăn xì dâu của ta. Làm quyền trượng của ta. Ăn xì dâu của ta. Làm quyền trượng của ta. Ăn xì dâu của ta. Làm quyền trượng của ta. Ha. Không cần lo lắng, bệnh cũ thôi mà. Tôi đoán là Hà Nghị chắc là từ trong ký ức của Tiền Tất Lai đã nhìn thấy thứ đó rồi. Thứ đó sao? Thứ gì vậy? Tôi cũng không rõ lắm, xin lỗi nhé Sơ Nguyệt. Bây giờ tôi không thể nói cho cậu biết về chuyện của thứ đó được. Nó thuộc về cơ mật trọng yếu. Các quốc gia khác thì tôi không biết, nhưng ở Long Quốc, tất cả những hồ sơ liên quan đến nó đều đã bị xóa sạch hoàn toàn rồi. Nếu vụ án này tiếp tục được điều tra, cậu cũng có thể sẽ có được một vài thông tin về thứ đó. Đến lúc đó cậu sẽ biết thôi. Ha. Nhiều lúc thật sự muốn liều mạng với mấy kẻ thích nói ăn ý các người ghê. Ha. Vừa rồi trong giấc mơ của Tiền Tất Lai, tôi đã nhìn thấy hội chủ của đồng sinh hội đang sử dụng thiên phú, dùng chính máu thịt của mình để mê hoặc Tiền Tất Lai. Nhưng cuối cùng chỉ nhìn thấy bóng lưng của hội chủ thôi. Hắn là nam giới, cao khoảng 1m70, dáng vẻ rất bình thường. Cảnh giới của hắn đúng như tôi dự đoán lúc trước, có thể xác nhận chỉ là oán linh nhị giới, là một quỷ dị mới thức tỉnh không lâu. Nơi Tiền Tất Lai gặp hội chủ rất tối tăm, hoàn toàn không thấy ánh nắng mặt trời. Tôi còn ngửi thấy trong căn phòng đó một mùi, không phải mùi thối rữa, mà là mùi hôi thối do xác chết lên men tạo ra. Mùi rất nồng và hắc, giống như mùi của sản phẩm hóa học nào đó. Đúng rồi, tôi còn nghe thấy tiếng nước chảy róc rách. Tôi biết ở đâu rồi. Hà Nghị đặc viên, Mao Ngọc Vũ, đặc viên có thể chuẩn bị xuất phát rồi. Tôi biết ở đâu rồi. Hà Nghị đặc viên, Mao Ngọc Vũ đặc viên, có thể chuẩn bị xuất phát rồi. Đợi đã, đội hình không thể mang theo quá nhiều điều tra viên. Càng ít người biết sự tồn tại của thứ đó thì càng tốt. Câu nói này vừa thốt ra, Đường Minh Kiệt chậm rãi quay đầu lại. Ông ta quét mắt nhìn Mạc Trường Phong và Lan Ninh Hạ Ảnh.
Sau đó lại với vẻ mặt nghiêm trọng, nhìn về phía Tiêu Hàm Mặc ở bên cạnh, tầm mắt cuối cùng dừng lại trên người Sơ Nguyệt. Mạc Trường Phong, Lan Ninh Hạ, hai người các cậu ở lại, phụ trách thẩm vấn đám du côn của tiền bang đó, cũng như những nữ con tin bị quỷ dị giam giữ trong tầng hầm. Tiêu Hàm Mặc, Sơ Nguyệt, hai cậu đi theo chúng tôi. Theo lý mà nói, Đường Minh Kiệt lẽ ra nên để Mạc Trường Phong và những người khác hỗ trợ điều tra, vì dù sao họ cũng là thuộc hạ khu đông của ông ta. Chắc là vì lý do bảo mật về thứ đó, nên mới để Tiêu Hàm Mặc đến người biết về thứ đó hỗ trợ ông ta. Sơ Nguyệt, Xích quên hỏi các cậu chỉ được Dương Khả Lâm và Cục trưởng Chu cử đến tham gia việc tiêu diệt Tiến Tất Lai thôi. Về việc điều tra đồng sinh hội sau đó, các cậu có quyền từ chối hỗ trợ khu đông chúng tôi. Nhưng đáng tiếc là cả Nam Thành chúng ta, điều tra viên giác tỉnh có thể dùng được cũng chỉ có vẻn vẹn mười mấy người thôi. Đồng sinh hội này thực sự là một mối đe dọa lớn. Dù các cậu từ chối hỗ trợ khu đông lần này, thì khi về khu Nam cũng sẽ bắt tay vào điều tra chuyện này. Cho nên xem ra đồng sinh hội này thực sự rất nguy hiểm. Chẳng trách lại để 8 điều tra viên cấp cao đó tập trung tại Hoài Thành để cùng điều tra chuyện này. Là một điều tra viên, tôi sẽ không từ chối. Tôi cũng vậy. Tôi sẽ không từ chối cuộc điều tra lần này. Dù có phải ở lại khu đông này vài ngày, thậm chí vài tháng cũng không sao. Đồng nghiệp trẻ giác ngộ cao quá, ha ha ha. Đúng là chỗ này rồi. Mùi hóa chất nồng nặc mà tôi ngửi thấy trong giấc mơ giống hệt như cái mùi này. Nhưng mùi ngoài đời thực thì yếu hơn một chút. Hơn nữa bên cạnh cũng có tiếng nước chảy róc rách. Nhà máy hóa chất này không nằm trong phố bẩn. Cách địa bàn của tiền bang cũng có một khoảng cách. Thật không ngờ đám tàn dư của đồng sinh hội đó lại trốn ở cái nơi hôi thối nồng nặc này. Tên cấp cao và hội chủ chắc là đang trốn ở đây nhỉ? Chưa chắc, sau khi nghe tin tiền bang xảy ra chuyện, lẽ ra bọn chúng phải chạy khỏi đây từ lâu rồi mới đúng. Nhưng chuyện này cũng thật sự không còn cách nào khác. Tóm lại cứ vào bên trong xem tình hình thế nào đã. Nếu gặp kẻ khả nghi nào có biến đổi ở mắt trái thì trực tiếp khống chế hắn luôn. Câu này vừa nói ra, Sơ Nguyệt chợt nhớ tới con quỷ dị ở sòng bạc dưới hầm trước đó. Mắt trái của hắn cũng đang có sự biến đổi. Chắc không phải đâu nhỉ? Lư Giản Ninh sẽ là cấp cao sao? Hay hắn chỉ là một tay sai quỷ dị nhỏ, được Tiền Tất Lai nuôi dưỡng, chỉ để trông coi đám người bị giấu dưới sòng bạc thôi? Không đúng, không nên như vậy. Tiền Tất Lai này đã được xác nhận là có liên quan rất lớn đến đồng sinh hội. Mắt của những con quỷ dị này cũng có đánh dấu. Không thể nào trùng hợp như vậy được. Thiên phú của hắn là móng cốt nhục, chẳng liên quan gì đến con mắt trái bị biến đổi cả. Vậy tại sao hắn không chọn chữa trị con mắt trái bị biến đổi đó chứ? Chẳng lẽ là để làm kẻ thế mạng cho tên cấp cao thực sự sao? Nhưng mà cũng phải. Làm gì có tên cấp cao nào lại giống như một tên cai ngục, đích thân canh giữ đám người bị coi là thức ăn dự trữ đó chứ? Sơ Nguyệt, có người. Bình rượu, là bình rượu. Chơi à, có lên không? Hay là cử một người kéo hắn đi. Những người khác cùng tôi xông vào bên trong nhà máy này, nhanh chóng tìm ra căn phòng giấu hội chủ, hoặc là phòng chứa thứ đó. Cục 749 đang can thiệp, những người không liên quan mau. Này, cậu đừng để bọn họ quay lại đây nhé. Mau lên. Là giáo đồ của đồng sinh hội. Hội chủ ở trong hẳn là không hề rảnh rỗi, vẫn đang tiếp tục mê hoặc một số con người, biến họ thành nguồn thức ăn của mình. Ô, giáo đồ bị mê hoặc nhẹ sẽ không chủ động hại người, vẫn có thể khôi phục thần trí, thì không cần hạ sát. Nhưng giáo đồ là người thường chủ động tấn công, cũng như giáo đồ là giác tỉnh giả hoặc quỷ dị, tất cả giết không tha. Ta cho ngươi đi vệ sinh này, ta cho ngươi đánh lén này. Đại bất kính, đây là sự đại bất kính đối với ngài. Dị đoan của Nhiên tới rồi, để chúng ra đi. Tất cả đều đã bị mê hoặc thành công rồi. Lũ ngu muội dại dột này. Vậy còn do dự gì nữa? Bị mê hoặc thì cứ tiêu diệt hết đi chẳng phải xong rồi sao? Thằng nhóc cậu cử thật đấy.
Đây mới là người làm việc lớn. Có dáng vẻ giống tôi hồi còn trẻ. Chỉ tiếc cho một nhân tài như thế này lại không được đích thân tôi đào tạo, mà lại đi làm thuộc hạ cho Dương Khả Lâm. Thể hiện tốt lắm. Sơ Nguyệt, đám giáo đồ này dường như biết chúng ta sẽ tới. Nói cách khác, họ là lương thực dự trữ bị đồng sinh hội bỏ lại ở nơi này. Còn hai con xúc sinh hội chủ và tên cấp cao kia khả năng cao là đã chạy thoát khỏi đây rồi. Ngọc Vũ, gã say rượu ở cổng thế nào rồi? Xuất hiện ở nơi này, hơn nữa lại là người duy nhất tách khỏi nhóm giáo đồ, rất có thể sẽ là quỷ dị của đồng sinh hội. Sơ Nguyệt, chắc cậu chưa kiểm tra thân phận của hắn nhỉ? Thôi kệ đi, dù sao cũng không cần kiểm tra nữa rồi. Hắn đã ra đi hoàn toàn, không thể nào đi hơn được nữa rồi. Chắc là không sống lại được đâu, Hesi. Vẫn là để bọn chúng chạy mất rồi, chạy thì chạy thôi. Chuyến này cũng không phải là hoàn toàn không có thu hoạch. Còn một thứ cực kỳ quan trọng cần phải kiểm tra. Không được phép quên thứ đó đâu. Đi theo tôi, nhớ kỹ là không được rớt lại phía sau. Không được nhìn thẳng, cũng không được manh động. Sau khi nhìn thấy thứ đó, càng không được thể hiện sự quá đỗi ngạc nhiên. Đừng hỏi nhiều. Cái này là tượng quỷ thần. Quỷ dị cũng cần tín ngưỡng thần linh sao? Quỷ dị chúng ta có thể sợ cái gì chứ? Sợ thân phận của mình bị bại lộ, cho nên mới hư cầu ra một vị quỷ thần để cầu bình an. Ăn ngon ngủ kỹ. Chuyện này cũng quá nực cười rồi đấy. Cơ mật chính là một bức tượng thần đen thui này sao? Sơ Nguyệt, Long Quốc cho phép tự do tín ngưỡng. Những kẻ theo chủ nghĩa vô thần như cậu cũng không phải là ít. Thậm chí ngay trong nội bộ cục 749 cũng có. Tôi muốn hỏi cậu, cậu có tin trên đời này có cái gì không? Tiêu Tiêu, cậu sai rồi. Tôi không phải là người theo chủ nghĩa vô thần. Tôi là người theo chủ nghĩa duy vật. Tôi chỉ tin vào những sự thật tận mắt thấy, tận tai nghe. Nếu trên đời này thực sự tồn tại thần linh, tôi sẽ tin. Nhưng nếu thế gian này thực sự tồn tại những vị nhân thần hư ảo đó, vậy tại sao khi loài người chịu đựng sự giày xéo và tàn sát của quỷ dị, họ chưa bao giờ thể hiện dù chỉ một chút lòng thương xót? Lòng từ bi của họ đâu rồi chứ? Chẳng lẽ nói là họ không nhìn thấy bạo hành của quỷ dị sao? Hay là nói vị nhân thần được hưởng hương hỏa trần gian ngàn năm đó căn bản không hề quan tâm đến sự sống chết của những nhân vật nhỏ bé như chúng ta? Con người trong một khoảnh khắc linh quang liền có thể nhận ra mình đã thức tỉnh, cũng giống như hắt hơi một cái vậy, rất tùy ý. Mà quỷ dị ngụy trang thành con người, khi nhận ra thân phận thực sự của mình là quỷ dị, thì đều có thể cảm nhận được một tiếng gọi đến từ vực thẳm. Đó là thần của họ đang kêu gọi họ. Thông qua ánh lửa màu đỏ nhạt này, đồng tử Sơ Nguyệt chậm rãi thu nhỏ lại. Hắn đã nhìn thấy hình dáng của bức tượng đen kịt này. Đây không phải là tượng đá hay tượng đồng thông thường, mà là một bức tượng quỷ dị được bồi đắp từ máu thịt còn tươi mới. Cái này đùa cái quái gì thế? Cái gì không được? Đừng mà Sơ Nguyệt. Đừng nhìn chằm chằm vào tượng quỷ thần quá lâu. Cậu sẽ bị nó làm ông nhiễm tâm trí đấy Sơ Nguyệt. Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Sơ Nguyệt, cậu lại là quỷ dị sao? Cậu đã hạ sát điều tra viên cấp cao rồi. Tôi phải báo cáo lên Tổng cục Nam Thành, kích hoạt lệnh truy sát quỷ dị cấp PC đối với cậu. Tôi phải khiến cậu không được chết tử tế. Tôi phải băm bần cậu ra, xì. Sơ Nguyệt trong chớp mắt khi bị lộ thân phận đã tiêu diệt sạch sành xanh tất cả điều tra viên. Sơ Nguyệt, ngươi có sợ hãi không? Sơ Nguyệt, ngươi có sợ hãi không? Sơ Nguyệt, ngươi có sợ hãi không?
Ngậm cái miệng của ngươi lại. Theo một tiếng phụt nhẹ vang lên, vệt xì dầu đó đột nhiên nứt ra, hóa thành một con mắt trơn trượt dính dốc, đang nhỏ xuống những giọt lệ xì dâu, chăm chăm nhìn vào Sơ Nguyệt. Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Ngài đang đối mặt với một tình huống nguy hiểm không gì sánh bằng. Sơ Nguyệt, ngươi có sợ hãi không? Dưới danh phận là một quỷ dị thấp kém và yếu ớt, lại bị ép buộc phải gia nhập vào cục 749, nơi coi việc tiêu diệt quỷ dị là thiên chức, trở thành một điều tra viên chuyên tiêu diệt đồng loại của chính mình. Kể từ ngày gia nhập đó, cậu không chỉ phải lo lắng về việc lấp đầy cơn đó kéo dài, mà còn phải khổ sở tìm cách che giấu thân phận. Thế nhưng chiếc lồng giam đó lại trói buộc cậu chặt chẽ, khiến mỗi ngày trôi qua đều vô cùng thấp thỏm lo âu. Chỉ sợ bị đồng nghiệp của mình nhận ra. Cậu đã bị lộ rồi. Giờ còn có thể trốn đi đâu được nữa. Chỉ cần cậu chịu tìm đến sự che chở của tôi có thể giúp cậu thoát khỏi cảnh khốn cùng hiện tại, giúp cậu vĩnh biệt cái lồng giam mang tên cục 749 này, để trở thành sứ đồ của tôi. Hãy để tôi đến cứu rỗi cậu. Đã phát hiện. Đang kiểm tra chủng loại. Hắn đang nhắm vào cậu với đầy sát ý. Năng lượng nồng đậm và mạnh mẽ đã cản trở việc kiểm tra. Không thể kiểm tra được chủng loại, chỉ có thể kiểm tra sau khi nâng cấp cấp độ thiên phú. Quả nhiên là không thể kiểm tra sao? Nhưng bấy nhiêu cũng đủ để chứng minh rằng cái con mắt thối nát này căn bản không phải là quỷ thần gì cả. Ánh mắt đó của ngươi là có ý gì hả? Ha ha, hài quá đi mất. Ngươi là thần hay là quỷ thần bảo hộ cho lũ quỷ dị? Ngươi là cái thứ thần thánh quái quỷ gì chứ? Ngươi nói cái gì? Không hiểu tiếng Long Quốc sao? Lẽ nào vừa rồi mình thực sự đã hạ sát hết những điều tra viên đó rồi sao? Cậu ít ra cũng phải giả vờ cho giống một chút chứ. Trước đó hắn thực sự tưởng rằng mình đã hạ sát mọi người, nhưng khi hắn nuốt chửng Mao Ngọc Vũ mới phát hiện ra, dưới thân phận là Thao Thiết, lại không hề kích hoạt Thiên Phú Thị Yến, không có bất kỳ chữ máu nào hiện ra cả. Từ đó Sơ Nguyệt bừng tỉnh hiểu ra, hắn vẫn luôn chìm trong ảo giác của con mắt kia. Sơ Nguyệt bị dọa sợ rồi sao? Cũng có một chút. Bức điêu khắc bằng vết thương quỷ dị thế này thật sự là không hợp lẽ thường chút nào. Được rồi, bức tượng quỷ thần này đã bị tiêu hủy. Chúng ta cũng coi như tạm thời xử lý xong việc này. Tiếp theo, đối với tên hội chủ Đồng Sinh Hội và hành động truy quét các cấp cao của chúng, cần phải tăng tốc độ điều tra lên thôi. Đây đã là địa điểm tập hợp của Đồng Sinh Hội, nơi phát hiện ra bức tượng quỷ thần thứ 2 rồi. Nếu không khẩn trương điều tra, chẳng biết chừng bọn chúng còn xây nên bức tượng thứ 3 nữa đấy. Khu đông đã bị phong tỏa rồi. Tạm thời chưa phát hiện nhân vật khả nghi nào, mà nhà máy hóa chất này lại cực kỳ gần phố bẩn. Tôi lại thấy rằng con quỷ dị đó của Đồng Sinh Hội hiện giờ sẽ không lảng vảng trong khu an toàn của khu đông đâu. Chúng có thể nhân lúc hỗn loạn mà quay trở lại phố bẩn rồi. Bây giờ không có thời gian trì hoãn nữa. Hai người đi một chuyến, cùng tôi quay trở lại phố bẩn. Trên đường đi sẵn tiện tôi sẽ kể cho các cậu nghe về chuyện liên quan đến bức tượng quỷ thần đó. Tiêu Hàm Mặc, đây không phải lần đầu tiên cậu tiếp xúc với Đồng Sinh Hội và tượng quỷ thần, đúng không? Đúng vậy ạ, đội trưởng Đồng nói đúng. Lần đó khi tôi cùng đội trưởng Dương đi công tác ở Hoài Thế, đã tình cờ gặp Hà Nghị và Mao Ngọc Vũ cùng 8 vị đặc viên khác đang khẩn cấp điều động nhân lực để vây quét Đồng Sinh Hội. Dù lúc đó tôi chỉ là một người mới, nhưng nhờ thức tỉnh thiên phú tự chữa lành hiếm có nên có dũng khí được chọn vào tổ chức hành động. Chính là vào lúc đó, tôi đã vô tình nhìn thấy tượng quỷ thần, từ đó trở thành tín đồ của Nhân Thần giáo. Các cậu có biết về sứ đồ không? Nói một cách đơn giản thì cái gọi là sứ đồ chính là những quỷ dị được quỷ thần để mắt tới. Còn hội chủ của Đồng Sinh Hội đó sở dĩ mạo hiểm với rủi ro cực lớn là bị phát hiện để thu nhận tín đồ rộng rãi. Nguyên nhân thực sự đằng sau đó ước chừng là để đem những con người và giác tỉnh giả này hiến tế cho quỷ thần, để bản thân trở thành sứ đồ của ngài ấy và nhận lấy một chút sức mạnh của ngài. Đây là lần đầu tiên tôi nghe về chuyện này đấy. Vậy tên hội chủ đó có khi nào đã không thể nào. Hắn chắc chắn là chưa được quỷ thần để mắt tới đâu. Trở thành sứ đồ thực sự có thể nhận được sức mạnh sao? Hơn nữa tại sao quỷ thần lại phải chọn sứ đồ? Ai mà biết được chứ. Dù sao mấy việc này cũng không cần chúng ta điều tra. Chúng ta chỉ cần tìm được hội chủ trước khi sự việc trở nên nghiêm trọng là được. Tìm thấy hội chủ là được rồi. Tóm lại là những thông tin về quỷ thần tôi đều đã nói với các cậu rồi. Đây là thông tin bắt buộc phải biết để phục vụ điều tra. Sau khi về tổng cục nhớ ký thỏa thuận bảo mật. Nếu vi phạm sẽ bị trừng phạt nghiêm khắc đấy. Tiểu Đông, thật làm phiền cậu rồi.
Không phiền chút nào. Vì để duy trì sự ổn định của khu đông và phố bẩn sao? Tôi với tư cách là người lãnh đạo của Đông Hưng xã, luôn phải bày tỏ thái độ của mình chứ. Có chút không thuận tiện. Không biết vị này là... Tôi tên là Sơ Nguyệt, là một giác tỉnh giả, cũng là một trong những điều tra viên của tổ. Trước khi hành động cần chuẩn bị kỹ lưỡng. Ngài không biết tôi cũng là chuyện bình thường thôi. Vì lúc đó tôi được phải đi rà soát trong sòng bạc của tiền bang, xem liệu có còn sót lại quỷ dị nào không, nên đã không trực tiếp tham gia vào cuộc vây quét cuối cùng. Tuổi trẻ tài cao, cả đội này thật giỏi. Chúng ta vào trong nói chuyện đi. Tiểu Đông, có thể thuận lợi khống chế được kênh quỷ dị Tiền Tất Lai đó. Công lao của Đông Hưng xã các cậu thực sự là không nhỏ chút nào đâu. Tuy nhiên, mặc dù Tiền Tất Lai đã bị khống chế thành công, nhưng điều chúng tôi không ngờ tới chính là hắn ta lại có liên quan đến một tổ chức quỷ dị. Tổ chức quỷ dị đó là thế lực đứng sau sòng bạc của hắn sao? Nếu như vậy thì cần phải triệt để diệt trừ bọn chúng mới được. Tiểu Đông, cậu có biết về đồng sinh hội không? Tổ chức quỷ dị có liên hệ với Tiền Tất Lai. Chính là bọn chúng đấy. Đồng sinh hội sao? Sao bọn chúng lại chạy tới phố bẩn của chúng ta chứ? Tiểu Đông à, tôi nhớ cấp dưới của cậu chẳng phải có một giác tỉnh giả sao? Thiên phú của hắn ta chẳng phải chính là thuộc loại giám sát gì đó sao? Giác tỉnh giả là người của ông Nhuận Đông sao? Như vậy chẳng phải thuộc diện giác tỉnh giả bất hợp pháp rồi ư? Hẳn là nên bắt hắn lại rồi xử lý một trận chứ. Đường Minh Kiệt người này tuy nhìn có vẻ hơi nham hiểm, làm việc cũng có chút cứng nhắc, nhưng có thể khẳng định rằng lòng của ông ta vẫn hướng về cục. Phạm vi thức tỉnh ngay trước mắt, ông ta không thể nào làm ngơ cho được. Lẽ nào ông ta muốn chơi bài qua cầu rút ván sao? Hóa ra là vậy. Lão Đường này cũng quá thâm hiểm rồi. Dựa theo cục diện hiện tại mà nói, sau khi tiền bang do Tiền Tất Lai dẫn đầu sụp đổ, thế lực duy nhất được hưởng lợi ở cả phố bẩn này chỉ còn lại Đông Hưng xã của ông Nhuận Đông thôi. Mà với tư cách là người phụ trách khu đông, Đường Minh Kiệt sẽ không để một băng đảng sở hữu giác tỉnh giả hoàn toàn kiểm soát phố bẩn đâu. Ông Nhuận Đông chắc chắn biết ý đồ của Đường Minh Kiệt. Mặc dù hắn cũng không muốn để cục 740 chỉ nhúng tay vào việc này, nhưng tốc độ phát triển của tiền bang thực sự là quá nhanh rồi. Ông Nhuận Đông hoàn toàn không thể xử lý được Tiền Tất Lai. Dẫu sao hắn ta cũng là một đại quỷ dị giả dạng giác tỉnh giả. Trong thế Đường cùng đành phải nhờ đến sự can thiệp từ bên ngoài. Cầu xin Đường Minh Kiệt ra tay tương trợ thôi. Nếu theo đúng diễn biến ban đầu thì Đường Minh Kiệt tiếp theo chắc chắn sẽ xử lý cái bang hội yếu thế như Đông Hưng xã thôi. Nhưng ông ta lại không ngờ rằng ở khu phố bẩn này lại mọc ra một cái đồng sinh hội. Đội trưởng Đường, việc này xin ngài cứ yên tâm 100%. Không chỉ giác tỉnh giả đó, mà tôi còn lệnh cho anh em Đông Hưng xã của chúng tôi cùng nhau lùng sục tất cả những nơi khả nghi ở phố bẩn này. Nhất định sẽ lôi cổ lũ quỷ dị đó ra bằng được. Vậy thì làm phiền các cậu phối hợp với cục 749 chúng tôi điều tra rồi. Chắc cậu cũng biết rồi đấy. Việc này quan hệ đến việc Đông Hưng xã các cậu có thể tiếp tục tồn tại ở Nam Thành này nữa hay không. Tôi mong chờ vào biểu hiện của các cậu đấy. Trời cũng đã muộn rồi, không làm phiền cậu thêm nữa. Cả đội đi thong thả. Có gió đưa tôi về là được rồi. Kế tiếp là ở chỗ này, cũng đã phong tỏa toàn bộ lối ra vào của phố bẩn rồi. Ngày mai nhớ tập hợp anh em lại, lùng sục tất cả những nơi khả nghi để tìm tung tích của quỷ dị. Tất nhiên là những khu vực trọng điểm cậu phải đích thân dẫn người đi lùng. Hơn nữa, đừng có thực sự lôi cả đám quỷ dị đó ra đấy. Kéo dài thời gian một chút, nhân lúc cục 749 đang bận xử lý đồng sinh hội, không có thời gian để ý đến chúng ta. Tôi phải tính xem Đông Hưng chúng ta tiếp theo nên đi thế nào mới có thể phá vỡ được thế cục bế tắc này. Đồng sinh hội sao? Đông ca, anh cứ yên tâm đi, em nhất định sẽ xử lý tốt việc này. Đông ca, chẳng phải Đường Minh Kiệt đã nói rồi sao? Chỉ cần nhiệm vụ tiêu diệt Tiền Tất Lai này được hoàn thành thuận lợi thì Đông Hưng xã chúng ta sẽ có cơ hội được tẩy trắng sao? Đường Minh Kiệt đó là người phụ trách khu đông cơ mà, chắc ông ta sẽ không lừa chúng ta đâu nhỉ? Cậu biết đấy, cục 749 ngoài việc xử lý các vụ việc về quỷ dị ra, còn phải xử lý cả các giác tỉnh giả nữa. Thế giới không chỉ có Long Quốc đâu, đa số các quốc gia đều sẽ cưỡng chế thu nạp các giác tỉnh giả. Còn những giác tỉnh giả che giấu thân phận mình sẽ bị bọn họ bắt giữ và khống chế. Đường Minh Kiệt đã đoán ra rồi, việc chúng ta bí mật chứa chấp giác tỉnh giả rồi. Đội trưởng Đường, bây giờ các anh đã xác nhận được danh sách các tội phạm thức tỉnh trong nội bộ Đông Hưng xã chưa? Sau khi vụ án đồng sinh hội kết thúc viên mãn, đám tội phạm thức tỉnh dưới trướng ông Nhuận Đông này sẽ bị xử trí như thế nào? Hiện tại, chúng tôi chỉ có thể xác định trong nội bộ Đông Hưng xã có giác tỉnh giả, nhưng cụ thể là ai thì chúng tôi vẫn chưa nắm được thông tin xác thực. Còn về kết cục của bọn họ, đa phần chắc là sẽ bị loại bỏ thôi. Tất nhiên đó là điều khó tránh khỏi. Cái Đông Hưng xã này dẫu sao cũng là một băng đảng xã hội đen chính hiệu. Ông Nhuận Đông chắc chắn sẽ để đám giác tỉnh giả dưới trướng sử dụng thiên phú để làm những việc xấu xa. Vì thế đám giác tỉnh giả này buộc phải mất mạng thôi.
Giống như Cố Khanh trong vụ án tiện thuốc đó, cô gái đã thức tỉnh lĩnh vực cấp xích đó. Mặc dù đã cung cấp một số thông tin quan trọng, nhưng vẫn bị tuyên án tử hình. Tuy nhiên án tử của Cố Khanh là án treo chờ thi hành. Còn ông Nhuận Đông với tư cách là người cầm đầu đám giác tỉnh giả đó, kết cục sao? Ha ha. Tôi cũng không dám bảo đảm chắc chắn đâu. Nói chung là cứ xem biểu hiện của hắn ta đã. Lúc này trong lòng Sơ Nguyệt đã có một vài suy luận. Chỉ cần dựa theo điểm nghi vấn này để tự mình điều tra thì sẽ có xác suất rất lớn là tìm thấy trước tung tích của đồng sinh hội. Ba ca, việc thẩm vấn vẫn thuận lợi chứ? Có manh mối gì có thể chia sẻ cho tôi một chút không? Lão Ngô rất phối hợp, mặc dù rất phối hợp, nhưng vẫn không tìm thấy di thể của Tiến Tất Lai. Chẳng có cách nào cả, dựa theo hắn để tìm manh mối liên quan đến đồng sinh hội. Thật đáng tiếc, nếu như tên quỷ dị ở tầng hầm sòng bạc đó không bị chúng ta hạ sát mất rồi thì đã có cơ hội để Hà Nghị đặc viên tiến hành khuy mộng rồi. Tên quỷ dị trấn giữ ở sòng bạc thứ nhất đã bị tôi âm thầm nuốt chửng mất rồi. Tên quỷ dị ở sòng bạc thứ hai thì bị Mạc Trường Phong cùng Tiêu Hàm Mặc tiêu diệt. Còn tầng hầm của sòng bạc thứ ba thì lại chẳng thấy bóng dáng tên quỷ dị phụ tá nào cả. Có lẽ manh mối về đồng sinh hội sẽ hoàn toàn không còn sót lại gì nữa. Điều này đối với mình thì khá là có lợi đấy. Vậy còn những thông tin về Tiến Tất Lai thì sao? Như là bối cảnh gia thế hay gì đó? Mặc ca, cuộc điều tra này đúng là... Anh cố lên nhé, tôi cũng phải đi làm việc đây. Hướng về Tiến Tất Lai, loại người ngu ngốc kiêu ngạo như thế không thể nào chỉ dựa vào mỗi vũ lực mà có thể leo lên được vị trí đại ca của tiền bang được đâu. Loại người kiêu ngạo này nếu thực sự có đầu óc thì đã chẳng chỉ mang theo vài tên đàn em mà dám chạy tới Tử Lầu Long Môn để phó ước rồi. Thông tin mà tôi cung cấp chắc hẳn là thật, nhưng hắn ta vẫn cố tình che giấu thông tin của một người, một nhân vật đóng vai trò là quân sư bên cạnh Tiến Tất Lai, mà sở dĩ lão ngũ không khai ra tên quân sư đó rất có khả năng là vì lòng trung nghĩa của hắn. Tiến Tất Lai là quỷ dị, nhưng không có nghĩa tên quân sư đó cũng là quỷ dị. Hắn không thể chọn cách phản bội chuyện này được. Có lẽ phải đợi đến khi Hà Nghị ra tay mới bị lộ ra thôi. Nhưng vì lý do bức tượng quỷ thần trong mộng cảnh nên tinh thần của anh ta đã bị chấn động cực lớn, cần phải nghỉ ngơi một thời gian. Trước lúc đó tôi nhất định sẽ tìm được hội chủ. Ác biến đi. Cút đi cho tôi. Tiểu Tiêu, người thứ mấy rồi? Có manh mối gì chưa? Hesi, khó lắm. Những người phụ nữ bị bắt này từ 3 cái sòng bạc đó chỉ có tổng cộng 5 người còn sống thôi. Trong đó có 2 người đã sắp phát điên rồi. Tôi chỉ lấy được một chút xíu thông tin thôi, nhưng đều không nắm được thóp của đồng sinh hội. Có lẽ thực sự chỉ có thể đợi sau khi Hà Nghị đặc viên nghỉ ngơi xong thì mới có thể tiếp tục triển khai điều tra được. Vẫn còn một phòng chưa điều tra sao? Là người sống sót từ sòng bạc nào vậy? Vẫn còn một người nữa, hình như là ở cái sòng bạc không có quỷ dị phụ tá đó. Trong cái tầng hầm đó tổng cộng đã có 6 người thiệt mạng, chỉ còn lại duy nhất một mình cô ta sống sót thôi. Cái kẻ chịu trách nhiệm canh giữ nơi đó, con quỷ dị đó, dường như đã nghe được phong thanh từ trước nên đã bỏ trốn rồi. Thực sự là không có quỷ dị nào sao? Nếu thực sự nghe được phong thanh mà bỏ trốn thì tại sao không thông báo cho đồng bọn ở hai nơi kia cùng rút lui chứ? Không đúng, chắc chắn bọn chúng chưa nhận được tin báo đâu. Con quỷ dị đó nhất định vẫn còn ở trong tầng hầm. Chắc hẳn là đã dùng một phương pháp vừa đơn giản vừa mạo hiểm để giúp bản thân thoát khỏi diện nghi vấn. Tôi không tin là cái tầng hầm thứ 3 đó lại không có quỷ dị đâu. Tiểu Tiêu, đừng nản lòng nữa. Chẳng phải vẫn còn một người chưa điều tra sao? Chờ điều tra xong rồi chúng ta nản lòng cũng chưa muộn mà. Sơ Nguyệt, cậu đúng là khéo nói thật, nhưng cũng đúng. Chúng ta đi thôi. Làm phiền rồi, cục 749 đang tiến hành điều tra. Xin hãy phối hợp với điều tra viên nhé. Hừ hừ. Được, tôi sẽ phối hợp điều tra. Chính là cô ta rồi. Hừ hừ. Cô ta chắc chắn là quỷ dị. Mặc dù Sơ Nguyệt không có bất kỳ bằng chứng nào, tôi không thể ngửi thấy bất kỳ mùi vị đồng loại nào trên người cô ta cả, nhưng cảm giác mà người phụ nữ này đem lại cho Sơ Nguyệt thì giống hệt như tên nhàn mạt mà hắn đã nuốt chửng ở tập 2 vậy. Y hệt như thế. Chào cô, tôi tên là Sơ Nguyệt. Không biết nên xưng hô với cô thế nào nhỉ? Tôi không nhớ rõ nữa. Gia thế và tên của mình tôi đều chẳng nhớ nổi nữa rồi. Tôi chỉ nhớ mình bị quỷ dị bắt vào. Vậy cô hãy chờ một chút đi tiểu thư. Nếu cô đã không nhớ nổi gia thế và tên của mình thì chúng tôi cũng sẽ không yêu cầu cô phải cố nhớ lại làm gì. Cô cứ nói những gì cô biết là được rồi. Ví dụ như cô bị bắt cóc vào địa lao đó như thế nào chẳng hạn. Được. Tôi sẽ phối hợp với các anh điều tra. Tôi sẽ kể lại trung thực mọi chuyện. Sơ Nguyệt khẽ nheo đôi mắt lại. Trong ánh mắt không hề có chút gợn sóng nào, vì hắn vốn chẳng hề quan tâm đến bất kỳ lời nào mà người phụ nữ này nói ra. Hắn đã khẳng định người phụ nữ này chính là quỷ dị rồi. Tôi đã quên mất xuất thân và tên của mình rồi, nhưng tôi vẫn còn nhớ nghề nghiệp chẳng mấy vẻ vang của mình. Tôi là một gái bán hoa qua. Vậy cô đúng là có đạo đức nghề nghiệp thật đấy. Quên cả xuất thân và tên tuổi, mà cũng không quên mình từng là một người khiến cho... Ha ha ha, không sao đâu ạ. Chỉ trách tôi đã đi sai đường thôi. Vào một ngày nọ,
Chúng tôi bị một người lừa đến sòng bạc của tiền bang. Nó là để phục vụ cho vài vị đại gia quyền quý chơi bời chút chút. Sau đó chị em chúng tôi đã phục vụ đại ca của tiền bang, là Tiền Tất Lai, rồi sau đó thì ngủ thiếp đi trong cơn mê man. Khi tỉnh lại thì đã thấy mình ở trong một tầng hầm rồi. Kẻ canh giữ chúng tôi là một con quỷ dị. Để bắt chúng tôi phải ngoan ngoãn nghe lời. Hắn đã làm điều đó ngay trước mắt tôi. Hắn đã vặn đứt cổ của một người chị em ngay trước mặt chúng tôi. Chúng tôi không có thức ăn. Sau đó thì chỉ còn cách ăn đồ thôi. Không cần nói tiếp nữa đâu. Chúng tôi đã nắm được sơ bộ những chuyện cô vừa kể rồi. Nó cũng không khác mấy so với những người sống sót khác. Cảm ơn sự phối hợp của cô. Cô đã ăn cái gì cơ? Vẫn còn một chút chi tiết cô chưa bổ sung đâu. Cô có nhìn thấy diện mạo của con quỷ dị đó không? Hắn là nam hay nữ? Cao hay thấp? Béo hay gầy? Sơ Nguyệt, tình trạng tinh thần hiện tại của người bị hại đang cực kỳ không ổn định. Nghe tôi đi, chúng ta cứ đi trước đã. Không cần thiết phải hành hạ cô ấy ở đây thêm nữa đâu. Nguy hiểm, nguy hiểm. Cậu đã phát hiện quỷ dị đang kiểm tra chủng loại. Hắn đang nhắm vào cậu với đầy sát ý. Đôi mắt Sơ Nguyệt tức thì bắn ra một luồng ánh sáng đỏ. Nhìn chằm chằm vào người phụ nữ trước mặt này, hắn lập tức nhận ra rằng luồng sát ý này không phải phát ra từ người phụ nữ này, mà là sát ý đến từ Tiêu Hàm Mặc. Sơ Nguyệt. Tiêu à. Cậu là quỷ dị sao? Tiêu, cậu là quỷ dị à? Cậu mới là quỷ dị ấy. Tôi không thể nào là quỷ dị được. Đây chắc chắn là hiệu ứng thiên phú của quỷ dị rồi. Nếu chưa bị liệt thì mau đến núp sau lưng tôi đi. Cậu ngồi đó thì chỉ có nước chờ mất mạng thôi. Trong lòng Sơ Nguyệt hiểu rất rõ, giờ đã biết người phụ nữ này là quỷ dị. Nhưng điều hắn có thể khẳng định là tình trạng hiện tại của Tiêu Hàm Mặc không phải do người phụ nữ này gây ra. Nếu người phụ nữ này sử dụng thiên phú lên Tiêu Hàm Mặc và điều khiển Tiêu Hàm Mặc tấn công Sơ Nguyệt, thì Sơ Nguyệt sẽ cảm ứng được hai luồng sát ý. Một là sát ý của Tiêu Hàm Mặc, hai là sát ý của người phụ nữ này. Mà hiện giờ Sơ Nguyệt chỉ cảm nhận được sát ý trên người của Tiêu Hàm Mặc mà thôi. Nói chính xác hơn một chút thì là từ cánh tay phải có màu xanh đen kia. Nhận diện chủng loại quỷ dị, thế tử quỷ đã thành công. Tiêu, dạo gần đây cậu đã hạ sát ai vậy? Sao Khởi Văn là ai? Giờ cậu đang phải chịu quả báo rồi đấy. Sắp bị con thế tử quỷ đó chiếm xác rồi. Sao Khởi Văn là ai chứ? Gần đây tôi đâu có hạ sát ai, ngoại trừ con quỷ dị ở tầng hầm đó ra. Thì chính là cái con ở nhà máy hóa chất đêm qua chắc. Chắc chắn là hắn rồi, chính là gã ma men đó. Đừng quan tâm đến nhiều chuyện như vậy nữa. Bây giờ tôi sắp không chống đỡ nổi nữa rồi. Cậu hiện giờ không có binh khí bên mình thì hoàn toàn không xử lý nổi tôi lúc này đâu. Mau đi tìm. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Ném binh khí qua đây, mau ném binh khí qua đây. Được, mau quá, tôi hoàn toàn không kịp phản ứng gì. Binh khí của tôi đã bị anh ta lấy mất rồi. Không hổ danh là điều tra viên Sơ Nguyệt. Thật phiền phức, tốc độ tự chữa lành này hoàn toàn không phải là tốc độ tự chữa lành mà cảnh giới hiện tại của thế tử quý nên có. Hắn là đang dựa vào thiên phú tự chữa lành của Tiểu Tiêu nên mới có thể hồi phục nhanh đến như vậy. Hai người đừng có đứng đần ra đó nữa. Mau tới tổng cục khu đông gọi người tới giúp Sơ Nguyệt đi. Đừng động đậy. Để tôi. Cậu em này dính chưởng thật rồi sao? Biến thành bộ dạng thế này đúng là kỳ lạ thật đấy. Chờ một chút, Tiểu Tiêu đã bị thế tử quỷ nhập vào rồi. Cánh tay của cậu ta cho dù có bị đứt thì cũng sẽ bị động sử dụng khả năng tự chữa lành để hồi phục lại thôi. Cậu phải cẩn thận đấy. Đây là thiên phủ cấm ma chú của tôi. Bất kể là quỷ dị hay giác tỉnh giả, chỉ cần chạm vào kim văn trên người tôi thì tùy theo thời gian tiếp xúc dài hay ngắn mà sẽ tạm thời bị triệt tiêu năng lực thiên phú. Loại bị kim văn của tôi chém đứt cánh tay thế này ước chừng có thể duy trì được khoảng 1 ngày. Đáng sợ đến vậy sao? Lại có thể phong ấn được thiên phú của cả quỷ dị và giác tỉnh giả ư? Cấm ma chú này của Mao Ngọc Vũ có thể bám vào binh khí. Dường như không phải là năng lực ở trạng thái ban đầu đâu. Rất có khả năng là đã được nâng cấp rồi. Sơ Nguyệt, cánh tay phải của tôi đau quá. Vừa rồi đã xảy ra chuyện gì vậy? Cái này ấy, tại sao tay của tôi không nối lại được nữa? Chuyện này là thế nào? Khả năng tự chữa lành của tôi đâu rồi? Thôi được rồi. Vừa rồi cậu đã bị thế tử quỷ hoàn toàn nhập xác rồi. Tôi bất đắc dĩ mới phải dùng cấm ma chú để phong ấn thiên phú của cậu lại, nên mới không nối lại được đấy. Thật là
Tôi đã biết ngay là gã ma men đêm qua không hề đơn giản mà. Nhưng không ngờ thiên phú của hắn lại nghịch thiên đến thế. Mất rồi mà vẫn còn có thể phát động được. Sau khi cậu em này hạ sát hắn ta, rõ ràng là tôi đã băm vần hắn ra rồi cơ mà. Đúng là nể thật đấy. Hóa ra cô đã sớm biết gã ma men đó không đơn giản rồi sao? Vậy bây giờ phải làm sao đây? Mặc dù tôi mất một tay vẫn có thể mọc lại được, nhưng cánh tay này cũng coi như là cánh tay của quỷ dị rồi. Rốt cuộc nên xử trí thế nào đây? Hơn nữa, con thế tử quỷ đó giờ còn ở trong cơ thể tôi không? Vừa dứt lời, sắc mặt Sơ Nguyệt lập tức trở nên phức tạp. Nếu cục 740 chỉ muốn tiêu hủy cánh tay đó, thì Sơ Nguyệt đương nhiên sẽ có cơ hội để nuốt chửng nó, có cơ hội để nhận được 2 loại thiên phú. Nhưng khối lượng của một cánh tay cũng không đủ để khiến cho thị kiến của hắn đạt đến trạng thái nuốt chửng hoàn toàn 100%. Ít nhất hắn phải nuốt chửng một nửa con người của Tiêu Hàm Mặc mới được. Nên bây giờ có nuốt chửng cũng vô ích thôi. Cánh tay của cậu chắc là sẽ bị tiêu hủy thôi. Nhưng có một điều có thể khẳng định là hiện tại thế tử quỷ vẫn đang ẩn náu trong cơ thể cậu. Hắn chỉ tạm thời bị tôi phong ấn thiên phú mà thôi. Chỉ cần cấm ma chú của tôi mất hiệu lực, khả năng tự phục hồi sẽ lập tức khôi phục tứ chi cho cậu. Và hắn cũng sẽ xuất hiện trở lại trên người cậu. Bây giờ tôi cũng không biết phải làm sao nữa. Để tách được thế tử quỷ ra khỏi người cậu, có lẽ sẽ phải mất một thời gian. Mà hiện tại cậu lại cực kỳ không ổn định. Có lẽ ngay cả việc điều tra đồng sinh hội cũng là một vấn đề rồi. Như vậy chẳng phải tôi có thể hành động một mình sao? Đồng sinh hội à? Chúng ta sẽ sớm gặp lại nhau thôi. Xuất viện, cậu em à, tôi đã báo cáo tình hình hiện tại của cậu lên trên rồi. Cấp trên quyết định mở một cuộc họp khẩn cấp ngay bây giờ. Nhưng nhiệm vụ điều tra của tôi cứ tạm gác lại đi đã. Thông thường mà nói, cuộc họp khẩn cấp thường sẽ không diễn ra quá lâu đâu. Cơ bản sẽ không ảnh hưởng đến việc điều tra của cậu. Hơn nữa cuộc họp này có liên quan đến cậu em đây. Cậu ấy có thể tiếp tục điều tra hay không đều phụ thuộc vào cuộc họp này. Sơ Nguyệt, tình hình của Tiểu Tiêu thế nào rồi? Tiểu Tiêu cậu ấy không sao rồi. Chỉ là tình cảnh hiện tại có hơi khó xử một chút. Thưa các vị, cuộc họp khẩn cấp lần này không thảo luận về việc gì quá lớn lao, cho nên cục trưởng Chu sẽ không tham dự. Chúng ta thảo luận đơn giản một chút về việc liệu Tiêu Hàm Mặc hiện tại có đủ khả năng tiếp tục điều tra hay không. Sau khi mọi người đưa ra ý kiến là có thể tan họp ngay. Còn phải nói gì nữa sao? Cứ trực tiếp giam cầm hắn lại chẳng phải là xong chuyện rồi sao? Cái bộ dạng quỷ quái đó của hắn giờ còn có thể tiến hành điều tra được nữa à? Tán thành, trạng thái hiện tại của Tiểu Tiêu cực kỳ không ổn định. Nếu cấm ma chú của đặc vụ Mao Ngọc Vũ một khi mất hiệu lực thì hậu quả gây ra sẽ không thể tưởng tượng nổi. Tôi cũng đồng ý. Tôi đã tận mắt chứng kiến sự nguy hiểm hiện tại của Tiểu Tiêu. Làm vậy không chỉ là bảo vệ người dân mà còn là bảo vệ chính cậu ấy. Nghe thấy ý kiến của Sơ Nguyệt, Dương Khả Lâm rất hài lòng với câu trả lời này. Trong mắt Dương Khả Lâm, hành động này của cậu ta rõ ràng là một người trọng tình trọng nghĩa, thật sự là một người đáng tin cậy, coi trọng tính mạng đồng đội. Tuy nhiên sự thật là Sơ Nguyệt chỉ thấy Tiêu Hàm Mặc vướng chân vướng tay mà thôi. Các người đều tán thành việc giam cầm sao? Nhưng 3 người chúng tôi lại giữ thái độ phản đối. Đúng vậy, tôi yêu cầu Tiêu Hàm Mặc tiếp tục điều tra. Lý do cũng rất đơn giản, thiếu nhân thủ. Thiếu nhân thủ sao? Khu Đông có Mạc Trường Phong và Lan Ninh Hạ, khu Nam có Sơ Nguyệt. Cộng thêm 2 vị đặc vụ cấp cao là Hà Nghị và Mao Ngọc Vũ các người, cùng với một đám điều tra viên bình thường. Nói thế nào thì cũng đủ rồi chứ. Sao có thể nói là thiếu nhân thủ được nhỉ? Lục ca, không phải anh không biết, trong phố bẩn cá rồng lẫn lộn, lại thêm một đám tàn đảng của đồng sinh hội kia nữa, không kéo thêm vài giác tỉnh giả đến trấn giữ thì không xong đâu. Hay là phải thêm mấy tên giác tỉnh giả ở khu Tây Qua chi viện. Vậy chắc là các người đủ rồi chứ. Thư thiếu không phải là điều tra viên bình thường, mà là một điều tra viên thức tỉnh thiên phú tự phục hồi, đánh mãi không bay màu như Tiểu Tiêu. Tôi nhớ hình như thằng cháu ngoại tên Hoàng Thạch của anh chẳng phải đã thức tỉnh ra thịt hóa cứng rồi sao? Anh phải nó qua chi viện cho chúng tôi. Chúng tôi sẽ lập tức giam cầm hoàn toàn Tiêu Hàm Mặc. Khoan đã, Tiêu Hàm Mặc chẳng phải lúc nào cũng bị cấm ma chú phong ấn thiên phú sao? Nếu thiên phú tự phục hồi bị đặc vụ Mao Ngọc Vũ phong ấn rồi thì làm sao mà đánh mãi không bay màu được chứ? Cái này à, tôi có thể điều khiển được. Cấm ma chú của tôi là thiên phú cấp 3. Chỉ cần để cậu em đó đi theo tôi và Hà Nghị cùng điều tra là được. Tôi sẽ chịu trách nhiệm cho sự an toàn của cậu ấy. Nếu không làm tròn trách nhiệm, tôi cũng sẽ đứng ra gánh vác việc này. Nếu các vị không còn ý kiến gì nữa, vậy quyết định như thế đi. Tiêu Hàm Mặc sẽ gia nhập nhóm của Hà Nghị để điều tra. Kết quả thảo luận của cuộc họp tôi sẽ báo cáo lại cho cục trưởng Chu. Mọi người có thể tan họp rồi. Thời gian trôi qua chưa đầy 15 phút. Quả nhiên là một cuộc họp ngắn gọn. Bây giờ nên quay về thôi.
Đứng lâu rồi phải không? Vất vả cho cậu rồi à? Không vất vả, đây là chức trách của tôi. Vừa nãy không có ai đến chứ? Ngoại trừ mấy cô y tá, qua kiểm tra vết thương cho tiểu thư đó, cũng như trạng thái tinh thần, thì không thấy ai khác đến cả. Đã không sao rồi, cậu có thể đi nghỉ ngơi được rồi. Hừ, chạy rồi à? Nhưng cũng không chạy được bao xa đâu. Con mụ này của Nhiên là quỷ dị. May mà mình đã chuẩn bị sẵn một chiêu, dán một thiết bị định vị lên tóc của và có vẻ như ta có khả năng thao túng con người. Chủ động rời khỏi cái bệnh viện đông đúc này cũng tốt. Hành động sẽ thuận tiện hơn nhiều. Đang dùng bữa sao? Phải nhanh chóng tóm lấy mới được. Thật gớm ghiếc. Quay về nhất định phải ăn mấy miếng thương tích tươi mới được. Nếu không phải vì đói, thì loại thịt thối giữa vừa bẩn vừa hôi này đến chó cũng chẳng thèm ăn. Chẳng phải nói là chó mới ăn sao? Có ngon đến thế không? Là ngươi, tại sao ngươi lại biết ta ở đây? Là thiên phú của ngươi sao? Lại là con mắt trái bị biến dị đó. Hắn ta không phải là cấp cao đó chứ? Bất ngờ làm sao? Ngươi thử sờ lên tóc mình xem trên đó có dính cái gì nhỏ nhỏ không? Đây là thiết bị định vị. Trong tập phim trước, hung tướng quỷ dị đã lộ diện. Chúng nhận diện thành công. Thì ra là vậy. Ta chính là dựa vào thuật cộng tử đồng sinh này để thao túng người phụ nữ xa lạ kia sao? Bắt buộc phải có một người ra đi mới có thể giải trừ trạng thái cộng tử đồng sinh này. Ta đã xác nhận rồi. Gần đây không có điều tra viên nào khác. Thân cô thấy cô mà còn dám ngông cuồng như vậy. Sơ Nguyệt, ngươi cứ đợi bị ta gặm nhấm sạch sẽ đi. Nắm đấm rực rỡ của Hồng Nana lại có thể tóm lấy một sợi chỉ đỏ tươi giữa hư không. Sợi chỉ đỏ tươi này thậm chí còn mang theo mùi vết thương nồng nặc, như thể không chịu ảnh hưởng của trọng lực vậy, lơ lửng giữa không trung. Sơ Nguyệt, bay màu đi. Sợi tơ này không có thực thể sao? Có lẽ chỉ có cấm ma chủ mới ngăn chặn được thiên phú này. Sơ Nguyệt, ha ha ha. Mặc dù không biết thiên phú của ngươi là gì, nhưng chỉ cần bị sợi tơ này của ta kết nối, ngươi sẽ không có cách nào làm gì được ta đâu. Ý ngươi là sao? Ngươi hiện tại đã bị thiên phú của ta ảnh hưởng rồi. Mạng sống của chúng ta bây giờ đã bị buộc chặt vào nhau. Nếu ta bị thương, ngươi cũng sẽ phải chịu thương tích tương đương, không thể né tránh. Nói cách khác, bây giờ ngươi chẳng có cách nào với ta cả. Cũng khá xảo quyệt đấy, chỉ nói ra một phần năng lực thôi, mà không hề nhắc đến việc nếu kết nối quá lâu thì ý thức sẽ bị ta chiếm đoạt. Thương tích tương đương sao? Vậy để ta thử xem nào. Nhào vô đi, đánh vào mặt ta đi. Tốt nhất là bắn xuyên qua mấy cái lỗ lớn luôn. Như vậy thì ngươi cũng ra đi thanh thản một chút, không phải chịu quá nhiều đau đớn. Anh. Đúng là thương tích tương đương thật nhỉ. Ngươi ơ ngươi. Thật tầm lợm, tên này là kẻ điên à? Để thử nghiệm thiên phú của ta, sao lại có thể trực tiếp tấn công chính mình? Hơn nữa, lại chọn cách trực tiếp đánh phế tay trái của mình. Hắn ta tin tưởng ta đến thế sao? Nếu như lời ta nói là giả, không có cộng tử đồng sinh, chẳng phải cánh tay đó của hắn coi như tàn phế vô ích sao? Chẳng lẽ hắn cũng có năng lực tương tự như tự phục hồi? Ha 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 ha. Đau không? Người chắc cũng biết đau chứ nhỉ? Vậy thì đúng rồi. Tiếp theo thử cái này đi. Để xi dâu làm bẩn quần áo thì khó giải quyết lắm, nên vẫn là đổi cách khác đi thôi. Không muốn làm bẩn quần áo y hắn là sao? Hắn định đổi cách gì? Sơ Nguyệt, ngươi muốn làm gì? Ngươi điên rồi phải không? Làm vậy ngươi sẽ bay màu đấy. Ta có ra đi hay không thì liên quan gì đến ngươi? Nếu ngươi thấy chướng mắt, có thể rời khỏi đây. Ngươi bây giờ vẫn chưa rời đi, chẳng phải chứng minh ngươi đang thấy rất sướng sao? Ta hiểu rồi. Ngươi thuần túy là đến đây để hành hạ ta phải không? Ha ha, ngươi đoán đúng rồi đấy.
Cái tên súc sinh này sẽ bay màu vì ngạt thở. 畜生，死于窒息。 Đối với bộ tộc quỷ dị không gì không thể. 诡异族群来说， Thì ra đi vì ngạt thở như thế này, 死法 có lẽ là cách bay màu hèn nhát nhất thiên hạ rồi. 不能的死法了， Sơ Nguyệt, ta muốn xử đẹp rồi ăn thịt ngươi. 吃了你！ Ha ha ha, cái đồ điên này, 你这个疯子！ lũ giác tỉnh giả này, 觉醒者， không lẽ đầu óc đều có vấn đề giống như hắn sao? 一样有坑吗？ Một mình hành động đã đành, 出行动就算了， còn cứ thích tìm đường ra đi. Nếu ngươi thật sự có thiên phú loại tự phục 类 hồi, 型的天赋， ta nhất định sẽ ra đi trước mặt 在 ngươi. 你的面前， Tiếc quá, ta đã nói rồi, 我说过了， ta sẽ ăn thịt 我 ngươi. 会吃了你。 Ồ, vậy sao? Cái gì, ngươi chẳng phải đã bay màu rồi sao? 死了吗？ Sao ngươi không cử động nữa? Lại đây, giống như ngươi nói đấy, ăn thịt ta đi. 一样吃下我。 Quả nhiên là thiên phú loại tự phục 自 hồi. 愈型的天赋， Hơn nữa còn có thể đánh lừa được cộng tử đồng sinh của ta. 共死同生。 Làm ơn đi, chúng ta đã kết nối sinh mệnh với nhau rồi mà. Ta hỏi ngươi một câu, 没问题。 ngươi đừng qua đây. Sợ gì chứ, ta sẽ không hạ sát ngươi đâu. Ta chỉ muốn hỏi ngươi vài câu thôi. 话罢了。 Ngươi là cấp cao của đồng sinh hội phải 高 không? 层对吧？ Ngươi muốn thông qua ta để truy tìm xem hội chủ ở đâu phải không? 出会主在哪儿是吗？ Hừ, ta có ra đi cũng không nói cho lũ giác tỉnh giả các ngươi biết đâu. 行者的， Muốn hạ sát thì cứ việc, nếu không hạ sát ta thì ta tự tận. Anh, ta còn chưa nói xong mà. Sao lại vội vàng muốn đi đăng xuất thế? Đưa ta đi gặp hội chủ của ngươi. 会主 Ta muốn gia nhập đồng sinh hội. 生会。 Đặc vụ Hà, 员 Mang Mọc Vũ, sao lại là hai người? Trên đó nói thế nào rồi? 上头是怎么说的？ Cho phép tôi tham gia điều tra chưa? 查了吗？ Còn nữa, Sơ Nguyệt vẫn chưa đến sao? Này, 喂， tôi nói này cậu em Tiêu Hàm Mặc, sao cậu chỉ gọi 为什么你只叫 Hà Nghị là đặc vụ? Tôi cũng là đặc vụ đấy nhé. Gọi lại đi. Bởi vì thiên phú cậu thức tỉnh là tự phục hồi hiếm có, 为稀缺的自愈， cho nên cấp trên cho phép cậu tham gia điều tra. 调查， Nhưng có một điều kiện hạn chế, 限制条件， đó là chỉ có thể đi theo bên cạnh hai người chúng 人的 tôi. 身边， Vì thế Sơ Nguyệt đang tiến hành điều tra một mình 正在 rồi. 一个人进行调查。 Cầm lấy tay của cậu đi mà nối lại. 接上他？ Cái con quỷ dị chết tiệt này. 诡异。 Đúng rồi, sáng nay cậu ở trung tâm y tế đặc biệt khu 在 Đông, 东区特殊医疗中心 cùng xuất viện tiến hành điều tra phải không? 调查是吗？ Người đã áp chế thế tử quỷ suốt cả đêm. 的你 Tại sao bỗng nhiên lại rơi vào trạng thái bạo tẩu? 暴走 Tôi cũng không rõ lắm. 清楚。 Tôi chỉ nhớ lúc đó đang điều tra một người sống sót 调查一个赌场 dưới tầng hầm của một sòng bạc. 幸存者 Trạng thái của người đó đặc biệt không ổn định, 不稳定， nhưng Sơ Nguyệt lại cứ từng bước ép sát. 却又步步紧逼。 Tôi sợ Sơ Nguyệt sẽ làm cho trạng thái của người sống sót đó càng không ổn định hơn, cho nên mới vội vàng bảo cậu ấy im 着急 miệng. 叫他住嘴。 Vừa định đứng dậy rời 一 đi 开始 thì phát hiện trạng thái của mình có chút không đúng 不 rồi. 对劲了。 Người sống sót của sòng bạc 赌 nào? 场的幸存者 Chính là cái ở sòng bạc thứ 3 đó. 的那个 Trong cả một cái tầng hầm, 下室里 chỉ có một mình cô ta là người duy nhất còn sống sót. 那个幸存者 Liệu có khả năng nào số quỷ dị trấn giữ sòng bạc không chỉ có một con 只 không? 有一只诡异呢？ Ý anh là sao? Ngoại trừ sòng bạc của tôi và Mạc Trường Phong ra, hai sòng bạc còn lại đều không tìm thấy quỷ dị mà. 没搜到诡异啊！ Chẳng lẽ nào trong cái sòng bạc không một ai sống sót của Sơ Nguyệt kia? 的赌场里， Đã có quỷ dị trà trộn vào, hắn giả làm xác chết của con người, 人类的尸体， trà trộn vào trong đống xác chết đó, rồi sau đó bỏ trốn rồi. Không, 不， tôi lại cảm 是 thấy 觉得 người phụ nữ sống sót mà cậu và Sơ Nguyệt cùng điều tra đó, 幸存者 có lẽ ta mới chính là quỷ dị. Khi đội điều tra vây quét sòng bạc, 搜捕赌场的时候， ta biết mình không còn đường lui nữa rồi, nên dứt khoát tự làm mình bị thương để trà trộn vào đống thi 混 thể, 入了尸海之中。 ngụy trang thành con người đang đợi được cứu 来救 viện. 援的人类， Mà hành động điều tra của cậu và Sơ Nguyệt 他的行为， có lẽ đã khiến ta cảnh giác. 他的警觉， Mới sử dụng thiên phú để thao túng thế tử quỷ đó. 控那替死。 Nói đến đây, vẻ mặt của Hà Nghị bỗng trở nên phức tạp, bởi vì anh ta luôn cảm thấy có gì đó kỳ quái. Một sự kỳ quái không nói nên lời. Tôi sẽ gọi điện cho Sơ Nguyệt, 打给出院 bảo cậu ấy trông chừng người sống sót đó cho 幸 kỹ. 存者， Cứ bỏ đói ta 30 ngày. Tôi muốn xem thử xem ta có nuốt nổi cơm của con người hay 人 không. 类的饭， Hà Nghị, sao tôi cứ cảm thấy có gì đó là lạ nhỉ? 怪怪的。 Suy luận vừa rồi của anh, 测 không lẽ anh cho rằng người sống sót đó mới là thủ phạm khiến thế tử quỷ trong cơ thể của cậu em đây bạo tẩu sao? 走的罪魁祸首吧？ Đúng vậy, tôi thật sự nghĩ như 确实 thế. 是这样认为的。 Nhưng về mặt logic thì có chỗ không 有 thông 一些 suốt. 不通顺， Nếu người sống sót thật sự là quỷ 是 dị, 诡异的话， sao có thể làm ra chuyện lộ liễu như vậy 这 được? 么显眼的事情， Đây chẳng khác nào đang tự chuốc thêm vài phần 添上几分 nghi ngờ cho mình cả. Thật sự là không cần 没 thiết. 有必要。 Lúc tôi dùng cấm ma chú lên thế tử 斩 quỷ, 禁魔咒的时候， tôi đã phát hiện ra rồi. Ý chí của thế tử quỷ là đi từ không đến có, 从无到有， từ từ khôi phục lại. Cho nên lý do đêm qua Tiêu Hàm Mặc 韩末昨夜 không bị thế tử quỷ nhập thân鬼附身的原因， chính là vì lúc đó hắn chưa hoàn toàn khôi phục ý 还 thức. 没完全复苏意识。 Đến khi hắn hoàn toàn khôi phục ý 复 thức 苏意识的时候， thì Tiêu Hàm Mặc lại vừa khéo cùng Sơ Nguyệt 出院， bước vào căn phòng bệnh đó. 病房里面， Thì ra là vậy. 如此， Xem ra đây đúng là một sự kiện ngẫu nhiên rồi. 真是偶然的事件了。 Cái gì? Ra đi rồi ư?